Trung úy, bàn đó đẹp lắm. Bàn nào vậy, chú Vết? Bàn bên mé trái, em ấy cười ngọt với Trung úy từ lúc bước vào quán rồi. Trung úy không thấy à? Không biết, tôi không để ý. Wayo đáp lại bằng giọng điệu bình thản, không tỏ vẻ hứng thú trước sự cổ vũ nhiệt tình của cấp dưới, người đang cố mở đầu câu chuyện. Câu trả lời bất ngờ của cô không chỉ làm chú Vết sững sờ, mà còn khiến các đồng đội khác, những người đang tụ họp ăn mừng vụ án lớn vừa khép lại, phải quay đầu nhìn cô đồng loạt. Chuyện gì xảy ra vậy? Bình thường ai mà bật đèn xanh là Trung úy không bao giờ làm họ phật lòng. Sao hôm nay lại từ chối một người đẹp như vậy? Bây giờ tôi không muốn quen ai chỉ để vui đùa nữa. Trung úy bị gì vậy? Tôi muốn có một tình yêu nghiêm túc. Còn chuyện đi chơi, từ giờ tôi cũng không tham gia đâu. Chủ nhân của gương mặt thanh tú, dù nhìn từ góc độ nào cũng toát lên vẻ cuốn hút, không cần cố tình quyến rũ nhưng sức hút tự nhiên của Trung úy Wayo chưa bao giờ bỏ qua ai, dù là cùng giới hay khác giới mà không hợp với sở thích của cô. Nhưng lần này, Wayo đã thật sự nghiêm túc quyết định sẽ không tiếp tục yêu đương qua loa, chỉ vì không muốn tự đóng lại cơ hội của mình. Dù đã từng hẹn hò với nhiều người, một điều Wayo chưa bao giờ làm là yêu đương chồng chéo hoặc phản bội, vì cô luôn tôn trọng người mình đang hẹn hò. Ai cũng muốn có một tình yêu thật sự, và mỗi lần yêu, cô cũng luôn mong điều đó sẽ là tình yêu đích thực, giống như anh chị của cô đã tìm thấy người ấy. Như chị Kasama gặp được chị Thippafa, hay như chị Apai gặp được chị Cholada. Lúc này, cô chỉ biết chờ đợi xem người sẽ là tình yêu đích thực và là định mệnh của cô sẽ là ai, đến từ đâu. Hoặc biết đâu khi bước ra ngoài, định mệnh của cô có thể từ trên trời rơi xuống như món quà từ thần thánh thương xót cho kẻ thiếu may mắn trong tình yêu như cô. Mong rằng Wayo sẽ sớm gặp được người yêu đích thực của đời mình. Con về rồi hả? Bố muốn nói chuyện chút. Có chuyện gì vậy ạ? Mốt này cha muốn giao cho con một nhiệm vụ quan trọng. Nếu là việc liên quan đến các mối quan hệ thân quen, cha cũng biết là con không quan tâm đến mấy chuyện đó mà. Wayo trả lời một cách thẳng thắn sau khi đại tướng cảnh sát Watinwan, cha của cô, nhờ cô nhận nhiệm vụ được giao phó. Bao năm qua, dù cô đi theo con đường bảo vệ công lý giống như cha mình, nhưng cả hai vẫn luôn tranh cãi. Cô thường xuyên từ chối những con đường mà cha cô cố gắng sắp xếp, vì cô muốn sống cuộc sống của riêng mình. Vì điều này, cô thường xuyên bị trách móc rằng nếu cô biết nghe lời, có lẽ đã được thăng chức từ Trung úy Wayo từ lâu rồi. Nhiệm vụ lần này còn quan trọng hơn cả cấp VIP. Nó liên quan đến danh tiếng và bộ mặt của quốc gia chúng ta. Cha muốn con làm gì? Đi cứu nước hả? Chào đón khách quý hoàng gia trong chuyến thăm đầu tiên đến Thái Lan. Đó là công chúa thừa kế của vương quốc Madeline. Công chúa của Madeline? Công chúa Catherine Belu-Yelena của Madeline. Vậy là cô, một sĩ quan cảnh sát, được giao nhiệm vụ lớn, trở thành cận vệ bảo vệ an toàn cho một công chúa đến từ nước ngoài. Dù không quan trọng như cứu nước, nhưng đây chắc chắn là một nhiệm vụ có ý nghĩa đối với danh tiếng và hình ảnh của quốc gia. Thần cung kính chào cha. Đứng lên đi, con gái yêu. Con đến bái biệt nhân dịp được cử làm đại diện trong chuyến thăm Thái Lan và các quốc gia lân cận ở châu Á thay mặt cha. Cha mong con đi đường bình an, học hỏi kinh nghiệm và nhìn thấy sự phát triển của các quốc gia khác để mang về giúp đất nước Madeline của chúng ta phát triển hơn. Con hứa chuyến thăm các quốc gia lần này sẽ không vô ích. Công chúa Catherine bái biệt vua cha với tư cách là người thừa kế ngai vàng của Madeline. Là một công chúa thừa kế, Catherine luôn nổi bật với dung mạo kiều diễm từ khi còn nhỏ, cùng với phẩm hạnh cao quý, khiến cô trở thành người được yêu mến trong lòng dân chúng Madeline. Madeline là một quốc gia nhỏ nằm ở phía nam nước Pháp, giáp biển, với dân số khoảng 500.000 người. Quốc gia này được cai trị theo chế độ dân chủ với vua Arthur Yelena là nguyên thủ quốc gia. Dù ở bất kỳ đâu, cha mong con không bao giờ quên trách nhiệm của mình với tư cách là công chúa Catherine Belu-Yelena của Madeline. Gần đây em bận quá, không thể đến thăm chị Na được. Từ ngày chuyển về nhà, cha cứ can thiệp vào cuộc sống của em suốt. Đôi khi, sống xa gia đình là điều tốt với những người yêu thích cuộc sống tự do như cô. Khi bị điều chuyển công tác do chống lệnh cấp trên, cô đã phải rời Bangkok và làm việc ở một tỉnh khác. Nhưng nhờ hoàn thành xuất sắc một vụ án lớn cấp quốc gia gần đây, cô đã được chuyển trở lại Bangkok. Không sao đâu, nếu thực sự bận việc quan trọng thì em cứ làm tốt công việc của mình. Chị Lada cũng ở đây, nếu không có em,
chị Na cũng không buồn đâu. Đúng rồi, Lada đang ở với chị, còn nhắn chị rủ em nữa đấy. Chán ghê, mấy người có tình yêu ngọt ngào. Sinh nhật chị Na cử tổ chức đi, quà em bận xong sẽ gửi sau. Hiện tại, em phải lo việc quan trọng cấp quốc gia. Việc quan trọng cấp quốc gia á? Đón công chúa từ Madeline. Wayo trả lời trước khi phải cúp máy vì cha cô gọi đến. Lúc này, cô đã chuẩn bị sẵn sàng với bộ đồng phục cảnh sát gắn 2 sao bạc mỗi bên vai, cùng khẩu súng ngắn yêu thích, để đảm nhận vai trò đội trưởng đội an ninh bảo vệ công chúa của Madeline. Xin mời công chúa Blue đi lối này à. Sau khi được đón tiếp chu đáo với hoa và đoàn an ninh do Thái Lan sắp xếp, ngoài đội cận vệ riêng đi cùng từ Madeline, mọi việc diễn ra suôn ép từ sân bay đến khách sạn nơi công chúa sẽ lưu trú. Đây là đội cảnh sát nữ ưu tú được lựa chọn để đảm bảo an ninh tại nơi công chúa lưu trú, bên cạnh cận vệ riêng từ Madeline. Catherine quét mắt nhìn đội cảnh sát nữ đứng trước sảnh. Ánh mắt cô dừng lại ở người cuối cùng, rồi cô giao ánh mắt với người ấy, Trung úy Wayo Watinwan, người duy nhất dám nhìn thẳng vào cô, khác với những cảnh sát khác không ai dám đối diện ánh mắt cô. Người này là Trung úy Wayo Watinwan, đội trưởng đội bảo vệ an ninh nha. Ta đã nhận được thông tin rồi. Wayo cúi đầu nhẹ để thể hiện sự tôn kính với vị công chúa có tên rất dài vừa lần đầu tiên đến thăm Thái Lan từ đất nước Madeline. Cô cũng không khỏi bất ngờ khi thấy người kia có thể nói tiếng Thái, dù không rõ ràng hay thành thạo như người bản xứ nhưng cũng đủ để giao tiếp một cách ấn tượng mà không cần phiên dịch. Một sự thật khác mà Wayo không thể phủ nhận, sau khi cô có cơ hội đứng đối diện với người trước mặt ở khoảng cách chỉ bằng một cánh tay. Không thể tiến gần hơn được nữa. Công chúa đến từ Madeline quả thực đẹp rạng ngời. Ta cảm ơn. Thưa công chúa Blue. Grace, ta đã nói rồi, đây không phải là Madeline. Thần xin thứ lỗi, thần lại quên mất. Gọi ta là cô Blue. Vâng, thưa cô Blue. Catherine mỉm cười hài lòng với người hầu cận thân tín của mình, Grace, người luôn đồng hành và bảo vệ cô trong suốt thời gian ở Thái Lan. Grace giống như một người bạn mà Catherine hoàn toàn tin tưởng, cũng là người đã lớn lên cùng cô trong hoàng cung. Mặc dù tình hình tại Madeline gần đây đã tạm thời ổn định, không còn các cuộc biểu tình phản đối việc nhà vua phong Catherine làm người thừa kế ngai vàng thay cho người em trai chưa trưởng thành, nhưng tình hình tổng thể vẫn chưa hoàn toàn đáng tin cậy. Catherine hiểu rằng mình đang ở trong tình thế nguy hiểm, đặc biệt là khi cô rời khỏi lãnh thổ của Madeline. Cô Blue có tin tưởng vào những người mà chính quyền Thái Lan cử đến không? Trong tình hình hiện tại, ta không thể tin tưởng bất cứ ai, kể cả những người của Madeline. Thật ra, cô Blue nên báo cáo điều này với đức vua. Nếu cha biết, người sẽ không bao giờ để ta đến đây. Grace đáp, theo thông tin mà thần tìm hiểu, Trung úy Wayo là một cảnh sát có năng lực, từng tham gia phá nhiều vụ án lớn. Ta không biết những kẻ nổi loạn muốn lấy mạng ta có thể trà trộn ở đâu, hoặc đã mua chuộc ai. Ta không thể tin bất cứ ai, kể cả những người được coi là cảnh sát tốt. Nghĩa là cô Blue không tin Trung úy Wayo? Đúng vậy. Ta đang ở vị trí không thể tin tưởng bất kỳ ai, kể cả những người thân cận nhất. Trong tình hình mà mục đích của bạn hay thù đều không rõ ràng, mọi bước đi của Catherine đều có thể sai lầm và mắc vào cạm bẫy mà những kẻ ác ý đã dang sẵn. Chị Wayo, chị nhìn chằm chằm gì thế? Gì cơ? Công chúa Blue đấy. Chị định với tay tới nơi cao thế à? Cẩn thận lời nói, Bim. Ai nghe thấy thì chị bị quy tội phỉ báng đấy. Em chỉ đùa thôi. Đấy là công chúa đấy, một người ở trên cao mà mình không thể với tới. Đừng nghĩ tới, chỉ nghĩ thôi cũng đã sai rồi. Wayo đáp lời Bim, đồng đội của mình, sau khi cả hai đang thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh cho công chúa Catherine trong buổi tiệc chào đón được tổ chức long trọng. Cô không thể không chú ý đến vẻ đẹp của công chúa, dù đứng cách xa, ánh mắt cô vẫn vô tình bị hút vào vẻ thanh nhã của người. Cô Blue, có chuyện gì vậy? Grace, trong thức uống này có gì đó không ổn. Catherine nói, giọng yếu ớt, sau khi vô tình uống một ly nước trái cây mà Grace đã kiểm tra trước đó. Nhưng ngay sau đó, cơ thể cô bắt đầu có dấu hiệu tê liệt, mạch đập nhanh hơn, tay chân run rẩy, đôi mắt mờ dần và không thể giữ thăng bằng. Không thể nào. Thần đã kiểm tra kỹ rồi. Không, đây là thuốc độc. Chỉ là thuốc an thần thôi, cô Blue không cần phải lo lắng.
người đẹp đang cố gắng hết sức để thốt ra tên của Grace, nhưng giọng cô càng ngày càng yếu đi, trước khi cơ thể sụp xuống sàn mà không nhận được sự giúp đỡ từ người mà cô tin tưởng nhất. Hãy ngủ yên. Còn lại để thần lo. Là cô chính là kẻ. Thần xin tạm biệt công chúa Blue từ đây mãi mãi. Trước khi hoàn toàn mất ý thức, Catherine cố gắng đập chiếc bình gần đó xuống sàn, tạo ra tiếng động lớn, báo hiệu nguy hiểm. Nhưng cô không kịp nhìn rõ gương mặt thật của kẻ chủ mưu. Grace nhanh chóng ra lệnh, hãy đưa công chúa ra khỏi đây ngay. Tôi sẽ xử lý mọi việc. Grace. Trung úy Wayo, có chuyện gì vậy? Tôi nghe thấy tiếng kính vỡ trong phòng. À, tôi vô tình làm đồ chiếc bình, đã bị công chúa trách mắng rồi. Không có gì đâu, cô Wayo đừng lo. Vậy bây giờ công chúa đang ở đâu? Có an toàn không? Chủ nhân gương mặt trẻ trung cất tiếng hỏi người thân cận của công chúa Catherine, người đang đứng ở cửa phòng nghỉ để trả lời câu hỏi. Nhưng cô không thấy bóng dáng công chúa đâu, chỉ có những mảnh kính vỡ vương vãi dưới sàn mà chưa kịp dọn dẹp. Công chúa Blue vẫn an toàn. Hiện giờ là giờ nghỉ ngơi, cô Wayo đừng làm phiền người nữa. Nhưng với tư cách là trưởng nhóm an ninh, tôi cần đảm bảo rằng công chúa thực sự an toàn. Cô không biết sao, ta không thích bị quấy rầy vào ban đêm. Thần xin lỗi, công chúa. Wayo cúi đầu chào đối phương, người vừa xuất hiện sau cánh cửa và trách mắng cô vì đã đến làm phiền vào lúc này. Nhưng từ khoảng cách không quá xa, cô vẫn thấy công chúa Catherine ổn, không có chuyện gì nghiêm trọng như cô đã lo lắng. Cô đi đi, trước khi công chúa nổi giận. Cánh cửa đóng sập ngay trước mặt mà không để lại cơ hội nào để cô kịp hỏi thêm hay giải thích về những sự việc vừa xảy ra. Wayo quay lại vị trí canh gác an ninh, nhưng ngay lập tức bị đồng đội đặt câu hỏi khi thấy vẻ mặt căng thẳng của cô. Có chuyện gì vậy chị Lom? Công chúa Blue có chuyện gì không? Công chúa an toàn. Nếu không có chuyện gì, sao mặt chị Lom căng thẳng vậy? Bim, giữ vị trí này cẩn thận, chị sẽ quay lại ngay. Chị Lom định đi đâu? Nếu ai hỏi thì em biết trả lời thế nào? Không thể nói với ai rằng có điều gì đó bất thường trong tình huống này, khiến bản năng và sự nghi ngờ của cô trỗi dậy mạnh mẽ. Wayo muốn tự mình kiểm tra mọi thứ trước. Ít nhất thì cô cũng đã hoàn thành nhiệm vụ được giao để cảm thấy yên tâm và không phải hối tiếc về sau. Chúng ta đưa công chúa đi đâu bây giờ? Xử lý nhanh gọn đi, đừng để lại dấu vết. Anh chắc chứ? Việc giết công chúa sẽ gây ra chuyện lớn ở cấp quốc gia đó. Mấy người đã nhận đủ tiền rồi, chỉ là một việc nhỏ nhặt thế này, sợ cái gì? Nhưng mà, chừng nào mọi người còn nghĩ rằng công chúa Blue vẫn đang ở đây, chẳng ai nghi ngờ đâu. Sau khi bọn thủ phạm nhận được khoản tiền lớn từ một người ở Madeline, thuê chúng xử lý công chúa mà không để lại dấu vết nào, chúng xem việc giết một cô gái đổi lấy cả đời sung sướng là cái giá đáng để đánh đổi. Đưa cô ta ra vùng biên giới, sau đó đốt sạch mọi bằng chứng. Đại ca, công chúa biến mất rồi. Đồ ngu. Sao lại để cô ta chạy mất? Tôi đã bảo phải canh chừng xe mà. Tôi thấy cô ta ngất đi rồi, không nghĩ cô ta lại tỉnh nhanh như vậy. Mau tìm cô ta trước khi người khác phát hiện ra. Không thì cả đám sẽ chết hết. Catherine cố gắng bước đi với chút sức lực còn lại. Có lẽ may mắn là cô không uống hết ly nước mà Grace đã chuẩn bị, nên tác dụng của thuốc không quá mạnh. Nhưng giờ đây, việc đi tìm sự giúp đỡ từ ai đó trở nên khó khăn vô cùng. Trước khi cô hoàn toàn kiệt sức, cô cố gọi. Giúp tôi. Kia kìa. Cô ta chạy về hướng đó. Cô bị bọn sát nhân phát hiện. Dù có cố gắng đến đâu, sức lực còn sót lại không đủ để cô thoát khỏi tay chúng. Trong khi đó, Catherine vẫn không biết ai là kẻ chủ mưu đứng sau tất cả chuyện này ở Madeline. Cô tin rằng không chỉ có Grace, mà còn có đồng phạm trong âm mưu này. Đoàn. Một viên đạn được bắn ra trước khi Catherine kịp nhắm mắt. Dù không cảm thấy đau đớn hay có cảm giác như bị viên đạn găm vào bất kỳ vị trí nào trên cơ thể, nhưng cô vẫn ngã khuỵu xuống do mất thăng bằng. Trước khi chạm đất, cô được một đôi tay nào đó nhanh nhẹn đỡ lấy, nhanh đến mức cô không kịp nhìn rõ mặt người ấy, đưa cô né khỏi đường đạn đang dồn dập bắn tới. Đi mau theo tôi. Wayo nắm lấy cổ tay người không còn sức bước đi, rồi mạnh dạn ôm lấy cô để giúp tập trung hết chút sức lực còn lại.
Cô nhanh chóng đưa người bị truy sát lên xe và lái xe rời khỏi khu vực phía sau khách sạn ngay lập tức, không để tình hình trở nên tệ hơn. Cô ổn chứ? Cô từng đụng chạm đến ai mà lại bị kẻ thù truy sát táo tợn như thế này? Không có câu trả lời nào phát ra từ người đang ngồi im lặng, dù đã thoát khỏi tình huống ngàn cân treo sợi tóc. Wayo cũng phần nào yên tâm khi không thấy chiếc xe nào của bọn truy sát bám đuổi phía sau. Là cảnh sát, thấy người dân gặp nguy hiểm, cô không thể nào không ra tay giúp đỡ. Như người phụ nữ này, không biết đã gây thù chuốc oán với ai, hay từng xảy ra chuyện gì, nhưng cô vẫn quyết định giúp hết sức mình. Cô có nghe tôi hỏi không? Có cần tôi đưa đến bệnh viện không? Nếu cô ấy cứ im lặng thế này, làm sao biết được cần giúp đỡ như thế nào? Wayo đành phải tấp xe vào lề ở một khu vực đông dân cư có ánh sáng từ các cửa hàng. Cô với tay đặt lên vai người phụ nữ, quay người ấy lại đối diện mình, bởi lúc nãy nơi xảy ra sự việc quá hỗn loạn và tối tăm khiến cô không kịp nhận ra điều gì. Nào, đi kiểm tra sức khỏe trước, rồi sau đó đến đồn cảnh sát, tôi sẽ đưa cô đi. Cô Wayo, xin hãy cứu ta. Người phụ nữ này chính là công chúa Catherine Bludelena của Madeline. Triệu chứng của người bệnh thế nào rồi, Mill? Người bệnh bị trúng một loại chất độc nào đó ảnh hưởng đến hệ thần kinh nên mới bất tỉnh. Nhưng cần đợi kết quả xét nghiệm máu mới biết đó là loại chất độc gì. Vậy người đó an toàn chứ? Ý tôi là không có triệu chứng gì đáng lo ngại phải không? Hiện đã an toàn. Giờ chỉ còn chờ người bệnh tỉnh lại, sau đó tôi sẽ tiến hành kiểm tra sức khỏe một cách kỹ lưỡng. Cảm ơn cậu rất nhiều. Wayo cảm ơn người bạn của mình, người đang mở một phòng khám nhỏ ở vùng ngoại ô, bởi trước khi bất tỉnh, công chúa Catherine đã kiên quyết không chịu đi bệnh viện hay báo cảnh sát. Cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đưa công chúa đến gặp người bạn là bác sĩ, người mà cô tin tưởng sẽ giữ bí mật chuyện quan trọng này. Nhưng mà Lom vẫn chưa nói với tôi người phụ nữ này là ai. Tôi không thể nói với cậu được. Vậy chẳng phải tôi cũng bị liên lụy sao? Nếu cô ấy là tội phạm bỏ trốn thì tôi sẽ gặp rắc rối đúng không? Lý do tôi không nói với Mill là vì tôi chưa chắc chắn và chưa thể xác minh cô ấy là ai. Nhưng cậu đừng lo, người phụ nữ này không phải tội phạm. Tôi cam đoan rằng Mill sẽ không bị liên lụy vì chuyện này. Người sĩ quan tài giỏi nhìn chằm chằm vào công chúa Catherine, người vẫn đang bất tỉnh và được truyền nước biển. Cô không thể tiết lộ cho ai rằng người phụ nữ này là một nhân vật cao quý và là người kế vị quan trọng của đất nước Madeline. Có nhiều điều cô cần làm sáng tỏ trước khi đưa ra kết luận cuối cùng. Nếu công chúa Catherine thật sự đang ở đây với cô, vậy còn công chúa khác, người đang ở trong khách sạn với sự bảo vệ nghiêm ngặt cùng người hầu cận thân cận, thì là ai? Mọi chuyện rắc rối và đầy bí ẩn. Mỗi quyết định vào lúc này đều có thể dẫn đến những hệ lụy sau này, nên cô buộc phải cân nhắc kỹ lưỡng và bình tĩnh trong tình huống đầy áp lực này. Từ lúc công chúa Blue cầu xin cô giúp đỡ, cô đã bị cuốn vào câu chuyện không thể thoái lui. Chị Lom, sao chị đi lâu vậy? Có chuyện gì? Đã xảy ra một cuộc đụng độ phía sau khách sạn. Có thể là do các phần tử khủng bố từ Madeline trà trộn vào Thái Lan gây ra. Chỉ huy đã ra lệnh tăng cường bảo vệ công chúa và yêu cầu mọi người làm việc chặt chẽ để đảm bảo an toàn. Chỉ huy cũng đã khiển trách vì không tìm thấy chị, người đứng đầu đội bảo vệ. Công chúa Catherine có an toàn không? Công chúa vẫn an toàn. Hiện ngài đang ở bên trong và ra lệnh rằng chị phải đến diện kiến ngay khi quay lại. Hiểu rồi. Cảm ơn Bim đã giúp giải quyết mọi việc ở đây. Wayo trả lời Bim, người đàn em thân cận của mình, trước khi quay lại khách sạn để diện kiến công chúa Catherine như lệnh đã truyền. Đó là lúc rạng sáng cùng ngày xảy ra vụ việc vào giữa đêm. Trong khi đó, cô cũng yên tâm rằng công chúa thật sự, người cô chưa thể xác minh hoàn toàn, đã được an toàn trong sự chăm sóc của bác sĩ. Thần đến diện kiến công chúa. Công chúa Blue đang chờ cô Wayo. Xin mời đi lối này. Người được gọi đi theo người hầu cận thân tín của công chúa Catherine, bà Grace, đến một ban công trong căn phòng rộng lớn. Công chúa Catherine đang đứng đó vào buổi sáng, nhưng cô vẫn chưa thể nhìn rõ dung mạo của ngài. Cô Wayo đã đến. Thần xin cung kính chào công chúa. Không cần khách sáo, cũng không cần dùng từ ngữ lễ nghi với chúng ta. Ta chỉ muốn nói chuyện với cô Wayo về sự việc xảy ra tối qua.
Công chúa muốn biết điều gì? Grace, ra ngoài đi. Ta muốn nói chuyện riêng với cô Wayo. Vâng. Wayo nhìn theo bà Grace, người rời đi để nhường không gian riêng cho cô và công chúa. Cô bắt đầu quan sát sự khác biệt giữa vị công chúa này và người đã gặp nạn tối qua. Nhưng bất kể cố gắng tìm kiếm điểm khác biệt ra sao, vẻ đẹp lộng lẫy, giọng nói và phong thái của ngài đều hoàn hảo đến mức không thể phát hiện điều gì không phù hợp. Tối qua, khi xảy ra sự việc, tại sao cô Wayo, với tư cách là trưởng nhóm bảo vệ, lại biến mất? Thần có việc gấp, thưa ngài. Việc đó quan trọng hơn sự an toàn của chúng ta sao? Đúng vậy, đó là việc quan trọng hơn nhiệm vụ đã được giao. Ta đã rõ. Cô Wayo có thể rời đi. Người sĩ quan tài giỏi cúi đầu chào công chúa Catherine, người đã ngắt lời cô chỉ sau vài câu hỏi ngắn trước khi rời đi. Nhưng cô không quên để lại một lời cuối. Nếu công chúa muốn trách phạt ai đó về chuyện này hoặc cần một người chịu trách nhiệm, thần xin nhận hoàn toàn trách nhiệm vì sự thiếu sót trong nhiệm vụ. Những người trong nhóm của thần không có lỗi. Ta sẽ không trách phạt cô, Wayo. Sự cố tối qua là một cuộc đụng độ bất ngờ. Nhưng nếu mọi thứ đã yên ổn, chúng ta hy vọng rằng sẽ không xảy ra chuyện như thế này nữa. Ngay cả người đàn em của cô là Bim, người ở lại trông coi nơi này, cũng không biết rằng đó là một sự việc bất ngờ, chỉ biết rằng có xung đột giữa hai bên phía sau khách sạn. Nếu người của Thái Lan không biết, thì người của Madeleine không có mặt ở đó làm sao có thể biết được, và tại sao một việc quan trọng như vậy lại được báo cáo đến một công chúa ở một đất nước khác. Từ giờ, thần sẽ tận tâm làm nhiệm vụ chăm sóc công chúa, dù có phải đánh đổi bằng mạng sống. Ta cảm ơn ngươi. Có một điểm khác biệt nhỏ giữa hai công chúa Catherine mà mọi người thường bỏ qua, vì vẻ ngoài của họ rất giống nhau, từ chiều cao, vóc dáng cho đến mọi hành động. Nhưng có một điều không thể che giấu mãi, dù đã chuẩn bị tinh vi đến đâu. Đôi mắt đó không toát lên vẻ dịu dàng và bao dung khi nở nụ cười như ánh mắt quen thuộc mà cô từng có cơ hội đối diện. Cuối cùng, cô đã biết ai là công chúa giả mạo. Helena, cảnh sát đó có gì đáng ngờ không? Đừng lo, Grace. Tôi đã chuẩn bị cho việc này từ nhiều năm. Không đời nào tôi để mọi kế hoạch đổ bể chỉ vì một cảnh sát này đâu. Công chúa Catherine giả mạo, đóng vai bởi Helena, đáp lại người đồng mưu là Grace. Kế hoạch này đã được họ chuẩn bị trong nhiều năm. Helena thậm chí đã phẫu thuật từ đầu đến chân để trở thành Catherine Bludelena, công chúa của Madeleine, một cách hoàn hảo. Với sự hợp tác của người hầu thân cận mà mọi người tin tưởng như Grace, không ai có thể nghi ngờ kế hoạch lớn đang được triển khai. Nhưng tôi không yên tâm về Wayo. Tôi cảm thấy cảnh sát đó có gì đó chúng ta cần phải cẩn thận. Ý cô là sao? Tối qua, lúc xảy ra chuyện, Wayo đã biến mất và không ai biết hay trả lời được cô ấy đã đi đâu, trong khi nhiệm vụ của cô ấy là bảo vệ an toàn cho công chúa Blue tại đây. Nhưng nếu cảnh sát đó biết tôi là công chúa giả, chắc chắn cô ấy sẽ không ngồi yên. Theo quan sát của tôi, Wayo không có gì khả nghi hoặc bất thường cả. Không thể chủ quan được, chừng nào chưa thấy thi thể của công chúa Blue. Dù sát thủ được thuê đã báo cáo rằng nhiệm vụ đã hoàn thành, công chúa Catherine đã bị xử lý theo lệnh. Nhưng Gerson nghĩ rằng chừng nào chưa có bằng chứng hoặc hình ảnh xác nhận thi thể của công chúa thật bị loại bỏ, thì không thể hoàn toàn yên tâm. Nếu muốn làm việc lớn, không thể để sai sót ở những chi tiết nhỏ. Nhưng Henry xác nhận rằng người nhận nhiệm vụ đã làm xong rồi. Helena, tôi chỉ có cảm giác rằng mọi thứ không thể dễ dàng và thuận lợi như thế. Tôi sẽ bảo Henry cử người theo dõi Wayo từng bước. Trước khi rời Thái Lan vào tuần tới, chúng ta phải nhanh chóng dọn dẹp mọi thứ ở đây một cách kín kẽ nhất. Grace, cô làm theo những gì thấy phù hợp. Còn nhiệm vụ ở đây, tôi sẽ tiếp tục xử lý trong vai trò là người thừa kế ngai vàng của Madeleine. Từ các nhiệm vụ quan trọng đối với đất nước mà công chúa Catherine phải thực hiện, đến ngôi báu của vua Arthur Delena chuẩn bị nhường lại cho công chúa Catherine trong tương lai gần. Đến lúc đó, mọi thứ ở Madeleine sẽ nằm trong tay cô ta. Gặp lại ngày mai. Wayo nói lời tạm biệt với người đàn em thân thiết trước khi tách ra, kết thúc nhiệm vụ trong ngày để thay ca với đội bảo vệ khác. Cô sẽ quay lại đây vào ngày mai để tiếp tục theo sát công chúa Catherine trong lịch trình đã định. Trên đường lái xe rời khỏi khách sạn, Wayo nhận ra có một chiếc xe hơi theo dõi cô từ con đường trước khách sạn, dù đã lái đi gần 10 km. Bám đuôi mà quá tệ.
Cô gái lẩm bẩm khó chịu với tình huống khiến cô bực bội và làm chậm hành trình. Nhưng để đảm bảo an toàn cho công chúa Catherine thật, Wayo quyết định rẽ vào một trạm xăng, làm như đang vào nhà vệ sinh. Nhìn lướt qua, cô thấy chiếc xe theo dõi cũng đậu ở khoảng cách gần. Nó ở trong nhà vệ sinh lâu quá, đã 20 phút rồi. Nhưng xe nó vẫn còn ở đây, và phía sau không có lối ra khác. Thử vào xem nó còn ở trong đó không. Đại ca, không có ai trong nhà vệ sinh nữ cả. Chết tiệt, vậy nó ra bằng cách nào, khi lối ra chỉ có một buồng cuối cùng nắp bồn cầu đóng, và có dấu chân. Chắc chắn nó đã trèo qua cửa sổ rồi, đại ca. Thì mau đuổi theo đi chứ. Lũ vô dụng. Wayo, sao giờ cậu mới tới? Tôi suýt không giữ được rồi. Cậu ấy tỉnh lâu chưa? Lâu rồi, tỉnh dậy là hỏi cậu, nhưng khi biết cậu không ở đây thì định rời đi ngay. Tôi đã phải năn nỉ cậu ấy chờ cho hết chai nước biển. Dài dòng lắm, cứ đóng cửa phòng khám đi. Tôi sẽ giải thích sau. Wayo cắt ngang, bước nhanh tới chỗ người vừa tỉnh. Cô thấy công chúa Catherine đang tự tháo ống nước biển và cố gắng đứng dậy, dù cơ thể vẫn còn yếu do chất độc. Cơ thể mảnh khảnh chao đảo, suýt ngã xuống sàn nếu Wayo không kịp đỡ. Công chúa. Cô Wayo. Đừng cố quá, cơ thể của cô vẫn chưa hồi phục. Giờ phải làm sao đây, tôi không quen nói tiếng cung đình đâu. Cô Wayo, cứ nói chuyện bình thường với tôi. Catherine ngồi xuống giường bệnh một lần nữa sau khi được giúp đỡ. Lúc này, cô mới nhận ra cơ thể mình chưa hoàn toàn hồi phục dù đã được chữa trị và nằm bất tỉnh gần một đêm. Máu đang chảy. Ta không sao. Thần sẽ đi gọi bác sĩ đến băng bó vết thương cho người. Không cần đâu. Chúng ta cần phải rời khỏi đây ngay lập tức. Nếu không cần bác sĩ, vậy để thần băng bó cho người trước đã. Người nữ cảnh sát tài giỏi trong việc bắt giữ tội phạm nhưng lại không giỏi trong việc xử lý vết thương. Cô lúng túng lấy bông gạc thấm máu, rồi dùng cồn sát trùng vết thương, sau đó nhẹ nhàng dán băng cá nhân lên, cảm thấy không khỏi căng thẳng khi làm điều này. Ta cảm ơn. Người nói cần rời khỏi đây ngay. Thần có thể hỏi được không, người định đi đâu? Gọi ta là Blue đi. Nếu cô vẫn gọi chúng ta là công chúa và sử dụng ngôn ngữ cung kính, ta e rằng cả hai sẽ càng gặp nguy hiểm hơn trong tình hình này. Blue. Ta cần phải nhanh chóng trở lại đó để vạch trần sự thật rằng Grace, người hầu cận trung thành của chúng ta, đang âm mưu phản loạn, đến mức ám hại chúng ta. Có lẽ giờ này, cận vệ của Madeleine và các nhân viên của Thái Lan đã lật tung mọi nơi để tìm kiếm chúng ta. Chúng ta không muốn chuyện này trở thành vấn đề lớn mang tầm cỡ quốc gia, nếu không phụ hoàng sẽ lo lắng rất nhiều. Khoan đã, Blue. Lúc này người không thể trở lại đó. Vì sao cô lại ngăn ta? Dù câu chuyện khó tin và khó nói, lại là điều gây khó xử, nhưng Wayo vẫn cố gắng sắp xếp lời nói để Catherine hiểu được tình hình hiện tại. Bởi vì hiện giờ, ngoài tôi ra, không một ai, dù là người Madeleine hay Thái Lan, biết chuyện gì đã xảy ra với người cả. Có ý gì? Ta không hiểu. Người nghĩ xem, sẽ xảy ra chuyện gì nếu mọi người biết rằng có tới hai công chúa Catherine của Madeleine, trong đó công chúa giả có người hầu cận thân tín đứng sau chỉ đạo, còn công chúa thật ở đây lại không có ai chứng minh thân phận. Hiện tại có một công chúa giả đang đóng vai người. Đây là nơi trú ẩn bí mật của tôi, khác với nơi trú ẩn của cảnh sát. Ta cần phải lẫn trốn ở đây bao lâu? Cho đến khi tìm ra cách chứng minh rằng người chính là công chúa Catherine thật sự. Wayo giải thích tình hình cho Catherine hiểu rõ hơn, rồi quyết định đưa cô đến nơi trú ẩn bí mật của mình ở ngoại ô. Đây là nơi Wayo mua mà thậm chí cha cô cũng không biết, nên được xem là an toàn nhất để ẩn náu. Nếu đưa công chúa Catherine đến nơi trú ẩn của cảnh sát, chắc chắn tin tức sẽ đến tai Watit, cha của cô, người giữ chức vụ chỉ huy, hoặc thậm chí lọt đến tay bè lũ phản loạn từ Madeleine. Điều đó chẳng khác nào đẩy công chúa vào chỗ chết. Nhưng ta có phẩm giá, có danh dự. Tại sao ta lại phải lẫn trốn? Blue nên hiểu rõ tình hình hiện tại chứ. Ta hiểu rõ, Wayo. Nhưng trong khi bè lũ phản loạn đang đóng giả làm chúng ta, nếu chúng ta không làm gì, công chúa giả có thể gây ra những chuyện tồi tệ hoặc làm tổn hại đến danh dự quốc gia của ta. Tôi chỉ là một người bình thường, không hiểu hết được danh dự to lớn của một công chúa. Nhưng với tư cách là một cảnh sát,
Khi tôi đã hứa sẽ giúp Blue, tôi có trách nhiệm bảo vệ và đảm bảo an toàn cho người. Nhưng vậy nên trong lúc tôi cố gắng giúp người, công chúa hãy hợp tác và làm theo lời khuyên của tôi thì hơn, để đảm bảo an toàn cho chính mình. Wayo đã phải mạnh dạn đến mức nào mới dám ra lệnh với một công chúa thừa kế. Nhưng khi nhận ra, cô đã nói nhanh hơn cả suy nghĩ của mình. Công chúa cao quý buộc phải im lặng, không còn tranh cãi về những điều không nên vào lúc này. Ta hiểu rồi. Tốt lắm. Hiểu rồi thì phải làm được nhé. Phụ hoàng chưa từng ra lệnh với ta như cách cô làm. Xin thứ lỗi, nhưng nếu có điều gì gây nguy hiểm cho người, thần đành phải cả gan vượt quá bổn phận. Catherine nhìn thẳng vào ánh mắt của người đã sử dụng lý lẽ buộc cô phải chấp nhận. Sau đó, cô đi dạo quanh căn nhà, vừa suy nghĩ kế hoạch tiếp theo một cách cẩn trọng, vừa tìm cách tiếp cận công chúa giả và người hầu phản bội để phơi bày sự thật. Tuổi thọ của công chúa, vì vậy tốt nhất là nếu công chúa Catherine giữ sự cảnh giác và không dễ dàng tin tưởng bất kỳ ai ở gần mình, ngay cả tôi. Ta biết rằng cô Wayo là một người hết lòng vì nhiệm vụ. Tôi sẽ giúp cô Blue bằng tất cả khả năng của mình. Ta cảm ơn cô. Đến lúc đó, nếu mọi chuyện được giải quyết tốt đẹp, cô Blue có thể tự mình đánh giá tôi là người như thế nào. Ngọn gió, chỉ còn vài ngày nữa công chúa Catherine sẽ đến thăm một quốc gia lân cận. Đừng để Madeleine trách móc chúng ta rằng chúng ta đã lơ là nhiệm vụ quan trọng. Ai đã mang chuyện gì báo cáo cho cha? Ngài Henry, trưởng cận vệ hoàng gia của Madeleine, đã yêu cầu cấp trên theo dõi sát sao đội bảo vệ của Thái Lan, đặc biệt là trưởng nhóm. Madeleine đang theo dõi sát sao cô. Cha muốn biết liệu cô đã làm gì khiến họ không hài lòng hay không. Có vẻ như tôi đã bị đánh dấu rồi. Nếu trưởng cận vệ hoàng gia của Madeleine đích thân báo cáo lên cấp trên, có thể suy đoán theo hai hướng. Thứ nhất, ngài Henry có thể đã biết và liên quan đến sự kiện ám hại công chúa Catherine thật, đồng thời hợp tác với Grace và công chúa giả để thực hiện âm mưu lớn. Hoặc thứ hai, nếu ngài Henry không biết, ông ấy có thể đã bị công chúa giả và Grace chỉ đạo. Đây là chuyện lớn, cô Wayo. Không giống như những lần trước khi cô cứng đầu và bị điều chuyển công tác. Nếu cô nghĩ mình đang làm gì nguy hiểm, hãy rút lui ngay. Đừng để mình liên quan. Vì nếu đến lúc đó, ngay cả vị trí của cha cô cũng không thể giúp được cô. Cha giữ lấy quân hàm trên vai mình đi à, nếu con làm gì sai, con sẽ chịu trách nhiệm. Con hứa sẽ không để cha gặp rắc rối. Đứa trẻ này, sao mà cứng đầu và bướng bỉnh thế? Lúc nào cũng không nghe lời cha. Cha không biết thật sao? Con giống ai mà được tính cách này? Cô Wayo đang nói con giống tôi sao? Đúng vậy, hồi trẻ anh cũng bốc đồng không ít đâu. Đừng nói là không nhớ nhé. Wayo, thật đúng là lúc nào cũng bên con. Rất đẹp lòng. Cô Wayo quay lại từ khi nào vậy? Giả sử tôi là kẻ xấu, cô Blue chắc không chạy thoát đâu. Ta chắc đã không thoát từ đêm đó nếu không nhận được sự giúp đỡ. Catherine trả lời người cảnh sát giờ đây trở thành cận vệ duy nhất của cô ở nơi đất khách quê người. Vì giờ đây những người của Madeleine trung thành với cô và nhà vua đều nằm trong tay nhóm phản loạn có quyền lực mạnh mẽ. Cô không ngờ rằng Grace có thể lập kế hoạch độc ác đến vậy, và đó là một kế hoạch khó vạch trần nếu không có bằng chứng quan trọng như chiếc vòng cổ kim cương hoàng gia và vương miện công chúa đã bị cướp đi. Cô Blue chơi piano rất hay. Ta biết đây không phải là lúc nên thư thái, nhưng ở đây ta không có việc gì để làm. Tôi không có ý kiến gì. Tôi đã nói rằng cô Blue có thể chơi piano, hoặc máy phát đĩa cũng có để giải trí. Cô Wayo đã tiến triển được gì chưa? Hiện tại, tôi đang bị Madeleine đánh dấu. Wayo báo cáo sự việc quan trọng cho công chúa Catherine từ thông tin cô nhận được từ cha mình. Và có lẽ cô sẽ nhận thêm thông tin từ công chúa về người tên Henry. Phần còn lại của câu chuyện liên quan đến sự so sánh giữa hai công chúa sẽ tiếp tục vạch trần âm mưu kẻ phản loạn. Đôi mắt của ta đặc biệt sao? Catherine nhìn vào gương phản chiếu hình ảnh của cô lúc này, với vẻ ngoài không khác gì một người bình thường. Trang phục và những vật dụng cần thiết mà Wayo đã chuẩn bị giúp cô hòa lẫn với mọi người một cách dễ dàng mà không gây chú ý, nhưng dù vậy, cảnh sát vẫn dặn cô không được ra ngoài và phải đảm bảo an toàn tối đa, không nên nóng vội hay hành động liều lĩnh dẫn đến thất bại trước kẻ phản bội. Nếu vậy, liệu phụ hoàng có nhận ra con không?
Đây là một câu hỏi mà không có câu trả lời ngay lúc này. Nhưng Catherine hy vọng rằng cha cô sẽ có thể phân biệt cô giống như Wayo, người chỉ mới gặp cô không lâu. Cô tự tin rằng cha cô sẽ nhận ra những khác biệt nhỏ. Vấn đề quan trọng hiện tại là làm sao cô có thể trở về Madeleine một cách bí mật mà không để kẻ phản bội phát hiện. Trở về nhanh nhất có thể dường như là giải pháp tốt, nhưng Wayo đã nói rằng điều này rất khó trong tình huống hiện tại, khi cô trở thành người vô danh ở Madeleine và không có quốc tịch ở Thái Lan. Điều cô có thể làm bây giờ chỉ là chờ đợi cơ hội thích hợp, vì có thể chỉ có một cơ hội duy nhất và không được để xảy ra sai sót. Cô có thể không may mắn sống sót lần nữa, không chỉ vì cô là người thừa kế số 1, mà còn vì mạng sống của những người vô tội như Wayo, một cảnh sát tốt, cũng liên quan đến câu chuyện này. Tiếng gõ cửa nhẹ nhàng và tiếng gọi tên làm Catherine thoát khỏi những suy nghĩ rối rắm và nghiêm túc trong việc tìm cách giải quyết mọi chuyện đã xảy ra với cô. Cô quay lại chú ý đến người đang làm phiền cô vào ban đêm. Cô ngủ chưa, Blue? Cô có nghe thấy không? Nếu là tình huống bình thường, cô có thể đã trách Wayo rằng cô không thích bị làm phiền trong giờ nghỉ ngơi hay bị quấy rầy vào ban đêm khi cô cần thời gian riêng tư. Nhưng hiện tại, cô phải dựa vào Wayo và tuân theo cận vệ tạm thời của cô để đảm bảo an toàn. Catherine buộc phải bỏ qua thói quen của mình và trả lời. Wayo có việc gì cần nói với ta? Tôi được gọi gấp và phải quay lại khách sạn ngay. Wayo đi làm nhiệm vụ đi. Ta sẽ chờ ở đây. Công chúa giả Catherine đã thay đổi lịch trình để rời Thái Lan vào sáng nay. Nhưng theo lịch trình ban đầu của ta là 3 ngày nữa, trước khi ta đến Nhật Bản. Vâng, ban đầu là vậy. Tôi cũng không chắc tại sao lại có sự thay đổi, nhưng tôi nghĩ đó có thể là điều tốt hơn cho Blue. Nếu người của Madeleine dưới quyền công chúa giả rời Thái Lan, tình hình của Blue sẽ có nhiều cơ hội hơn. Ta cũng hy vọng vậy. Wayo nhìn người có gương mặt xinh đẹp nói với giọng đầy nản lòng về số phận tồi tệ mà cô phải trải qua. Wayo cũng cảm thông khi công chúa Catherine cao quý phải sống cuộc sống của người thường, vì bị kẻ phản bội chiếm đoạt quyền lực và ngai vàng. Tôi sẽ cố gắng trở lại đây vào sáng mai. Ta hiểu rồi. Hãy cẩn thận. Blue cũng vậy, không được đi đâu và chờ tôi quay lại. Ta đã hứa rồi. Hay Wayo không tin ta? Chỉ là tôi sợ Blue sẽ thay đổi ý định và bỏ đi. Bằng danh dự của công chúa, nếu đã nói ta sẽ giữ lời. Dù đã bị tước đoạt danh dự, nhưng lòng kiêu hãnh vẫn tồn tại trong dòng máu thật sự của cha cô. Do đó, cô luôn giữ lời và trung thành với lời hứa của mình. Phải thật. Từ phải thật dùng cho nam, còn bẩm mới dùng cho nữ. Tôi chỉ nghĩ rằng từ phải thật hợp với tình huống này hơn. Ta không hiểu. Người trung úy tài ba mỉm cười khi thấy công chúa Catherine trông thư giãn hơn nhờ vào nỗ lực của cô để làm dịu không khí căng thẳng. Sau khi cô giả vờ đứng thẳng và giơ tay lên chào theo kiểu cận vệ của Madeleine, cô bị công chúa dạy lại về từ ngữ sử dụng cho nam và nữ một cách nghiêm túc. Dù biết điều gì đúng hay sai, tại sao lại chọn cách sai? Có những lúc cảm xúc vượt trên cả sự đúng đắn. Giải thích cho ta nghe được không? Tạm thời để đó đi, Blue. Tôi sẽ quay lại an toàn. Alo, Bim. Chuyện gì vậy, Lom? Sao gọi vào giờ này? Bim giữ trật tự đi, tôi đang xa, có thể đến trễ một chút. Trật tự gì chứ? Bây giờ Bim không được gọi đến khách sạn sao? Công chúa Catherine đã thay đổi lịch trình để đi Nhật sáng nay. Không, Lom. Nhóm mình không ai nhận thông báo. Anh gọi cho Lom mà. Alo, Lom có nghe không? Lom. Đó là một cái bẫy. Wayo thốt lên bực bội khi nhận ra cô đã rơi vào cái bẫy dù đã kịp tỉnh táo. Cô không biết liệu có kịp quay lại để bảo vệ công chúa Catherine thật đang ở trong căn nhà an toàn không, vì cô nhận cuộc gọi trực tiếp từ chỉ huy của sở cảnh sát nơi cô làm việc. Cô không nghĩ rằng chỉ huy của mình lại liên quan đến người của Madeleine. Chiếc xe được quay đầu nhanh chóng và tăng tốc, chỉ báo tốc độ tăng lên cùng với sự lo lắng của cô, hướng đến căn nhà an toàn nơi cô vừa rời đi không xa, nơi có người quan trọng mà cô đã hứa bảo vệ bằng cả mạng sống đang chờ sự giúp đỡ. Blue, chờ tôi nhé. Từ tín hiệu di động cuối cùng, cảnh sát đó chắc đã giấu công chúa ở đây. Đường đã thoáng, dọn dẹp nhanh lên. Vâng, sếp. Nếu để Henry biết rằng công chúa của đất nước hắn vẫn còn sống,
chúng ta sẽ bị hắn giết hết vì đã làm hỏng nhiệm vụ. Tên trùng ra lệnh nghiêm khắc với thuộc hạ sau khi nhận được một số tiền lớn từ người của Madeline. Nhưng việc để công chúa Catherine trốn thoát đêm đó khiến hắn không thể kéo dài thời gian để trốn và che giấu được lâu hơn, vì phía đó đang yêu cầu bằng chứng rằng công chúa thật đã chết và bắt đầu nghi ngờ khi thấy mọi thứ quá chậm trễ. Dù thế nào hôm nay công chúa cũng phải chết để kết thúc mọi chuyện. Hắn ra lệnh qua kẽ răng, rồi ra lệnh cho nhiều tên thuộc hạ tiến vào ngôi nhà một cách lặng lẽ và ngụy trang kỹ càng nhất. Hắn không muốn để công chúa Ranma tìm cách trốn thoát lần nữa. Lần này không có cảnh sát tò mò như Wayo giúp đỡ, mọi thứ sẽ dễ dàng và kết thúc cùng với mạng sống của công chúa thật. Catherine mở mặt trong bóng tối khi cô chuẩn bị tắt đèn đi ngủ nhưng lại nghe thấy tiếng động lạ từ cửa trước sau khi Wayo vừa rời khỏi nhà. Cô tự hỏi liệu cảnh sát có quay lại vì quên đồ không, nhưng nếu vậy thì lẽ ra cô phải nghe thấy tiếng xe. Bầu không khí hiện tại quá yên tĩnh và đáng sợ. Cô nghe thấy tiếng bước chân nhẹ quanh nhà và dừng trước cửa phòng ngủ, rồi ai đó thử vặn nắm cửa và cố gắng phá cửa khi phát hiện nó bị khóa. Catherine vội đứng dậy, cầm lấy chiếc bình gần nhất làm vũ khí tự vệ và nấp sau tủ quần áo gần cửa. Khi cửa bị phá, cô vẫn có chỗ ẩn nấp và có thể phản kháng, tốt hơn là đứng yên chờ chết. Cánh cửa bị đạp mạnh, phát ra tiếng nổ lớn, rồi đổ sập. Một người đàn ông lạ bước vào, cầm khẩu súng sẵn sàng bắn, đảo mắt tìm kiếm cô trong phòng. Với không gian hạn chế, hắn ta biết cô sẽ sớm bị phát hiện. Công chúa, đừng chơi trò trốn tìm nữa. Ra ngoài đi, dù có kéo dài thời gian, thì công chúa cũng phải chết thôi. Catherine nín thở khi bóng dáng người đàn ông lạ tiến về phía sau tủ nơi cô đang trốn. Cô nâng chiếc bình lên để chuẩn bị tấn công, nhưng người đàn ông bất ngờ ngã xuống trước khi cô kịp hành động, do một viên đạn bắn trúng. Tiếng súng từ khẩu súng có gắn giảm thanh đã được chuẩn bị kỹ để không thu hút thêm kẻ xấu khác. Khi nghe thấy tiếng súng, Wayo, Sweet. Wayo nhìn công chúa Catherine, gật đầu hiểu tình huống nguy cấp và nguy hiểm đến tính mạng trong từng giây tiếp theo. Sau khi ra hiệu im lặng, Catherine rất ngạc nhiên khi thấy Wayo trở lại kịp thời và lẻn vào qua cửa sổ để tránh kẻ xấu đang rình rập ở lối vào trước nhà. Nếu đến chậm hơn một chút, chỉ cần một khoảnh khắc thôi, Wayo có thể đã không giữ được lời hứa và công chúa Madeline có thể đã bị loại bỏ bởi kẻ độc ác rồi. Chúng ta phải chạy ra phía sau. Nhưng có nhiều kẻ xấu. Ta nghe thấy tiếng bước chân khắp nơi. Lúc này, Blue hãy tin tưởng tôi. Ta tin tưởng Wayo. Tôi sẽ không để công chúa gặp nguy hiểm vì đám tội phạm cỏn con này đâu. Trung úy Tài Ba nắm lấy tay công chúa Catherine một cách quyết đoán. Cô không có thời gian nghĩ đến việc phải cư xử thế nào cho đúng với công chúa cao quý trong tình huống nguy cấp giữa sống và chết. Cô giúp công chúa trèo qua cửa sổ trước sau khi kiểm tra đường thoáng, rồi ngay lập tức trèo theo. Nhưng một tên tội phạm khác xuất hiện và phát hiện họ, khiến cô bị giữ lại trước khi kịp qua bên kia. Sếp! Wayo, cẩn thận! Catherine hét lên cảnh báo khi thấy Wayo cố giành lấy súng từ tay tên tội phạm đang định bắn cô từ ngoài cửa sổ, trong khi Wayo chưa kịp trèo qua. Dường như Wayo mất thăng bằng trước tên tội phạm to lớn, Catherine quyết định trèo ngược lại và dùng chiếc bình gần đó đập mạnh vào đầu tên tội phạm đang bóp cổ Wayo từ phía sau khi hắn mất cảnh giác. Ken! Tiếng động từ bên đó. Blue, nhanh lên! Wayo đẩy công chúa Catherine đi trước để chạy thoát thân, trong khi cô bắn chặn kẻ xấu một cách chính xác và hít thở sâu để lấy lại hơi thở vì cô suýt nghẹt thở do bị kẻ xấu bóp cổ mạnh. Nếu công chúa không dũng cảm quyết định giúp đỡ cô, có thể cô đã bị thua thiệt vì tình thế bất lợi. Đoàn. Tiếng súng của kẻ xấu vang lên mà không mất thời gian ngắm bắn, nhằm ngăn chặn không cho con mồi chạy thoát lần thứ hai. Trong khi đó, Wayo cũng bắn trả một cách có mục tiêu, vì biết rằng đạn của mình đang dần cạn kiệt. Sau khi hạ gục 2 kẻ xấu trong phòng và bắn chặn 2 kẻ khác, Wayo ước tính có khoảng 8 kẻ xấu. Dù 4 tên bị thương, vẫn còn đông hơn 2 người họ. Đối đầu trực diện không có lợi, vì vậy cần phải tìm cách rút lui để bảo toàn lực lượng hơn là đối đầu và mất thêm. Tôi đã giấu xe máy. Blue từng ngồi xe máy bao giờ chưa? Catherine lắc đầu thay cho câu trả lời. Wayo giúp cô ngồi lên xe máy và đội mũ bảo hiểm, chuẩn bị rời khỏi căn nhà an toàn đã không còn an toàn nữa. Nếu Blue sợ, hãy ôm tôi chặt. Wayo, kẻ xấu vẫn đang đuổi theo chúng ta. Hãy tin tưởng tôi.
Blue sẽ an toàn. Catherine nhắm chặt mắt vì tốc độ của xe máy và gió đập vào mặt. Tốc độ quá nhanh khiến cô không thể ước lượng, nhưng nỗi sợ của cô đã giảm bớt khi cô vẫn ôm chặt eo Wayo như một điểm tựa và tin tưởng rằng Wayo sẽ bảo vệ cô an toàn như đã hứa. Bây giờ căn nhà an toàn không còn an toàn nữa. Kẻ xấu lần theo dấu vết rất nhanh. Xin lỗi, lần này tôi sai rồi. Không nghĩ rằng sếp của tôi lại liên quan đến chuyện này, tôi suýt rơi vào bẫy. Không phải lỗi của Wayo đâu. Chúng ta không biết ai là đồng bọn của Grace. Trong tình huống hiện tại, những người xung quanh có thể trở thành kẻ thù bất cứ lúc nào. Trách Wayo vì rơi vào bẫy cũng không đúng. Hơn nữa, Wayo đã mạo hiểm tính mạng và gặp rắc rối vì giúp cô lần thứ hai. Nhưng tôi đã hứa với cô rồi. Nếu hôm nay Blue gặp chuyện gì, tôi không thể tha thứ cho bản thân. Nhưng ta an toàn. Ta sống sót thêm một lần nữa nhờ Wayo giúp đỡ. Nhưng mà... ta cảm ơn. Lần này Catherine ngắt lời vì không muốn người kia suy nghĩ quá nhiều về những việc xảy ra ngoài tầm kiểm soát. Không ai muốn xảy ra chuyện xấu, và theo quan điểm của cô, Wayo đã làm hết sức có thể. Với cả chục kẻ xấu tấn công một mình cô chắc chắn không thể tự mình sống sót. Tôi cũng cảm ơn Blue. Vì điều gì chứ? Ta chưa làm gì cho Wayo cả. Vì Blue đã cứu mạng tôi. Lúc đó tôi suýt chết. Nếu không có Blue giúp đỡ, tôi chắc đã về với tổ tiên rồi. Về với tổ tiên sao được? Wayo vừa nói rằng kẻ xấu biết nơi chúng ta ở. Ồ, không phải về với tổ tiên theo cách đó. Thôi nào, vậy là Blue đã giỏi tiếng Thái rồi. Wayo bật cười thoải mái và dễ thương trước sự nhầm lẫn của công chúa Catherine, người không hiểu câu nói đùa của cô. Nhưng người từ nước khác, ngôn ngữ khác, lại còn khác giai cấp, chỉ cần có thể hiểu và giao tiếp bằng tiếng Thái đã là rất giỏi rồi. Cô vẫn chưa biết một từ nào trong tiếng Madeline. Nhưng ta muốn biết. Nó khá vô nghĩa mà. Ta muốn học. Về với tổ tiên có nghĩa là chết. Vậy ta không cho phép Wayo về với tổ tiên. Wayo phải về nhà mới. Về nhà mới là gì? Trong tiếng Thái không có từ này, Blue. Có nghĩa là chúng tôi không cho phép Wayo chết. Không cho phép viên cảnh sát tốt bụng đã giúp đỡ và bảo vệ mình phải hy sinh mạng sống để đảm bảo an toàn cho cô. Nếu sống sót thì phải cùng sống sót, hoặc nếu có ai phải hy sinh, cô sẽ không ích kỷ để Wayo hy sinh mạng sống của mình để cứu mình. Chấp hành lệnh, thưa công chúa. Ta đã bảo là dùng từ bẩm. Vậy ghép lại thành thưa bẩm. Ta mệt mỏi với Wayo quá. Vì chuyện này liên quan đến Madeline, mà cô, với tư cách là người thừa kế đầu tiên, phải tự chịu trách nhiệm. Lom, chuyện gì đã xảy ra? Perrin, chuyện dài lắm. Để Lom giải thích cho nghe. Chị sợ hết hồn khi Lom gọi bảo cử người đón, còn bảo chị trả lời với Atit rằng Lom không liên lạc. Chị đã giao cho Nam và Phai. Lom đi cùng ai vậy? Blue, người mà em đang bảo vệ và giúp đỡ. Wayo giới thiệu khách quan trọng của trang trại để chị gái làm quen. Vì có lẽ họ phải ẩn náu ở Chiang Rai một thời gian trước khi tìm cách giải quyết vấn đề. Nhưng Wayo dự định chỉ làm phiền vài ngày thôi, không muốn chị Kasama và chị Thippafa gặp rắc rối vì vấn đề này liên quan đến hai quốc gia và đặt cược rất cao, không muốn ai phải mạo hiểm thêm. Blue, đây là chị Jin, chị của tôi. Chúng tôi rất vui được gặp chị Jin. Hoan nghênh. Mời vào trong. Catherine nhìn Kasama hay Jin, người mà Wayo đã kể khi họ đến một trang trại ở miền Bắc Thái Lan. Trang trại ở Chiang Rai của họ hàng của Wayo, mà Wayo nói là nơi an toàn nhất để ẩn náu trước khi kẻ xấu lần ra. Họ sẽ dùng thời gian này để lập kế hoạch tiếp theo. Chị Jin, Lâm đến rồi à? Rose vừa sắp xếp phòng xong. Rose, đây là Blue, người mà Lâm nói sẽ giới thiệu. Ta rất vui được gặp Rose. Chào chào. Rose, em sao vậy? Đây là công chúa Catherine Blue Delena của nước Madeline. Em nhớ rõ lắm. Người mà em thấy trên tin tức về hoàng gia khi đến thăm Thái Lan. Em còn khen với chị Jin rằng cô ấy rất uy nghiêm. Bình tĩnh nào, Rose. Nếu Blue là công chúa thì sao cô ấy có thể ở nhà với Lom được?
Có thể em nhận nhầm người hoặc họ giống nhau thôi. Ta rất vui vì Rose nhận ra ta. Cảm ơn nhiều. Ít nhất ngoài Wayo, còn có Rose nhận ra Catherine là ai. Catherine cảm ơn với giọng vui vẻ vì ít nhất cô vẫn có ai đó nhận ra mình, dù đã bị một người phụ nữ bí ẩn do Grace sắp đặt giả mạo. Lâm, chuyện gì vậy? Chị Jin, em đã nói chuyện này dài lắm rồi mà. Chị Jin, nhanh cúi chào công chúa đi. Đứng nói chuyện ngang hàng thế này, lỡ công chúa nghĩ chúng ta xúc phạm thì sao? Thần xin cúi chào. Wayo bật cười vì sự nhộn nhịp nhỏ từ sự hào hứng của chị dâu trước khi chị Jin bị lôi kéo theo. Wayo chỉ biết đứng cười và nhìn công chúa Catherine thật nhanh chóng ngăn Rose dùng thêm nhiều từ ngữ hoàng gia. Nếu Lom không xác nhận từ miệng mình hoặc không đưa Blue ngồi trước mặt, em sẽ không bao giờ tin rằng chuyện nghiêm trọng như thế này có thể xảy ra. Vâng, chị cũng nghĩ rằng nó rất khó tin và là một chuyện lớn. Việc này chắc quá sức của Lom để tự mình giải quyết. Ít nhất nên nhờ sự giúp đỡ từ Watit. Cha như thế nào chị Jin biết rồi. Dù Lom nói, cha cũng không tin. Có khi cha còn giao Blue cho người của Madeline tự giải quyết vì nghĩ rằng việc này không liên quan đến nước ta. Chuyện này khó mà nói, Lom. Khó để thuyết phục người khác tin rằng công chúa thật bị thay thế. Đúng vậy. Khi công chúa giả vẫn xuất hiện mỗi ngày, có người của Madeline và Thái Lan bảo vệ, khó mà tiếp cận. Vậy Blue làm thế nào để vạch trần rằng mình là công chúa thật? Rose không thấy lối thoát cho việc này. Wayo đồng ý với ý kiến của chị gái và chị dâu rằng những gì họ nói và khuyên đều có lý. Nhưng hiện tại chưa có giải pháp tốt cho vấn đề này, cần phải từ từ lập kế hoạch và tìm cách giải quyết. Một điều cô chắc chắn là không thể bỏ mặc và để công chúa Catherine đối mặt với số phận tồi tệ một mình. Lom không biết lối thoát cho việc này, nhưng hiện giờ biết rằng phải bảo vệ cô ấy. Nếu thế giới này quá tàn nhẫn với công chúa kế vị, cô chỉ muốn là một người dân tốt bụng với Blue trong những ngày tồi tệ. Blue, ra ngoài đi dạo ở quanh đây à? Ta không nghĩ ở đây lại có hoa iris. Cô thích hoa iris à? Cô có thể hái vài bông, Rose sẽ không phiền đâu. Không sao, chỉ nhìn thôi đã làm ta nhớ nhà. Catherine chạm nhẹ vào cánh hoa, lòng tràn ngập nỗi nhớ Madeline, quê hương mà cô đã đi xa. Sự nhớ nhà càng lớn hơn khi cô không biết số phận mình sẽ ra sao, và khi nào mới có thể quay về nơi cô gọi là nhà. Ở Madeline, trong cung điện của cô có trồng hoa iris không? Iris là loài hoa biểu tượng của ta. Cha nói rằng ta yêu hoa iris từ khi còn nhỏ, nên ngài đã ra lệnh cho người trồng nhiều hoa iris xung quanh nơi ở của ta. Tại sao hoa iris lại là biểu tượng của cô? Hoa iris có ý nghĩa gì? Iris là loài hoa mạnh mẽ, bền bỉ và duyên dáng, giống như đôi mắt của thiên đàng. Hiểu rồi, tại sao cha cô lại chọn hoa iris làm biểu tượng cho cô? Nhưng nếu ta không thể sửa chữa mọi thứ hoặc để những điều tồi tệ trở nên không thể khắc phục, công chúa giả đó sẽ làm cha thất vọng về ta. Mạnh mẽ, bền bỉ và duyên dáng. Vì cô có 3 phẩm chất đó nên chắc chắn cô sẽ đánh bại được những kẻ phản bội. Dù ta có mạnh mẽ và bền bỉ, nhưng làm sao ta có thể trở lại duyên dáng như trước? Tại sao cô nghĩ là không thể? Ta trở thành công chúa không có vương miện. Chỉ là một chiếc vương miện thôi mà. Cái cũ bị đánh cắp, thì tìm một cái mới tạm thay thế. Ta sẽ tìm ở đâu? Từ nơi này, cho phép nhé, Blue. Wayo xin phép trước khi đặt một chiếc vương miện hoa lên đầu Catherine. Cô đã nhờ chị dâu Rose làm chiếc vương miện hoa vì Rose thích làm đồ thủ công sáng tạo và trang trí hoa đẹp. Trong lúc đi tìm công chúa Catherine trong vườn hoa, cô đã nhờ fan hâm mộ của công chúa làm một chiếc vương miện hoa đẹp. Trong lúc trò chuyện, Wayo đã giấu chiếc vương miện sau lưng nên Catherine không nhận ra. Dù chiếc vương miện hoa không thể thay thế vương miện hoàng gia, nhưng là công chúa thì ở đâu trong mắt tôi, cô vẫn là công chúa. Và Blue vẫn luôn duyên dáng. Xin mời người thưởng thức thật nhiều, thưa công chúa. Ta đã nói với cô Rose rồi, hãy nói chuyện với ta bình thường. Nhưng cô Blue là công chúa mà. Nếu nói chuyện bình thường thì có phải không hợp lễ nghi không ạ? Ta cho phép. Ở đây, ta coi cô Rose là bạn đồng hành. Catherine nói với Rose một cách thân thiện, không hề đặt nặng vấn đề về thân phận cao quý của mình.
dù thực tế cô là công chúa, nhưng gia đình của Wayo đã đối xử với cô không khác gì một người bạn, và cô cũng không muốn lạm dụng quyền thế hay khiến họ khó xử vì sự hiện diện của mình. Rose không phải đang mơ chứ, anh Jin? Rose được làm bạn với công chúa thật sao? Đúng vậy, em Rose không mơ đâu. Cô Blue, hãy ăn thật nhiều vào nhé. Ta đang dùng bữa đây. Mặc dù món ăn ở đây giản dị, không sang trọng như trong cung điện hay khách sạn 5 sao, nhưng bữa ăn này là để chào đón cô Blue. Wayo nói với công chúa cao quý, người lần đầu tiên có cơ hội cùng dùng bữa với chị gái lớn và chị dâu tại nông trại này. Thường ngày ở căn nhà an toàn, cô Blue đều phải ăn một mình, và khi được hỏi, cô chỉ đáp rằng đã quen với việc dùng bữa một mình. Trong hoàng cung của Madeline, nếu không dùng bữa cùng vua cha, cô thường chỉ ăn một mình. Vì vậy, bữa ăn này không chỉ sôi động mà còn là một trải nghiệm mới mẻ đối với công chúa từ phương xa. Sự sôi động ấy thể hiện qua việc Rose không ngừng trò chuyện với công chúa, trong khi Catherine thì chỉ ăn từng miếng nhỏ, từ tốn trả lời các câu hỏi với sự điềm đạm. Sau khi dùng bữa xong, cô còn nhẹ nhàng lau miệng bằng khăn ăn. Cô Lom, Rose đã chuẩn bị phòng ngủ cạnh phòng lớn của cô Blue rồi nhé. Cảm ơn cô Rose đã lo liệu. Lom và cô Blue có lẽ chỉ ở Chiang Rai vài ngày thôi. Cô Lom đã nghĩ hay lên kế hoạch đi đâu tiếp theo chưa? Chưa, chị Jin ạ, có lẽ chúng tôi sẽ lên kế hoạch trong thời gian ở đây. Vậy cô Blue cứ ở đây lâu thêm cũng được mà. Ở đây không khí trong lành, nhiều nơi đẹp để tham quan, chắc chắn cô Blue sẽ yêu thích Chiang Rai. Chúng tôi không muốn làm phiền cô Rose và chị Jin lâu đâu. Chúng tôi cần phải đi. Catherine trả lời với giọng đầy lo lắng. Dù không thể phủ nhận vẻ đẹp và sự hấp dẫn của Chiang Rai, nhưng tình hình hiện tại và những vấn đề cô đang phải đối mặt khiến cô không thể ở lâu hay dừng chân cố định ở bất kỳ nơi nào. Cô hiểu rõ tình hình mà không cần Wayo phải giải thích thêm. Không làm phiền đâu. Cô Blue đã nói rằng chúng ta là bạn bè thì phải chăm sóc lẫn nhau chứ. Chúng tôi không muốn cô Rose và chị Jin gặp rắc rối vì vấn đề của chúng tôi. Nhìn bề ngoài có vẻ yếu đuối, nhưng tôi cũng không ngại đối mặt đâu. Ngày trước, tôi và anh Jin từng trải qua những thời khắc sinh tử. Nếu có thể giúp cô Blue và cô Lom, tôi sẵn sàng. Rose à, nhưng tình hình của chúng tôi bây giờ so với những gì cô và chị Jin từng trải qua thì mức độ nguy hiểm không thể so sánh được đâu. Gặp ta? Có chuyện gì gấp sao? Hay cần rời khỏi đây ngay bây giờ? Tôi muốn bàn về kế hoạch và quyết định bước tiếp theo. Cô Blue đã nghĩ ra kế hoạch gì chưa? Nếu có, chúng ta có thể thảo luận ngay. Được, ta sẽ thảo luận cùng cô. Vậy bàn ở đâu đây? Trong phòng tôi hay phòng cô Blue? Tại đây cũng được. Ta nghĩ sẽ không bàn lâu. Nữ sĩ quan khéo léo nhường lối để Catherine bước vào phòng mình trước khi đóng cửa lại và đi theo, bởi cô muốn cuộc trò chuyện này thật riêng tư. Những gì được thảo luận và quyết định sẽ là bí mật, ngay cả Jin hay Rose cũng chưa thể biết. Hiện tại cô Wayo có kế hoạch gì chưa? Chưa hẳn là kế hoạch. Nhưng tôi muốn biết ở Madeline có đại sứ quán Thái Lan không? Không có. Ở Thái Lan cũng không có đại sứ quán của Madeline. Thật ra, ta đến Thái Lan cũng vì lý do này. Chúng tôi muốn hai quốc gia xây dựng quan hệ hữu nghị. Thật tiếc. Tôi nghĩ nếu có đại sứ quán Thái Lan ở Madeline, việc gửi tin cho đức vua cha của cô sẽ dễ dàng hơn, để ngài biết chuyện đã xảy ra với cô Blue. Thật ra, ta có cách liên lạc trực tiếp với đức vua cha mà không để Grace hay ai khác biết. Vậy hãy dùng cách đó đi. Đức vua cha của cô chắc chắn sẽ hỗ trợ, và nếu ngài biết, ngài sẽ xử lý đám phản loạn dám mưu hại công chúa. Catherine lắc đầu với vẻ tiếc nuối. Cô đã cân nhắc kỹ lưỡng rủi ro của quyết định này. Nếu kế hoạch thất bại, an toàn của đức vua cha cũng sẽ bị đe dọa. Ta không biết liệu ngài Antoine có đồng lõa với vụ việc này hay không. Mặc dù Grace và Henry không biết chúng tôi liên lạc trở lại, nhưng không thể qua mặt ngài Antoine. Nếu ông ấy thuộc phe phản loạn và biết chúng tôi vẫn còn sống, thì cả đức vua cha và em trai chúng tôi đều gặp nguy hiểm. Mọi chuyện phức tạp hơn tôi nghĩ. Nhưng đừng lo, cô Blue. Mọi vấn đề đều có cách giải quyết. Có thể bây giờ chưa tìm ra, nhưng chắc chắn không phải là không có. Ta cũng hy vọng vậy.
Ta muốn nhanh chóng kết thúc chuyện này để đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người. Nhưng bây giờ cô Blue nên đi nghỉ trước. Cô đã gần như không ngủ cả ngày rồi. Ta biết rồi. Ngủ thật ngon nhé. Tôi ở đây, đảm bảo cô Blue sẽ an toàn. Cô Wayo cũng đừng quên bôi thuốc. Vậy bôi luôn bây giờ đi, không lại buồn ngủ mà quên mất. Wayo mở nắp ống thuốc ra, nhưng gặp khó khăn khi không nhìn thấy rõ vết bầm ở cổ trong căn phòng nhỏ không có gương. Cô định bóp kem ra và bôi đại khái thì Catherine đã bước tới, lấy lại ống thuốc và tỏ ra không hài lòng. Xin đừng để bản thân bị thương vì ta nữa. Chuyện này tôi không thể hứa. Cô Wayo, làm ơn hãy nghe lời ta. Nghe tôi nói hết đã, cô Blue. Tôi không hứa vì đây là những tình huống bất ngờ. Dù cẩn thận đến đâu, nếu xảy ra xung đột, không thể tránh khỏi việc bị thương. Nữ cảnh sát giải thích với giọng điệu nghiêm túc, lập luận của cô có trọng lượng hơn. Dù biết ơn vì một người cao quý như Catherine quan tâm và lo lắng, Wayo vẫn không muốn mất cơ hội bảo vệ người quan trọng của Madeleine. Nhưng có một điều tôi có thể hứa. Điều gì vậy? Nếu tôi còn ở đây, tôi sẽ không để cô Blue bị thương. Từ đầu tới chân, tôi sẽ bảo vệ công chúa bằng cả mạng sống. Bên ngoài, Grace cùng Henry đang bàn bạc. Henry, đến giờ này mà vẫn chưa có tin gì về cô Blue sao? Vẫn chưa, Grace. Tôi cũng không hiểu mấy tên đó làm ăn kiểu gì nữa. Phải làm sao đây? Nếu bọn sát thủ thất bại, để cô Blue thật thoát được và còn sống đến giờ, chẳng phải chúng ta sẽ mất hết tất cả sao? Không dễ đâu, Helena. Nếu cô Blue có thoát được, sớm muộn gì cô ta cũng phải chết thôi. Grace nở một nụ cười lạnh lùng. Kế hoạch đoạt ngai vàng Madeleine đã được chuẩn bị từ lâu. Dù chỉ là kẻ hầu không mang dòng máu hoàng gia hay có đủ lực lượng quân đội, sự tin tưởng và vị trí thân cận chính là thứ vũ khí nguy hiểm nhất để phá hủy mọi thứ mà không ai lường trước. Vua Arthur không đời nào phát hiện ra cô là Blue giả, Helena. Dù sao thì cô cũng chỉ là một tử tù, có lẽ đã chết từ nhiều năm trước rồi. Nếu tôi không tìm cách cứu mạng cô, giờ này cô đã bị xóa khỏi hồ sơ công dân của Madeleine. Vì cô không có danh tính, việc mạo danh trở nên quá dễ dàng. Dù có giỏi đến đâu, cũng không ai có thể lần ra dấu vết của người mà họ nghĩ rằng đã chết. Nhưng tôi không giống Helena, Grace. Cô biết rõ cha tôi là người mà vua Arthur tin tưởng, là một thư ký hoàng gia trung thành và tận tụy. Nếu ông ấy biết tôi đang âm mưu phản bội và hợp tác với cô, tôi không đời nào sống sót với tư cách một kẻ phản loạn. Henry, Antoine không thể biết chuyện gì đang xảy ra đâu. Đừng lo lắng quá, tình yêu của tôi. Sớm thôi, khi Helena lên ngôi thay vua Arthur, anh sẽ trở thành thư ký hoàng gia mới, nắm giữ mọi quyền lực thay cha mình, người đã áp bức anh bấy lâu nay. Anh sẽ có được tự do mà anh khao khát, và mọi thứ ở Madeleine sẽ thuộc về chúng ta. Grace, người giỏi thuyết phục và lên kế hoạch suốt hàng chục năm để trả thù, chỉ cần dựa vào ân nghĩa với Helena, một quân cờ quan trọng trong kế hoạch của cô, cùng với tình yêu khiến Henry nguyện dâng hiến tất cả cho cô, kể cả phản bội người thừa kế ngai vàng, công chúa Blue. Nhiệm vụ của anh bây giờ là xử lý những kẻ gây rắc rối cho chúng ta. Đừng lo, Grace. Tôi sẽ lo liệu mọi chuyện ổn thỏa. Henry, những kẻ vô dụng thì cứ loại bỏ chúng đi. Bọn mày nghĩ có thể trốn thoát mãi được sao? Ngài Henry. Tên cầm đầu gần như quỳ gối cầu xin khi thấy Henry, đội trưởng đội cận vệ hoàng gia, xuất hiện tại nơi ẩn náu bí mật của chúng vào giữa đêm. Nhưng điều đó không thể cứu hắn khỏi đội cận vệ tài ba nhất của Madeleine, người dám đơn thân độc mã đột kích vào hang ổ của bọn côn đồ. Nhận tiền công rồi, nhưng nếu làm hỏng việc, tao đã nói trước rằng bọn mày sẽ phải nhận hậu quả gì, đúng không? Tất cả là lỗi của thằng Kem, thưa ngài. Chính nó đã làm hỏng chuyện. Tôi đã bảo nó canh chừng công chúa, nhưng nó lại để công chúa trốn thoát. Ai là Kem? Là tôi. Đoàn. Một phát súng chính xác giữa trán khiến hắn gục ngã ngay tại chỗ, không có cơ hội thanh minh. Henry lạnh lùng quay nòng súng về phía tên cầm đầu, sẵn sàng bóp cò nếu hắn không cầu xin trong tuyệt vọng. Ngài Henry, làm ơn tha mạng cho tôi. Tôi xin cơ hội sửa sai, chỉ một lần cuối thôi. Tôi hứa sẽ không làm hỏng việc nữa và sẽ không đòi thêm một xu nào.
Chúng mày đã có quá nhiều cơ hội rồi. Nếu không có thằng cảnh sát đó can thiệp cứu công chúa, mọi chuyện đã xong từ lâu rồi. Vì công chúa có người giúp đỡ, tôi mới không thể xử lý theo lệnh được. Cảnh sát mà mày nói là ai? Thiếu úy Lom. Thiếu úy Lom. Đại úy Wayo Watiwan. Ta đoán đúng rồi, chính là hắn. Henry, người luôn cảm thấy nghi ngờ những điều bất thường liên quan đến đội trưởng an ninh Wayo, viên cảnh sát được phía Thái Lan cử đến bảo vệ công chúa Catherine, giờ đã sâu chuỗi được tất cả. Anh không còn bất ngờ khi biết rằng vào đêm xảy ra sự việc, vị cảnh sát này đã biến mất, và đến giờ vẫn chưa trở lại nhiệm vụ tại khách sạn. Ngài Henry, xin hãy ra lệnh, tôi sẽ lo liệu tất cả. Xử lý cả hai bọn chúng. Vâng, thưa ngài. Lần này tôi thề sẽ không thất bại. Hãy mang xác của công chúa và tên cảnh sát đó về đây ngay lập tức để kết thúc mọi chuyện. Nếu không, tất cả bọn mày ở đây sẽ trở thành xác chết thay thế. Chị Jin, có chuyện gì gấp vậy? Wayo hỏi người anh trai khi được anh gọi đến văn phòng gặp vào sáng hôm nay. Sau bữa sáng, Rose đã rủ công chúa Blue ra khu vườn hoa cùng Mokdeen, còn Wayo nhận ra rằng sáng nay chị Jin có vẻ căng thẳng hơn bình thường. Sáng nay bố gọi cho chị về chuyện của em. Bố nghi ngờ em đang ở Chiang Rai đúng không? Không, chị nghĩ bố biết ngay từ đầu rồi, nhưng chị vẫn từ chối. Chị nghĩ bố đã biết. Vậy bố muốn chị gọi em về à? Không, bố bảo rằng em bị đình chỉ công tác vì cố tình chống lệnh cấp trên và thiếu trách nhiệm trong công việc. Nếu em không sớm trở về để giải trình hoặc tham gia điều tra, có lẽ sẽ bị buộc thôi việc. Dù biết trước khả năng này, Wayo không bất ngờ. Cô nhận thức rõ rằng cả người chỉ huy của mình cũng có thể đã bị phía Madeline mua chuộc hoặc đe dọa. Chị Jin biết đấy, giờ em không thể quay lại được. Ý em là em sẵn sàng từ bỏ sự nghiệp cảnh sát để bảo vệ công chúa Blue. Nếu cần thiết, em phải làm vậy. Nhờ ba giúp đỡ đi. Chị sẽ nói giúp em, sẽ làm nhân chứng về chuyện của công chúa Bule. Chuyện này em không thể tự mình giải quyết được đâu, và chị cũng sẽ không để em đem tính mạng mình ra mạo hiểm nữa. Làm ơn cho em thử tự mình cố gắng làm mọi thứ trước được không? Em không muốn hủy hoại tương lai mà ba đã gầy dựng cả đời. Em không muốn quyết định của em làm ba hay các anh chị em phải phiền lòng. Dù trong mắt ba, cô là một đứa con cứng đầu và hay chống đối, nhưng tận sâu trong lòng, Wayo vẫn yêu thương và kính trọng ba mẹ. Giống như tình yêu cô dành cho các anh chị em trong gia đình. Cô yêu gia đình Watiwan của mình đến mức không muốn ai phải dính dáng hay chịu nguy hiểm vì quyết định của mình. Cũng như cô muốn bảo vệ công chúa, cô cũng muốn giữ gia đình an toàn khỏi các thế lực nổi loạn của Madeline. Wayo, đừng nghĩ rằng chị đang nghiêm khắc với em. Em biết chị Jin định nói gì. Chuyện này không thể nào trở thành hiện thực đâu. Về mặt cảm xúc, chị chưa bao giờ ngăn cản em, giống như nước chưa từng ngăn cản việc để ý đến cô Lada. Chị muốn em tìm được một tình yêu đích thực, muốn em gặp một người thật tốt. Nhưng lần này chị phải cảnh tỉnh em rằng, hãy đối diện với thực tế, và đừng lỡ cảm mến người mà chúng ta không thể với tới. Dù chị Jin không nói, em cũng biết rõ vị trí của mình. Nếu chị gái đã nói thẳng ra như vậy, thì cô cũng sẽ không quanh co. Cô giải thích lý do từ góc nhìn của mình để chị Jin yên tâm. Những lời khuyên và nhắc nhở ấy, cô đã tự nhắc nhở mình từ ngày đầu tiên gặp công chúa cao quý ấy. Cô nói với bản thân ngay từ khoảnh khắc đầu tiên chạm mặt, và nhắc đi nhắc lại mỗi ngày. Chị cũng biết là em không thích thất vọng, và hiện giờ em rất nghiêm túc với tình yêu đích thực. Em muốn tìm được một tình yêu đẹp giống như chị Jin tìm được cô Rose, giống như chị tìm được cô Lada. Chị hiểu, và chị cũng mong em sẽ tìm được tình yêu như mong đợi. Em sẽ không để bản thân lỡ thích cô Bule đâu. Em sẽ không yêu cô ấy để trái tim phải đau khổ, sẽ không mơ cao vào những điều không thể. Em sẽ luôn nhắc nhở rằng mọi thứ hiện giờ chỉ là trách nhiệm. Cô sẽ không quên rằng mình chỉ là một người dân bình thường. Người bình thường thì chỉ có quyền ở bên người bình thường mà thôi. Có lẽ sau khi mọi chuyện kết thúc tốt đẹp, nếu cô giúp công chúa Catherine giành lại ngai vàng Madeline, cô sẽ có thời gian tìm kiếm tình yêu đích thực của mình với một ai đó xứng đôi. Bởi chỉ trong những câu chuyện cổ tích, mới có người cận vệ được yêu và ở bên công chúa cao quý. Bó hoa đẹp lắm, cô Bule. Chúng tôi thấy bó hoa của cô Rose cũng đẹp mà.
nhưng so với tay nghề khéo léo của cô Bule trong hoàng gia thì của tôi vẫn còn thua xa. Đừng nghĩ như vậy, cô Rose. Hoa khác nhau thì có nét đẹp riêng. Nói điều không đúng với ý vua. Bạn chắc chắn Blue vẫn còn sống chứ? Tôi chắc chắn, Grace. Thủ lĩnh nhóm lính đánh thuê đã xác nhận với tôi. Hắn nói rằng đêm đó thuộc hạ của hắn đã phạm sai lầm, để công chúa trốn thoát, và có một cảnh sát tên là Wayo đã giúp đỡ. Tôi đã nghĩ rằng chuyện này phải liên quan đến viên cảnh sát đó. Đã nhiều ngày rồi mà không thấy hắn đâu. Bây giờ, Grace tin chắc rằng viên cảnh sát tên Wayo đã tham gia vào việc giúp công chúa Catherine sống sót một cách kỳ diệu. Mặc dù đêm đó chất độc mà cô ta đã đặt trong đồ uống như đã đưa đối phương đến bờ vực của cái chết, nhưng hơi thở cuối cùng của công chúa lại có sự can thiệp không hợp lý của cảnh sát Thái Lan, khiến kế hoạch đã được chuẩn bị cẩn thận bị lệch so với những gì mong muốn. Nếu công chúa vẫn còn sống, điều đó có nghĩa là ngài có thể quay lại để vạch trần chúng ta bất cứ lúc nào. Tôi muốn rút lui, tôi không tham gia nữa đâu Grace. Dù cô từng giúp tôi thoát chết, nhưng lần này chúng ta đang đi cùng nhau đến cái chết. Đừng nhát gan như vậy, Helena. Cô sẽ từ bỏ mọi quyền lực mà cô muốn chiếm đoạt sao? Tôi chỉ nghĩ rằng người như công chúa sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Ngay cả khi Blue còn sống thì cũng làm được gì, hay ngay cả khi cảnh sát tên Wayo sẽ giúp đỡ cũng không thay đổi được tình thế mà chúng ta vẫn đang chiếm ưu thế. Cô đừng lo lắng không đúng chỗ và tiếp tục đóng vai công chúa, làm tốt vai trò của mình, còn chuyện khác để tôi lo. Chủ mưu của kế hoạch lớn như đoạt ngai vàng của hoàng tộc Delena. Mặc dù đêm đó, thuốc độc mà cô ta đưa vào đồ uống đã gần như đẩy đối phương vào miệng vực để rơi xuống đáy của cái chết, nhưng trong hơi thở cuối cùng của công chúa, lại có cảnh sát Thái Lan can thiệp không đúng chuyện, khiến kế hoạch tỉ mỉ bị lệch khỏi mục tiêu ban đầu. Nếu công chúa còn sống, nghĩa là bà ấy có thể quay lại vạch trần chúng ta bất cứ lúc nào. Tôi muốn rút lui, tôi không muốn tham gia nữa đâu, Grace. Dù cô từng cứu tôi thoát khỏi cái chết, nhưng lần này chúng ta đang cùng đi đến cái chết. Đừng hèn nhát thế, Helena. Cô sẽ từ bỏ mọi quyền lực mà cô muốn nắm giữ sao? Tôi chỉ nghĩ rằng người như công chúa sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Ngay cả khi Blue còn sống thì cũng có thể làm gì được. Hoặc ngay cả khi cảnh sát tên Wayo có hỗ trợ, cũng không thể thay đổi tình hình mà chúng ta đang chiếm ưu thế. Hãy ngừng lo lắng không đúng chuyện và tiếp tục vai trò của công chúa. Hãy làm tốt nhiệm vụ của mình, còn lại để tôi lo. Nói cho người đang lo lắng tiếp tục thực hiện nhiệm vụ của mình, giống như Henry, người đứng đầu đội cận vệ. Grace cũng kỳ vọng người có tài sẽ xử lý những chuyện khiến cô ấy phiền lòng. Về nhiệm vụ của ông, Henry, nếu đám sát thủ thuê ở Thái Lan không thể giải quyết Blue, thì ông hãy cử người của chúng ta đi xử lý hắn. Chuyện này không quá khó đối với người đứng đầu đội cận vệ như ông đâu. Chính tôi cũng muốn làm vậy. Thực ra, nếu người của Madeleine tự giải quyết chuyện này từ đầu, thì phức tạp như bây giờ. Vậy ông còn đợi gì nữa? Hay ông muốn để Blue quay lại trả thù tất cả chúng ta? Grace, đừng quên rằng những người khác ở Madeleine vẫn trung thành với vua Arthur và công chúa Catherine. Và không ai biết về việc tráo đổi thân phận. Nếu tôi cử người của Madeleine đi xử lý công chúa, chẳng khác nào cho cô ta cơ hội gửi tin tức cho vua Arthur. Hoặc người của Madeleine sẽ biết chuyện có hai công chúa. Cuối cùng, kế hoạch nổi loạn sẽ bị bại lộ. Có nghĩa là ông sẽ để Blue sống sót tiếp tục, hay ông cũng nhát gan như Helena rồi, Henry? Grace bắt đầu to tiếng và sử dụng cảm xúc trong cuộc thảo luận khi thấy những người tham gia kế hoạch này bắt đầu bối rối với tình hình. Hay là do cô ta sai lầm khi chọn những người hèn nhát như Helena và Henry? Thực ra thì họ cũng không giúp cô ta dễ dàng đạt được những gì cô ta muốn. Vì nếu những người cùng phe lại gây rắc rối nhiều hơn lợi ích, thì khi hết giá trị thực sự, ngay cả đồng đội cũng có thể bị cô ta loại bỏ. Miễn là cô ta đạt được những gì mình mong muốn và khao khát. Tôi đã cho họ cơ hội sửa sai rồi. Họ hứa sẽ đưa xác của công chúa và viên cảnh sát đó đến cho chúng ta. Vậy nếu họ lại thất bại lần nữa thì sao? Lúc đó tôi sẽ xử lý kẻ thất bại và tự mình giải quyết mọi chuyện. Tôi tin tưởng anh, tình yêu của tôi, và hy vọng anh sẽ không làm tôi thất vọng. Nếu những người được thuê để loại bỏ công chúa Catherine thất bại, Grace tin rằng nếu Henry đích thân xử lý vấn đề này, dù đối phương có may mắn hay được vệ sĩ người Thái bảo vệ, thì cũng không thể thoát khỏi cái chết đang chờ đợi.
Sáng nay công chúa Catherine, ý tôi là công chúa giả đã đi Nhật Bản rồi, tình hình của Blue an toàn rồi phải không? Vẫn chưa thể yên tâm đâu, Rose. Vì những kẻ muốn loại bỏ Blue đã chạm trán 2 lần rồi. Chúng là người Thái, tôi đoán rằng chúng được thuê từ người của Madeleine. Ta cũng nghĩ giống như cô, Wayo. Không phải ai ở Madeleine cũng muốn nổi loạn và tiêu diệt ta. Có nhiều vệ sĩ trung thành sẵn sàng bảo vệ hoàng gia. Nhưng tình hình hiện tại chúng ta đang ở thế bất lợi trước Grace và Henry, những người nắm giữ toàn bộ quyền lực và có công chúa giả do Grace sử dụng như một con rối. Wayo gật đầu đồng ý với suy nghĩ của công chúa Catherine, không khác cô là mấy. Đến giờ vẫn chưa có kế hoạch nào giúp bên chúng ta chiếm ưu thế trước những kẻ nổi loạn, những người đã tiến xa với quyền lực, người theo và còn có vòng cổ với vương miện của hoàng gia để xác nhận danh tính. Trái lại, công chúa Catherine thật chỉ còn lại bản thân. Dù có liên lạc được với người của Madeleine, cũng khó làm họ tin và chấp nhận làm đường dây liên lạc với vua Arthur. Thêm vào đó, tình hình hiện tại có thể đoán rằng những kẻ nổi loạn đã biết tin Blue vẫn còn sống từ đêm đụng độ tại ngôi nhà an toàn. Những sát thủ đó hẳn đã nhanh chóng quay về báo cáo, khiến những kẻ nổi loạn nhận ra ngay và đưa người của Madeleine sang nước láng giềng vì biết Blue đang lên kế hoạch tìm cách thông báo về những gì đã xảy ra. Đúng là tình hình khó khăn. Hiện tại ở Thái Lan không còn người của Madeleine nữa. Còn các đồng đội hay cảnh sát bạn bè, Lom cũng không thể nhờ ai giúp đỡ vì không thể tin tưởng và phải ẩn náu. Chúng ta chỉ còn lại vài người làm sao đấu lại với những kẻ nổi loạn có đầy đủ vũ khí và lực lượng. Ta xin lỗi đã khiến cô Rose gặp phiền phức. Không phải vậy đâu, cô Blue. Tôi chỉ tức giận với những kẻ đã làm hại cô Blue và muốn giúp đỡ nhiều hơn, nhưng tôi không biết mình có thể làm được bao nhiêu. Hàng ngày chỉ cần cô Rose cho ta chỗ ở, ta đã rất biết ơn. Catherine cảm ơn cô bạn Rose vì đã chăm sóc và cho cô và Wayo chỗ ở tạm thời. Nhưng theo như cảnh sát nói, vài ngày nữa cô sẽ phải rời khỏi Chiang Rai để đảm bảo an toàn cho mọi người ở đây. Dù người của Madeleine, bao gồm cả Grace, người giả danh công chúa và Henry đã rời Thái Lan, nhưng cô tin như Wayo rằng bọn tội phạm cũ sẽ sớm quay lại xử lý vấn đề. Nhưng chị Jin đi đâu rồi, Rose? Giờ này vẫn chưa về. Người sĩ quan hỏi khi không thấy dấu hiệu gì của người chị gái, người thường đến ăn trưa tại nhà lớn khi không bận việc hoặc đi ra ngoài. Nhưng hôm nay cô chỉ ngạc nhiên vì không thấy dấu hiệu gì dù đã gần hết giờ ăn trưa. Không chắc nữa. Tôi thấy cô ấy nhận cuộc gọi từ ai đó rồi vội vã đi ngay. Rose không kịp hỏi gì. Nếu vậy, chúng ta đợi chị Jin một chút nữa nhé, cô Blue. Cô có đói không? Ta có thể đợi. Để tôi thử gọi xem sao. À không cần rồi, hình như nghe tiếng xe của chị Jin về rồi. Wayo nhìn theo hướng chị dâu đi ra phía trước nhà, rồi quay lại nhìn công chúa Catherine vẫn đang chờ các thành viên cùng ăn trưa một cách bình tĩnh. Cô lén quan sát biểu hiện của người khác vì muốn biết cảm giác của Blue về việc bọn phản loạn đã rời khỏi Thái Lan hôm nay. Cô Blue, cô có lo lắng không? Nếu nói không thì ta đang nói dối cô. Thật ra tôi cũng lo lắng. Cô Wayo lo lắng về điều gì? Lo lắng về cô Blue, tôi thừa nhận là lo lắng, nhưng tôi sẽ không bỏ cuộc. Về ta, tôi muốn bảo vệ cô Blue tốt nhất và lo rằng những gì đã qua có thể chưa đủ tốt. Ta cảm ơn. Ta cảm nhận được sự chân thành của cô. Chủ nhân của gương mặt xinh đẹp nói bằng giọng chân thành để đáp lại sự chân thành của người đã hy sinh và mạo hiểm để bảo vệ công chúa từ một đất nước xa lạ như cô. Thực ra thì Madeleine không liên quan gì đến Thái Lan, gần như có thể nói rằng Wayo không cần phải can thiệp và tự làm phiền mình với chuyện này. Lom. Cha. Sao cha lại đến đây? Cha phải hỏi Lom đang nghĩ làm gì mới đúng. Wayo nhìn cha mình, ông Watit, người đã chịu khó đi đến Chiang Rai để tìm cô. Trong khi đó, Jin, người có thể biết rõ về chuyện này, chỉ lắc đầu đáp lại cô. Và khuôn mặt của Jin cũng nghiêm túc không kém gì khuôn mặt của ông cảnh sát lớn, người cha của cô lúc này. Lom không yêu cầu cha tin, nhưng mọi thứ Lom kể đều là sự thật. Làm sao cha có thể tin rằng công chúa Catherine thật đang ở đây, còn người đã rời khỏi Thái Lan sáng nay là ai? Người đó là giả mạo, là một trong những kẻ nổi loạn đã giả danh Blue. Chú Watit, Jin cũng muốn xác nhận rằng những gì em nói là sự thật. Jin tin vào điều Lom nói.
Watit nghĩ rằng tình hình trước khi quyết định bay khẩn cấp đến Chiang Rai đã rất nặng nề đối với ông, người vừa là cha và vừa là một cảnh sát cao cấp. Dù Wayo muốn giúp đỡ người khác, nhưng việc cô bỏ bê nhiệm vụ của mình và trái lệnh cấp trên là một lỗi lầm. Thêm vào đó, nếu lý do mà cô đưa ra được nói với ai đó, họ chỉ có thể nghĩ rằng cô đã mất trí. Chuyện công chúa thật và giả, đừng nói ai sẽ tin điều đó, ngay cả ông, người cha biết rõ tính cách con gái mình hơn ai hết, cũng khó lòng chấp nhận và tin tưởng vào chuyện này. Nếu đó là sự thật, rồi sao nữa? Cha muốn biết tại sao Lom lại bỏ qua nghề cảnh sát và tương lai của mình một cách dễ dàng mà không quan tâm đến hậu quả. Tại sao Lom lại dính vào chuyện không liên quan đến nhiệm vụ của mình? Nhưng cha là người ra lệnh cho Lom bảo vệ sự an toàn của công chúa Madeleine. Đừng nói với Lom rằng cha đã quên điều đó. Vậy cha ra lệnh cho Lom từ bỏ chuyện này, ngừng dính vào công chúa Catherine. Nếu những gì Lom nói là sự thật, cha sẽ phối hợp để Madeleine giải quyết vấn đề này. Cha, nếu làm vậy chẳng khác nào đưa công chúa vào nguy hiểm. Lom sẽ không bao giờ chấp nhận. Vậy những gì đang xảy ra bây giờ, cuộc sống của Lom không nguy hiểm sao? Cha chỉ có một cô con gái thôi. Cha không muốn mất Lom vì chuyện này. Lom muốn cha hiểu, thì hãy hiểu cho cha. Nhưng mà, chú Watit nói cũng có lý. Lom phải nhìn từ cả hai phía. Chị biết Lom muốn bảo vệ Blue, nhưng Lom không thể làm điều đó một mình. Chị cũng muốn bảo vệ Lom như chú Watit đang làm. Kasama nói với tư cách là người trung gian giữa chú Watit và em gái Wayo. Cô không muốn quyết định ai đúng ai sai trong chuyện này và không nghĩ đến việc không giúp đỡ công chúa nước ngoài đang gặp rắc rối. Chỉ là cô không muốn Wayo nóng vội, liều lĩnh hay làm điều gì đó mạo hiểm đến mức phải hy sinh mạng sống để bảo vệ người khác. Là chị gái, cô không thể để em gái mình lấn sâu hơn nữa. Cha hứa với Lom rằng cha sẽ giúp công chúa Catherine. Dù lần này phải đổi lấy cấp bậc trên vai hay bị đuổi khỏi ngành, cha sẽ giúp đến cùng. Cha, nhưng để đạt được đến điểm này, mặc kệ đi. Nhưng cha chỉ yêu cầu một điều từ Lom, đừng bỏ mạng vào chuyện này. Kính chào công chúa. Ngài là cha của Wayo. Vâng, thần là đại tá cảnh sát Watit, cha của Lom. Ta vô cùng xin lỗi vì đã khiến con gái ngài rơi vào tình huống khó khăn. Thần đã biết toàn bộ câu chuyện từ Lom. Chính thần phải xin lỗi công chúa. Là một người chỉ huy, thần đã để xảy ra sự việc nghiêm trọng ở Thái Lan. Thần xin chịu trách nhiệm một mình về điều này. Không phải lỗi của ông Watit, và chuyện này cũng không phải lỗi của ai cả. Là người của chúng tôi đã gây rắc rối trong đất nước của ngài. Catherine nói bằng giọng nghiêm túc và có lý do chính đáng, thay vì trách người cảnh sát là cha của Wayo hay trách người dân Thái Lan mà cô đã đến thăm. Tất cả mọi chuyện xảy ra đều từ việc cô tin tưởng sai người. Gus đã lợi dụng cơ hội này để làm những chuyện tàn ác. Việc nhận được sự giúp đỡ từ người ở đây khiến cô cảm thấy rất biết ơn, đặc biệt là với Wayo, người đã không để cô chết từ đêm đó, mà đã đáp ứng yêu cầu và giúp cô sống sót đến bây giờ. Thần phải xin lỗi công chúa vì phải thưa chuyện một cách thẳng thắn. Là một người cha, thần không thể để con gái mình rơi vào nguy hiểm. Nói cho ta biết, ông Watit. Từ giờ thần xin tình nguyện là người bảo vệ và chịu trách nhiệm về sự an toàn của công chúa, cũng như tìm cách liên lạc với người của Madeleine để thông báo về những gì đã xảy ra. Thần muốn Lom rút lui khỏi chuyện nguy hiểm này. Hy vọng công chúa sẽ rộng lòng và cho phép. Ta hiểu ông. Ta cũng lo lắng và không muốn Wayo phải mạo hiểm mạng sống vì ta. Nếu có lựa chọn khác để Wayo an toàn, Catherine sẽ không do dự chọn con đường này. Nếu ông Watit hứa sẽ giúp đỡ cô để đổi lấy sự an toàn của Wayo, cô cũng phải hy sinh để đáp lại sự hy sinh và bảo vệ của người khác. Thần chỉ có một cô con gái, và bây giờ Lom đã bị ảnh hưởng bởi chuyện này. Lom đã bị đình chỉ công tác và có thể bị sa thải, nhưng điều đó không quan trọng bằng mạng sống của con gái thần. Thần muốn công chúa nói chuyện với Lom về chuyện này vì bây giờ Lom có lẽ sẽ không nghe lời đề nghị của ai khác. Ta hứa, ta sẽ nói chuyện này với Wayo. Ngài đừng lo lắng. Blue, có chuyện gì muốn nói với tôi sao? Wayo hỏi công chúa Catherine khi nghe cô ấy nói ngắn gọn rồi dẫn cô ra vườn hoa, không biết sẽ dừng ở đâu, nhưng đoán có lẽ sẽ dừng lại ở luống hoa iris. Và đúng như dự đoán khi thấy người kia dừng lại.
đây có phải kế hoạch quan trọng hay bí mật gì không mà Blue dẫn tôi ra xa để nói chuyện? Wayo, ta cảm ơn vì mọi thứ. Tại sao đột nhiên lại cảm ơn? Tôi đã nói với Blue rằng tôi tự nguyện và sẵn lòng bảo vệ Blue như đã hứa. Ta cảm ơn vì Wayo đã bảo vệ ta, nhưng từ bây giờ không cần bảo vệ nữa. Catherine tránh ánh mắt của người đang nhìn cô một cách nghiêm túc và muốn lời giải thích về những gì vừa biết. Cô nghĩ rằng Wayo sẽ thắc mắc và không hiểu tại sao cô lại từ chối và không nhận sự giúp đỡ hay bảo vệ từ người đã hứa với mình, mặc dù lúc đầu chính cô đã cầu xin sự giúp đỡ từ người kia. Có lẽ tình hình hiện tại đã thay đổi. Vì từ bây giờ, ngay cả khi Watis không nói, cô cũng biết rằng mọi chuyện sẽ tồi tệ hơn nhiều. Cô muốn loại Wayo ra khỏi cuộc sống của mình từ sớm để đảm bảo an toàn cho viên cảnh sát. Chuyện ta muốn nói chỉ có vậy. Tôi không hiểu, ý của Blue là gì? Đừng nói với tôi là cha tôi ép Blue nói vậy. Có phải cha tôi không? Blue nói cho tôi biết, tôi sẽ giải quyết chuyện này. Cô nghĩ rằng ông Watis có thể ép công chúa không? Không ai có thể thay đổi quyết định của ta trừ khi ta tự quyết định. Không đúng đâu. Tất cả đều là sự thật. Từ giờ ta chỉ cần sự giúp đỡ của ông Watis. Ta tin rằng ông Watis sẽ giải quyết mọi chuyện, vì vậy ta không cần Wayo nữa. Ta mong Wayo đi con đường của mình và ta sẽ đi con đường mà ta chọn. Nhưng Blue là người nhờ tôi giúp, Blue đồng ý để tôi làm vệ sĩ. Đó là khi ta chưa gặp ông Watis. Giờ ta có người giỏi hơn cô bảo vệ và giúp đỡ ta, vì vậy ta không cần cô nữa. Những gì đã làm để bảo vệ một người quan trọng dường như vô nghĩa khi nghe những lời từ chối lạnh lùng từ công chúa Catherine, khiến Wayo cảm thấy mình thật ngốc. Giờ ta không cần Wayo trong cuộc sống của ta nữa. Và bị những lời không cần thiết đâm sâu vào cảm xúc. Tôi chúc Blue an toàn và có thể đối phó với những kẻ phản loạn một cách dứt khoát. Ta cảm ơn, Rose. Nếu công chúa quay lại hoàng cung ở Madeline, đừng quên người bạn này nhé. Ta sẽ không quên, Rose. Ta cũng cảm ơn nhiều, Jin. Catherine nói với cặp đôi Jin và Rose khi họ tiễn cô về Bangkok cùng với lực lượng cảnh sát mặc thường phục mà ông Watis đã chuẩn bị để bảo vệ cô. Đó là một cuộc hành trình bí mật và sử dụng con đường không dễ bị chú ý. Sau đó, ông Watis đã lên kế hoạch để giữ cô ở một nơi an toàn với lực lượng bảo vệ 24/7 và đang tìm cách liên lạc với người của vua cha ở Madeline, trong thời gian Grace và những kẻ phản loạn phải hoàn thành nhiệm vụ quan trọng với tư cách là kẻ giả danh thái tử. Sau đó mới quay lại Madeline và tiếp tục kế hoạch. Chị Jin, còn Lom đâu rồi? Không đến tiễn Blue thật sao? Chị cũng không thấy Lom đâu, không ai nhìn thấy trong trang trại từ sáng nay. Để em bảo Morden thử tìm thêm một lần nữa. Blue, đợi một chút nhé. Không sao, ta phải đi rồi. Gương mặt xinh đẹp cắt ngang cuộc trò chuyện với sự nóng lòng, và một phần nữa là cô không dám gặp Wayo vào lúc này. Bởi vì hôm qua, cô đã nói dối về một chuyện quan trọng và khiến cảnh sát, người đã giúp đỡ từ đầu, cảm thấy không tốt về cô. Dù làm vậy vì cần thiết và cân nhắc đến sự an toàn của người kia, nhưng nếu cô không tỏ ra tàn nhẫn và từ chối, Wayo có lẽ sẽ ngoan cố và không rút lui khỏi chuyện nguy hiểm một cách dễ dàng. Xin mời công chúa lên xe. Công chúa Catherine gật đầu đáp lại ông Watis, người đưa cô lên xe. Trước khi Catherine quay lại nhìn hình ảnh của Rose và Jin càng lúc càng nhỏ khi xe rời xa. Cô hy vọng sẽ thấy ai đó đến tiễn cô để chào tạm biệt hoặc đứng ở một góc nào đó trong trang trại. Nhưng có vẻ như người mà cô không dám hy vọng sẽ gặp lại đã quyết định rời khỏi cuộc sống của cô theo lệnh đã nhận. Tại sao dừng xe? Thưa ngài, có một chiếc xe đậu chặn đường phía trước. Cho người xuống xem, bảo họ cẩn thận. Watis chuẩn bị ra lệnh cho lực lượng cảnh sát bảo vệ công chúa Catherine thật chặt chẽ nhất. Dù đã lên kế hoạch và luyện tập kỹ lưỡng, chọn những cảnh sát đáng tin cậy, nhưng không ngờ có ai đó biết lịch trình và chặn đường ở đây. Điều này có nghĩa là có kẻ nội gián. Bang! Ông Watis, chuyện gì đã xảy ra? Có kẻ xấu phục kích tấn công. Công chúa hãy ở lại trên xe, không được xuống dưới. Thần sẽ cho lực lượng bảo vệ tránh sang đường khác. Khi tiếng súng đầu tiên vang lên, sau đó hàng loạt tiếng súng không đếm xuể của cả hai bên nổ ra. Cả bên kẻ xấu đang tìm cách giết công chúa của Madeline và lực lượng cảnh sát mặc thường phục đang cố gắng ngăn chặn để kiểm soát tình hình không trở nên nghiêm trọng. Thưa ngài, không thể đổi đường,
Ta bị bao vây từ mọi phía. Cố gắng cản kẻ xấu càng lâu càng tốt. Công chúa, xin mời theo thần lối này. Catherine nhanh chóng lợi dụng sự hỗn loạn để theo ông Wattick, người dẫn cô tránh xa tầm đạn và cuộc đụng độ của kẻ xấu, trước khi đưa cô đi vào khu rừng hoang dọc hai bên đường với cỏ và cây cao che phủ, khó nhận ra lối đi. Có tiếng bước chân đuổi theo chúng ta. Công chúa hãy chạy trước, thần sẽ thu hút sự chú ý. Nhưng ông Wattick sẽ gặp nguy hiểm. Bang! Tiếng súng vang lên từ không xa khiến Catherine không còn thời gian để thương lượng hay trì hoãn với cảnh sát cấp cao. Cô chỉ có thể làm theo lệnh để đảm bảo an toàn cho bản thân và ông Wattick. Vì nếu mất thời gian ở đây, cô có thể trở thành gánh nặng khiến người kia không thể chiến đấu thuận lợi. Cô chạy vào rừng một cách vô định, cầu nguyện cho ông Wattick, cha của Wayo, được an toàn. Cô không muốn ai rơi vào tình huống nguy hiểm chỉ vì cô, giống như việc cô đã chọn nói dối và loại bỏ Wayo khỏi cuộc sống dễ dàng, nhưng giờ cô cảm thấy lo lắng và nhớ người đã luôn bên cạnh bảo vệ cô suốt thời gian qua. Chỗ này là ngõ cụt. Dừng lại thôi, công chúa. Hết giờ chơi trò rượt bắt rồi. Ta chưa từng thù hận gì với ông. Catherine nói với giọng kiên cường, không sợ hãi dù đang ở trong khoảnh khắc sinh tử, như đang tiến gần đến cái chết một lần nữa. Sau khi cô bị một trong những kẻ xấu đuổi kịp và không có đường thoát, cô đã chạy đến một ngõ cụt vì không quen đường ở đây. Nhưng người thù hận với công chúa đã ra lệnh giải quyết tất cả mọi chuyện. Grace à? Hay là ông Henry? Người chết không cần biết chuyện của người sống. Tiếc là công chúa phải chết khi còn trẻ. Nhưng đừng giận tôi nhé. Khẩu súng trong tay kẻ xấu, một người đàn ông cao lớn, nhắm vào cô, biến cô thành mục tiêu tĩnh. Catherine từ từ lùi từng bước, trong khi kẻ xấu tiến đến gần hơn với vẻ thích thú khi thấy cô không còn đường thoát. Kẻ xấu tiến lại gần hơn từng bước cho đến khi lưng cô tựa vào một cái cây lớn. Trước khi Catherine nhắm mắt lại khi nghe tiếng súng nổ. Bang! Giọt máu đỏ tươi chảy ra từ chỗ viên đạn cắm vào cơ thể và vào vị trí quan trọng chỉ với một phát bắn duy nhất. Cơ thể của kẻ bị bắn từ từ gục ngã và chết ngay lập tức. Ngay khi cơ thể của kẻ xấu che khuất tầm nhìn ngã xuống, hình ảnh của người đã bắn hiện ra rõ ràng trước mắt cô vừa mở mắt ra để nhìn tình hình hiện tại. Cô an toàn rồi. Người đã đến kịp thời và cứu người quan trọng một lần nữa nói với giọng bình tĩnh, không thể hiện cảm xúc. Giữ khoảng cách thích hợp như người kia muốn. Dù sâu thẳm, cô cảm thấy nhẹ nhõm khi thấy công chúa Catherine an toàn, nhưng không dám thể hiện cảm xúc, không dám đến gần hơn hay kiểm tra kỹ xem người kia có bị thương ở đâu không. Cô chỉ làm nhiệm vụ của mình dù người kia không cần. Và ở vị trí thích hợp mà cô nên ở, với lòng tự trọng và trái tim của mình. Wayo. Nhưng Wayo không bao giờ tưởng tượng rằng vào lúc này người vượt qua ranh giới của sự phù hợp sẽ là công chúa Catherine, người đã ôm lấy cô trong nỗi sợ hãi. Có lẽ vì hoảng sợ với tình huống đặt cược bằng sự sống và cái chết. Trong khi cô ấy lại trở thành người không biết phải làm gì, chỉ có thể đứng yên và để người cao quý ôm lấy cô cho đến khi hài lòng, như thể cô là nơi nương tựa duy nhất. Không dám thậm chí nâng tay lên dù chỉ một chút, không dám đáp lại hay an ủi công chúa cao quý. Không dám làm điều mà mình mơ ước, chỉ có thể cưỡng lại cảm xúc của mình một cách không tự nhiên. Ta xin lỗi. Catherine tách khỏi sự gần gũi và đặt tay lại bên hông khi nhận ra hành động của mình không phù hợp. Thái độ căng thẳng và khó chịu của Wayo khiến cô phải nhanh chóng xin lỗi vì hành động xuất phát từ sự hoảng sợ, không kịp suy nghĩ thấu đáo. Không sao, tôi hiểu rằng Blue đã rất hoảng sợ nên vô tình ôm tôi. Nhưng ta không chỉ xin lỗi vì điều đó. Ý Blue là gì? Tôi bối rối. Ta xin lỗi vì đã nói dối. Blue nói dối chuyện gì? Rằng ta không cần Wayo. Cô Blue, mau rời khỏi đây trước đã. Chắc chắn bọn chúng không chỉ có một tên. Sau khi Wayo lấy lại bình tĩnh từ những lời nói khiến người nghe xao xuyến của công chúa Catherine, nữ trung úy tài giỏi quyết định đưa cô ấy rời khỏi tình huống nguy hiểm này. Vì không biết rõ số lượng chính xác của kẻ thù đang truy đuổi hay liệu chúng có gọi thêm đồng bọn khi nghe tiếng súng vừa nổ. Chúng tôi cần phải tự bảo vệ mình trước khi rơi vào tình thế bất lợi hơn. Cẩn thận nhé, bạn đau chân sao? Tôi cảm thấy đau một chút, chắc là lúc chạy trốn bọn chúng. Nếu vậy, cho phép tôi nhé. Wayo đưa tay ra và xin phép, rồi công chúa cao quý đặt tay lên tay cô ấy không một chút do dự.
Điều này giúp Wayo nắm tay và đỡ công chúa Catherine di chuyển dễ dàng hơn, để cả hai có thể tìm cách thoát khỏi khu rừng hoang vu ven đường này. Cô Wayo, tôi nghe thấy tiếng bước chân từ phía sau. Cô Blue, mau nấp ở đây trước. Nhưng tôi... Hãy tin tôi. Catherine ngồi xuống nấp sau một cây lớn theo lời khuyên. Trong khi đó, nữ cảnh sát siết chặt khẩu súng trong tay, nhắm vào hướng phát ra tiếng bước chân. Ngay sau đó, người sở hữu tiếng bước chân đó xuất hiện. Cha! Wayo, công chúa an toàn chứ? Cô Blue an toàn, thưa cha. Gương mặt trẻ trung trả lời với cha mình, rồi hạ súng xuống khi nhận ra đó không phải kẻ thù mà là người cùng phe. Cùng lúc đó, cha cô cũng hạ súng khi thấy rõ tình hình. Chúng tôi vui mừng vì ông Watit an toàn. Tôi xin lỗi, thưa công chúa. Dù ngài đã tin tưởng tôi bảo vệ ngài, nhưng tôi lại không hoàn thành nhiệm vụ và để ngài rơi vào nguy hiểm. Đây không phải lỗi của ông. Chúng tôi biết ông Watit đã cố gắng hết sức để bảo vệ chúng tôi. Công chúa Catherine không trách người đã tự phê bình mình, dù không phải lỗi của ông. Nếu không có ông bảo vệ, cô có lẽ đã không thể sống sót và gặp lại Wayo. Cha tin con rồi, Wayo. Rằng chuyện của cô Blue không thể giải quyết theo thủ tục chính quyền, vì có nội gián của Madeleine đang theo dõi. Cha hiểu rồi. Wayo nói với cha mình, người cuối cùng cũng tin lời cô và chấp nhận quyết định mà cô đã yêu cầu cha tôn trọng. Cô đã chứng minh rằng, chuyện này quá khó để giải quyết bằng luật pháp hay công lý, vì người của Madeleine thường chơi bẩn, bất chấp đúng sai. Cha sẽ tôn trọng quyết định của con. Con cảm ơn cha. Hiếm khi cô bày tỏ tình cảm gần gũi với cha mình. Nhưng lúc này, Wayo chọn ôm cha trước khi rời đi và cảm ơn ông vì đã tin tưởng và hỗ trợ những gì cô sắp làm. Mau đưa công chúa trốn đi, trước khi thuộc hạ của cha phát hiện. Cha giữ gìn sức khỏe nhé. Nhờ cha chăm sóc mẹ giúp con. Ông Watit, chúng tôi cảm ơn. Watit cúi đầu trước công chúa Catherine, rồi để Wayo đưa cô ấy rời khỏi nơi này. Trước khi lên kế hoạch, Wayo đã yêu cầu cha mình cam kết nếu kế hoạch thất bại, cô sẽ dùng phương án dự phòng ngay lập tức. Đây chính là điều cô đang thực hiện, và cha cô tôn trọng quyết định đó. Thưa ngài, chúng tôi đã bắt được một kẻ bị thương, 2 kẻ bị tiêu diệt, còn lại đã trốn thoát. Một số nhân viên của chúng ta bị thương và đang chờ xe cấp cứu. Cử người giám sát chặt tại bệnh viện. Đừng để kẻ bị bắt trốn thoát. Rõ, thưa ngài. Nhưng trong khu vực, chúng tôi không tìm thấy công chúa. Ra lệnh dừng tìm kiếm. Thưa ông Watit, nhưng nếu không tìm thấy công chúa tối nay, ngài ấy có thể gặp nguy hiểm. Thực hiện lệnh ngay. Dù lệnh có vẻ đi ngược tình hình, nhưng thuộc cấp vẫn phải tuân theo. Bạn Wayo, chúng ta đang đi đâu vậy? Biển. Biển ư? Catherine hỏi lại khi nghe câu trả lời từ Wayo, sau khi họ trốn thoát khỏi cuộc giao tranh nhờ sự giúp đỡ từ ông Watit. Chiếc xe giờ đây chạy qua nhiều nơi mà vẫn chưa thấy điểm dừng. Đúng rồi. Bạn Blue từng đến biển chưa? Madeleine là quốc gia ven biển. Vậy thì chắc bạn Blue không phấn khích với biển Thái Lan đâu. Không đâu, có lẽ chúng ta sẽ thấy lạ mắt nếu đó là nơi mình chưa từng ghé qua. Nếu tình hình không tệ hại đến mức cô bị truy đuổi để lấy mạng, Catherine nghĩ rằng cô hẳn đã có thời gian thưởng thức thiên nhiên và những điểm tham quan tuyệt đẹp của Thái Lan. Nhưng lần đầu tiên đến thăm quốc gia này lại phải sống nay đây mai đó, giống như một tội phạm luôn phải chạy trốn không hồi kết. Nơi đó gọi là Hua Hin, là nhà của một người chị khác của tôi. Có phải là bạn Nam không? Bạn Blue cũng biết chị Nam sao? Sao bạn biết được vậy chứ? Tôi chưa bao giờ kể về chị Nam mà. Khi ở Chiang Rai, bạn Rose đã kể cho tôi nghe. À, vậy Rose đã trở thành bạn mới của bạn Blue rồi. Rose đã kể gì nữa nào? Tôi từng thấy hình của bạn Wayo chụp cùng anh chị em của bạn, từng gặp bạn Dinh, nghĩ rằng sắp được gặp bạn Nam, và biết bạn có một em gái tên là bạn Phai. Đúng rồi, Dinh, Nam, Lom và Phai. Cha của 4 chúng tôi là anh em, nên ông đã đặt tên con cái cho hợp nhau. Phụ vương của tôi không đặt tên em trai sao cho hợp với tên tôi. Wayo thoáng liếc nhìn người đang ngồi cạnh ghế lái. Khuôn mặt đăm chiêu của công chúa Catherine khiến cô muốn ngắm nhìn lâu hơn. Như thể cô có thể nhìn ngắm khuôn mặt xinh đẹp ấy cả ngày mà không chán,
Nhưng những lời nhắc nhở về sự thích hợp và vị thế đã buộc cô phải kiềm chế, dù trong lòng chẳng muốn. Em trai của bạn Blue tên gì nhỉ? Tôi nhớ cha bạn tên là vua Arthur. Em trai tôi tên là Karenin Yelena. Tên nghe thật mạnh mẽ, giống như một người đàn ông chính trực. Bạn Wayo biết tiếng nước tôi sao? Sao bạn biết tên Karel nghĩa là mạnh mẽ và nam tính? Không đâu bạn Blue, tôi chỉ đoán và trúng thôi. Tôi giỏi thật đấy. Vậy đoán nghĩa tên tôi xem nào. Catherine tò mò muốn biết nghĩa tên của mình trong suy nghĩ của Wayo sau khi cô ấy đoán trúng tên Karel. Tên Catherine à? Tên của bạn Blue có thể mang ý nghĩa là mạnh mẽ, bền bỉ và thanh lịch. Không phải đâu, đó là nghĩa của hoa iris. Vậy thì bật mí đi. Tôi mà tự đoán thì còn lâu mới đúng. Catherine có nghĩa là trong sáng. Phụ vương tôi đặt tên này vì mong muốn tôi có tâm hồn trong sáng, giữ vững lẽ phải, và giàu lòng nhân ái với dân chúng Madeline. Wayo nhận thấy nhà vua Arthur hẳn phải rất tinh tế và sáng suốt khi đặt tên cho Catherine, vì cái tên ấy thật phù hợp với sự cao quý cả về ngoại hình lẫn tâm hồn của cô. Còn tên Blue có nghĩa gì không? Blue là màu xanh nước biển. Tên tôi không viết như màu xanh nước biển đâu. Không phải Blue mà là Blue. Vậy Blue nghĩa là gió thổi, phải không? Tôi mới biết nghĩa tiếng Thái từ bạn Wayo. Tên bạn Blue và tên tôi có nghĩa giống nhau nhỉ? Như thể cơn gió lúc này đang thổi trôi đi. Karel, giờ này mà còn suy nghĩ gì vậy? Kính chào phụ vương, con chỉ đang nghĩ về tỷ tỷ. Hai anh em chưa bao giờ xa nhau lâu. Hẳn con nhớ tỷ tỷ lắm. Không phải chỉ nhớ đâu, phụ vương, con còn lo lắng cho tỷ tỷ nữa. Có chuyện gì khiến con lo lắng? Giờ tỷ tỷ của con đang thay mặt ta ở nước ngoài, cố gắng hoàn thành nhiệm vụ hoàng gia. Sao con lại lo lắng? Nói cho phụ vương nghe được không? Vua Arthur hỏi hoàng tử thứ hai của Madeline, người trông có vẻ ưu tư và nặng lòng, thay vì nghỉ ngơi. Mấy ngày trước, con có dịp nói chuyện với tỷ tỷ qua điện thoại. Nhưng con thấy bối rối vì tỷ tỷ dường như thay đổi. Con không thể nói rõ thay đổi thế nào, nhưng tỷ tỷ như một người mà con không còn nhận ra. Những chủ đề mà con thường nói chuyện cùng tỷ tỷ, từ sách vở đến chuyện thường ngày, tỷ tỷ đáp lại một cách con không hiểu nổi. Ta nghĩ có lẽ tỷ tỷ của con mệt mỏi vì nhiều việc. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tỷ tỷ sẽ có thời gian trở lại nói chuyện như trước. Con cũng hy vọng như vậy, phụ vương. Theo luật của Madeline, chỉ còn 3 năm nữa con sẽ đủ tuổi giúp tỷ tỷ. Nếu tỷ tỷ lên ngôi, con có thể trở thành trợ thủ đắc lực. Con mong đến ngày đó để góp sức đưa Madeline phát triển như tỷ tỷ mong muốn. Cô Blue. Wayo nhìn người ngồi bên cạnh mình, khuôn mặt đẹp ấy dường như đang chìm vào giấc mộng. Catherine đã bảo rằng cô không thấy buồn ngủ khi Wayo nói về hành trình kéo dài 14 tiếng từ Chiang Rai đến Hua Hin. Nhưng chưa đầy 1 giờ sau, cô đã ngủ say. Wayo không đánh thức, muốn để Catherine nghỉ ngơi thật tốt. Vậy thôi, chúng ta đến nơi rồi. Cô Wayo. Catherine đáp lại lời đánh thức từ một khoảng cách không xa. Cô nhận ra đó là giọng của Trung úy Wayo trước khi tỉnh giấc và nhìn thấy cô ấy là người đầu tiên trong buổi sáng ngày mới. Catherine không rõ mình đã ngủ thiếp đi từ lúc nào, nhưng chuyến hành trình dài dường như đã giúp cô, người vốn dĩ đã mệt mỏi, có được giấc ngủ sâu và thoải mái. Biển. Đây là Hua Hin. Với vẻ mặt ngái ngủ, Catherine nhìn ra ngoài cửa sổ chiếc xe đã đưa họ đi trong suốt buổi sớm mai. Bên ngoài là khung cảnh biển, cát trắng và những con sóng nhẹ nhàng kéo sự chú ý của cô ra xa. Một căn nhà nghỉ nằm ẩn mình trong không gian yên tĩnh, cách biệt cũng lọt vào tầm mắt, tạo cảm giác an lành và riêng tư. Nếu cô Blue đã tỉnh rồi, chúng ta vào nhà thôi. Mọi người đang đợi. Mọi người? Không phải ở đây chỉ có chị Nam thôi sao? Còn những người khác nữa, để tôi giới thiệu. Wayo nhìn Catherine gật đầu một cách ngoan ngoãn trước khi đi vòng qua bên ghế lái, mở cửa xe giúp cô bước xuống. Ánh mắt Wayo thoáng nhìn đôi chân của Catherine, nơi từng bị thương trong lúc bỏ chạy khỏi bọn truy đuổi. Cô nhẹ nhõm khi thấy đối phương đã có thể bước đi mà không còn quá đau đớn. Cô Blue tự đi được không? Cần tôi giúp không? Chúng tôi không sao đâu, Trung úy Wayo.
Dường như Catherine thoáng do dự trong một khoảnh khắc ngắn ngủi trước khi từ chối lời đề nghị giúp đỡ của Wayo. Cô bước đi theo người hộ vệ, người đã đưa tay về lại vị trí tự nhiên bên người khi thấy Catherine không cần hỗ trợ như trước nữa. Kia kìa, chị Nam, họ tới rồi. Lom, chị lo quá. Hai người có an toàn không? Dạ, cả em và cô Blue đều an toàn. Câu trả lời của Wayo làm Nam, chị gái thứ hai của cô, thở phào nhẹ nhõm. Không thường xuyên Nam bộc lộ khía cạnh lo lắng như vậy, nhưng tình hình hiện tại đủ để làm cô ngồi không yên. Mọi người chắc đã biết về cô Blue qua chị Dinh rồi. Cô Blue, đây là chị Nam, chị thứ hai của tôi. Người kế bên là Lada, vợ của chị Nam. Và đây là Phai, em gái út của tôi. Chúng tôi rất vui được gặp mọi người và cảm ơn tất cả vì đã giúp đỡ tôi. Không có gì đâu thưa công chúa. Chúng tôi sẵn lòng giúp đỡ ngài. Không cần phải khách sáo với tôi đâu. Mọi người cứ tự nhiên nhé. Catherine đáp lại với nụ cười nhẹ nhàng, đưa mắt nhìn những người thân của Wayo. Cô ngồi xuống cùng họ, lắng nghe và thảo luận về kế hoạch tiếp theo đề xuất của trung úy. Catherine tin tưởng Wayo hoàn toàn, quyết tâm làm theo mọi chỉ dẫn mà không chút do dự, bởi lẽ cô đã chọn đặt niềm tin vào người này một cách tuyệt đối, bất kể kết quả ra sao. Cô sẽ không hối tiếc khi đã chọn tin tưởng trung úy Wayo. Chị Dinh vừa gửi tin từ Athit rằng họ đã bắt được một kẻ tấn công công chúa trong vụ đụng độ hôm qua. Tên này hiện đang được điều trị vết thương tại bệnh viện, và Athit sẽ tự mình thẩm vấn. Chị ấy nghĩ rằng sẽ thu được thông tin hữu ích cho cô Blue. Em cũng hy vọng sẽ biết được gì đó, nhưng không dám mong đợi nhiều, chị Nam. Em chắc rằng dù cha có tra hỏi thế nào, bọn chúng cũng không khai ra người đứng sau từ Madeline đâu. Vậy chúng ta chẳng làm được gì ngoài việc tiếp tục lần trốn, chờ cơ hội gửi tin về cho đức vua Madeline sao? Đúng vậy. Tình thế của chị và cô Blue là như thế. Vì thế em muốn Phai sắp xếp sẵn lộ trình tiếp theo. Em đang gấp rút lo liệu, nhưng cần thêm 1-2 ngày nữa. Em sẽ thúc giục họ chuẩn bị nhanh nhất. Wayo đang họp với các anh chị em, bàn bạc kỹ lưỡng để luôn sẵn sàng đối phó với mọi tình huống. Ý của em là gì? Chị không hiểu. Bây giờ chị Lom đã tìm thấy điều mà chị ấy luôn tìm kiếm rồi. Dù vậy, Akima cũng không chắc rằng mối tình này sẽ trở thành một mối tình cấm kỵ giữa thường dân và một công chúa cao quý, hay liệu sự khác biệt về đẳng cấp có trở thành rào cản lớn hay không. Có lẽ nó sẽ kết thúc bằng nỗi thất vọng, hoặc nếu may mắn thì sẽ đạt được hạnh phúc. Nhưng điều đó phải để tương lai của trái tim hai người quyết định. Còn với tư cách là một người em gái, dù chưa từng khao khát tình yêu, Akima cũng không bao giờ muốn ngăn cản tình yêu của bất kỳ ai. Biển Hua Hin thật đẹp. Nếu công chúa thích biển, tại tập đoàn Hoa Thinh có nhiều cảnh đẹp hơn nhiều. Tôi muốn mời công chúa đến thăm một lần. Với tình hình hiện tại, có lẽ chúng tôi không thể nhận lời mời của cô Lada. Xin lỗi công chúa, tôi đã lỡ lời mà không nghĩ đến điều đó. Nhưng nếu mọi chuyện được giải quyết, tôi hứa sẽ đến tham quan khách sạn theo lời mời của cô Lada, giống như tôi đã hứa với cô Rose rằng sẽ quay lại Chiang Rai lần nữa. Tôi hy vọng sẽ có cơ hội được đón tiếp công chúa tại khách sạn một ngày nào đó. Đó sẽ là niềm vinh dự lớn lao cho tôi, chị Nam và tất cả nhân viên. Catherine nở nụ cười với cô Lada, người đã đón tiếp cô rất nhiệt tình, không khác gì cô Rose, người bạn mới của cô. Và giờ đây, cô cũng xem Lada như một người bạn nữa, dù chỉ vừa gặp nhưng có thể cảm nhận được sự vui vẻ, nhiệt tình và thân thiện của cô ấy. Đồng thời, cuộc gặp gỡ này ở Hua Hin khiến Catherine cảm thấy tò mò về một số điều nên cô lên tiếng hỏi. Ban đầu, chúng tôi không ngạc nhiên khi biết chị Dinh và cô Rose là một cặp. Nhưng khi gặp cô Lada và chị Nam, có phải mọi người trong gia đình đều yêu phụ nữ không? Ồ, không phải vậy đâu thưa công chúa. Tôi nghĩ là em gái Akima có lẽ không thích phụ nữ, thực tế là em ấy có vẻ không thích bất kỳ ai. Em ấy còn không quan tâm đến tình yêu hơn cả chị Nam nữa. Thế còn cô Wayo? Chị Lom thích phụ nữ. Chị ấy thích phụ nữ đẹp. Có lẽ đó là gu của chị ấy. Không giống như tôi với chị Nam hay chị Dinh với cô Rose, những người trước đây chưa từng thích ai. Vì thế, tôi không nghĩ việc hai người có tình cảm với nhau là điều gì kỳ lạ. Gu của cô Wayo sao? Đúng vậy. Mà công chúa hỏi chuyện này làm gì vậy à?
Chúng tôi chỉ trò chuyện thông thường thôi. Cô Lada đừng để tâm đến câu hỏi của chúng tôi. Catherine bảo rằng cô Lada không cần để tâm, nhưng tại sao cô ấy lại quan tâm đến câu hỏi này, cùng với câu trả lời mà Cholada đã trả lời rất thật lòng. Không biết câu trả lời đó có làm hài lòng người nghe hay không? Công chúa Blue. Công chúa đi đâu rồi? Trong nhà thì không thấy, ngoài nhà tìm cũng chẳng ra. Wayo lo lắng thốt lên sau khi vừa tiễn chị Nam và cô Lada về nhà. Trong khi đó, Agrima đã về trước một lúc. Khi quay lại nhà, không thấy bóng dáng của Catherine đâu. Tìm khắp quanh nhà cũng không thấy, cô bắt đầu lo lắng và cảm nhận có điều bất thường. Công chúa Blue, cô ở đâu? Có nghe tôi gọi không? Nữ trung úy tài ba bắt đầu sốt ruột, chuyển từ đi bộ sang chạy vội. Vì sợ rằng trong lúc cô sơ ý, đối phương đã bị bọn xấu lợi dụng sơ hở. Cô không muốn điều gì xấu xảy ra với người mình phải bảo vệ, với tư cách là người hộ vệ duy nhất. Công chúa Blue. Cô Wayo. Cuối cùng cũng tìm thấy cô rồi. Có chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì sao? Catherine lên tiếng hỏi khi thấy Wayo chạy về phía bờ biển nơi cô đang đứng ngắm hoàng hôn, thả lỏng tâm trạng khỏi những điều nặng nề. Nhưng sự gấp gáp của Wayo làm cô bất ngờ. Nữ trung úy dừng lại trước mặt và cau mày tỏ vẻ không hài lòng. Tại sao công chúa ra ngoài mà không báo cho tôi biết? Chúng tôi chỉ ra bờ biển gần nhà nghỉ một chút thôi. Tôi rất lo lắng. Đột nhiên không thấy cô đâu, tôi sợ rằng chuyện không hay đã xảy ra. Xin lỗi vì đã khiến cô lo lắng. Nhưng chúng tôi nghĩ khoảng cách này không có vấn đề gì. Chỉ cần để cô khuất khỏi tầm mắt là tôi đã lo lắm rồi. À, ý tôi là bây giờ tôi đang làm nhiệm vụ hộ vệ, nên phải bảo vệ cô từng bước một. Chúng tôi cảm ơn. Nhưng đừng lo lắng quá, chúng tôi đã hứa sẽ không chống lại chỉ thị của cô nếu nó liên quan đến an toàn của chúng tôi. Wayo thở phào nhẹ nhõm khi thấy Catherine vẫn an toàn, nhưng cô cũng nhận ra rằng vừa nãy vì quá sốt sắng nên đã quên giữ khoảng cách cần thiết. Vì vậy, cô lập tức lùi lại 2 bước để giữ đúng chuẩn mực. Vẫn còn giận tôi phải không? Hả? Công chúa nói gì vậy? Chuyện tôi từng nói không cần cô. Cô giận tôi vì chuyện đó đúng không? Không, không phải vậy đâu. Làm sao tôi dám giận công chúa được? Cảm giác riêng tư quay lại sau khi cả chị em của Wayo đã rời đi. Lúc này, hai người họ lại có thời gian cho riêng mình, như thể thế giới xung quanh chẳng còn ai khác. Wayo cuối cùng cũng có thời gian để nói về những lời mà công chúa Catherine đã để lại trong tình huống căng thẳng trước đó. Dù vậy, cô vẫn chưa có cơ hội để hỏi thêm bất cứ điều gì, và thực ra cô cũng không đủ can đảm để hỏi. Câu nói khi cần cô của Catherine mang ý nghĩa gì, cô vẫn không thể hiểu rõ. Thề có trời đất, dù đã hơn 24 giờ trôi qua kể từ khi nghe câu nói làm trái tim cô xao xuyến, Wayo vẫn không thể xóa nó khỏi tâm trí đầy bối rối của mình. Ban đầu cô đứng cạnh tôi ở đây, nhưng sau đó, khi nhớ ra rằng vẫn còn giận tôi, cô đã lùi ra xa hơn. Vậy thì công chúa đã hiểu nhầm rồi, vì tôi không lùi lại vì giận mà là vì một lý do khác. Tôi có thể biết lý do đó của cô không, Wayo? Vì sự phù hợp. Catherine lắng nghe câu trả lời ngắn gọn ấy nhưng vẫn chưa thể hiểu hết. Nhìn thấy gương mặt thoáng nét băn khoăn của công chúa, Wayo giải thích thêm. Công chúa là người thuộc hoàng gia, còn tôi chỉ là một thường dân. Giữa chúng ta giống như có một ranh giới được vạch ra. Đây là ranh giới của sự phù hợp sao? Wayo nhìn Catherine, người đang chăm chú lắng nghe lời mình nói, rồi cúi xuống vạch một đường trên cát bằng một nhánh cây. Đường kẻ ấy tuy không thẳng, hơi ngoằn ngoèo vì được vẽ qua loa, nhưng nó như biểu tượng cho bức tường phân chia sự phù hợp mà Wayo không bao giờ có thể vượt qua. Dù cô tài giỏi hay bản lĩnh đến đâu, vị công chúa cao quý sau bức tường ấy vẫn luôn ở một nơi mà cô không thể chạm tới. Đúng vậy. Đây là ranh giới mà tôi không thể vượt qua. Vì vậy, từ giờ trở đi, giữa tôi và công chúa, tôi sẽ bước qua nó. Wayo mở to mắt, sững sờ và hoàn toàn bất ngờ. Cô không biết phải làm gì khi nhìn thấy Catherine dễ dàng bước qua ranh giới ấy, tiến lại gần và đứng ngay bên cạnh cô, khoảng cách giữa họ không hề xa hơn so với lúc cô lỡ quên giữ khoảng cách. Vậy có nghĩa là giờ đây cô đã trở lại đứng cạnh tôi như trước rồi. Trong 1-2 ngày tới, có thể tôi sẽ phải lên đường một lần nữa. Ta đã biết rồi,
ta sẽ chuẩn bị sẵn sàng. Blue, cô không muốn hỏi tôi rằng tôi sẽ đưa cô đi đâu sao? Bởi vì ta tin tưởng vào quyết định của cô, Wayo. Ta sẽ đi cùng cô đến bất cứ đâu. Công chúa Catherine khẳng định chắc chắn theo ý đã định, bởi nàng đã chọn đặt niềm tin vào Wayo. Nàng sẵn sàng làm theo kế hoạch mà người cảnh sát đã vạch ra để bảo vệ sự an toàn của mình. Trong lúc chờ sự liên lạc từ ngài Watit, người đang cố tìm kiếm một người đáng tin cậy ở Madeleine để mang tin dữ từ Thái Lan đến báo cho vua cha, Catherine nhấn mạnh rằng ngay cả thư ký hoàng gia như ngài Antoine, cha của Henry, kẻ cùng phe với Grace, nàng cũng không thể tin tưởng nữa. Vì vậy, nàng mong muốn tìm cách báo tin trực tiếp đến vua cha mà không qua trung gian, hoặc nếu không, nàng sẽ tìm cách liên lạc với Karel, thái tử thứ hai và cũng là em trai của nàng. Bởi nếu chẳng may nàng gặp bất trắc trước phe nổi loạn, Catherine tin chắc rằng Karel có thể cai trị Madeleine một cách xuất sắc mà không làm nàng thất vọng. Ăn sáng thôi. Tôi đã nói gì sai sao? Không đâu, Blue. Cô ăn đi, vì sau bữa sáng chúng ta còn nhiều việc phải làm. Wayo liếc nhìn khuôn mặt thanh tú của nàng công chúa đang gật đầu một cách ngoan ngoãn, rồi tiếp tục bữa sáng tại căn biệt thự ven biển. Hôm qua, Catherine đã làm trái tim cô loạn nhịp và xáo trộn với những lời nói rằng nếu khoảng cách giữa họ là rào cản, công chúa sẽ sẵn sàng hạ mình để vượt qua. Đó có thể chỉ là một câu nói thoáng qua của Catherine, nhưng với người nghe như Wayo, nó lại khơi lên những hy vọng mơ hồ. Dẫu vậy, Wayo chọn cách vứt bỏ những mộng tưởng ấy và tự nhủ phải nhanh chóng trở về với thực tế. Ít nhất, nếu không để trái tim trôi xa, cô sẽ không phải đau khổ với những từ như không xứng đáng hay không thể nào, những điều khiến cô không thấy con đường nào để họ có thể sánh bước bên nhau. Cô cũng không biết mình còn được phép ở bên Catherine bao lâu nữa. Wayo, cô đưa tôi ra đây để làm gì? Catherine hỏi sau khi ăn sáng xong. Đến gần trưa, Wayo dẫn nàng đi dạo đến bờ biển gần biệt thự, nhưng nàng vẫn chưa hiểu ý định của người cảnh sát. Xung quanh chỉ có hai người bên bờ biển tĩnh lặng. Tôi muốn dạy Blue cách tự vệ. Cô muốn dạy tôi tự vệ sao? Đúng vậy, tôi sẽ dạy cô cách sử dụng súng. Wayo giải thích và đưa khẩu súng lục đã chuẩn bị sẵn cho Catherine. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, cô chưa nạp đạn, mà muốn nàng công chúa quen với việc cầm súng trước. Bây giờ cô thử cầm súng theo cách cô cảm thấy thoải mái nhất đi. Như thế này có đúng không? Cho phép tôi nhé. Wayo nói và nhẹ nhàng đặt tay lên đôi tay mềm mại của Catherine, giúp nàng điều chỉnh tư thế cầm súng, cách đứng vững, và cả cách duỗi hai tay thẳng về phía trước. Cô thử nhắm vào mục tiêu đi. Vì đây là lần đầu tiên, tôi khuyên cô không nên bắn bằng một tay, mà hãy dùng cả hai tay để giữ súng ổn định. Cô hiểu ý tôi không? Tôi hiểu rồi. Nếu vậy, bây giờ hãy thả lỏng, rồi thử nhắm như tôi đã chỉ dẫn lúc nãy. Tôi có thể nhắm luôn được không, Wayo? Được, cô cứ thử đi. Wayo gật đầu. Lần này, Catherine làm theo hướng dẫn một cách khéo léo, tư thế nhắm bắn chắc chắn và ổn định, khiến Wayo bất ngờ khi nàng học rất nhanh chỉ sau một lần hướng dẫn. Như thế này đã đúng chưa? Đúng rồi, Blue. Cô giỏi lắm. Vậy là bây giờ tôi đã biết bắn súng rồi sao? Catherine vui mừng khi học được kỹ năng tự vệ, nhưng Wayo lắc đầu mỉm cười. Nàng hiểu rằng chỉ biết cầm súng và nhắm bắn thôi vẫn chưa đủ để gọi là biết sử dụng súng. Lần này tôi sẽ để cô thử bóp cò thật, để cảm nhận lực đẩy khi bắn đạn. Nó có nguy hiểm không, Wayo? Không sao đâu, tôi sẽ ở đây và đảm bảo an toàn cho cô. Nhưng nếu tôi làm sai, cô đừng trách tôi nhé. Tôi sẽ không trách cô đâu, Blue. Nếu cô làm sai, chúng ta chỉ cần học lại từ đầu thôi. Nếu tôi giỏi hơn, tôi sẽ có thể tự bảo vệ mình và bảo vệ cô nữa, Wayo. Blue không cần bảo vệ tôi đâu, bởi vì nhiệm vụ bảo vệ cô mới là trách nhiệm của tôi. Ngài đã hy sinh nhiều thứ để bảo vệ ta. Vậy hãy để ta đáp lại và bảo vệ ngài Wayo theo cách mà ta có thể làm được không? Nếu vậy, ngài hãy tiếp tục tập trung học nhé. Wayo cắt ngang câu chuyện, khi những lời đối thoại khiến cô bất giác dao động thêm một lần nữa. Cô từng nghĩ rằng bản thân là một huấn luyện viên tình yêu khi không muốn bước vào cuộc chơi. Nhưng cả cuộc đời, dù đã trải qua bao nhiêu sân đấu, cô chưa bao giờ mất kiểm soát như thế này. Không giống như lần này, khi mà sự hiện diện của Catherine, người ở trước mặt cô, lại khiến trái tim cô bối rối đến vậy.
Được rồi, tư thế đứng và cách cầm súng đã đúng. Tiếp theo, ngài chỉ cần đặt ngón trỏ vào cò súng. Lần đầu, tôi sẽ hỗ trợ để ngài làm quen. Tôi sẽ đếm từ 1 đến 3, và khi đến 3, ngài có thể bóp cò. Ta sẽ cố gắng. Để đảm bảo an toàn, tôi xin phép được hỗ trợ ngài, thưa công chúa. Vị cảnh sát tài giỏi lên tiếng xin phép khi nhận thấy vẻ lo lắng trên khuôn mặt của đối phương. Cô nhẹ nhàng di chuyển đến đứng phía sau, đặt tay mình để đỡ lấy đôi bàn tay mềm mại của công chúa Catherine, chỉnh tư thế đứng, đồng thời hỗ trợ cả hai cánh tay của ngài. Mặc dù cô cố tình giữ một khoảng cách để không khiến đối phương cảm thấy khó chịu, nhưng sự tiếp xúc này vẫn khiến trái tim cô không ngừng đập mạnh. 1, 2, đoàn. Chưa kịp đếm đến 3, công chúa Catherine đã bóp cò vì sự mất thăng bằng. Lực giật từ phát súng khiến đôi tay ngài rung lên. Catherine nhanh chóng quay mặt lại phía sau vì kinh ngạc, gần như chạm vào gương mặt của người đứng đằng sau. Khoảng cách giữa hai người chỉ còn là một hơi thở mong manh, chưa đầy 1 cm. Trong khi đôi tay mềm mại của công chúa vẫn đang run rẩy, Weo nhanh chóng giữ lấy khẩu súng để tránh nó rơi xuống đất gây nguy hiểm. Nhưng vào khoảnh khắc ấy, cô không chắc điều gì khiến Catherine bất ngờ hơn, tiếng nổ từ phát súng hay sự gần gũi giữa hai người, như thể thời gian đã ngừng lại trong giây lát. Biển khơi dường như đứng yên, không còn gợn sóng xô bờ. Cơn gió mát lạnh trở thành luồng hơi nóng bao quanh hai người. Dưới ánh mặt trời rực rỡ, cả thế giới dường như chỉ còn lại họ. Trong đôi mắt sáng long lanh của công chúa, chỉ có hình ảnh phản chiếu của người cận vệ khiêm nhường. Và trong ánh nhìn sâu thẳm của Weo, chỉ tồn tại hình bóng của người phụ nữ cao quý nhất Madeleine, người không ai có thể sánh bằng. Chị Lom, cô Catherine, hai người ở đây à? Phải. Đang làm gì thế? Em tìm khắp nhà mà không thấy. Chị đang dạy cô Catherine bắn súng. Hôm nay ngừng học đi, ngài mệt rồi. Catherine cắt ngang, giọng nói có vẻ khác lạ hơn thường ngày. Ngài rời đi nhanh chóng, để lại Weo với những bước chân đầy lo lắng muốn đuổi theo. Nhưng trước khi cô kịp đi, Phai đã chặn lại, nhìn cô với vẻ mặt đầy ẩn ý. Phai, có chuyện gì nói trong nhà đi. Chị phải theo ngài Catherine. Phải vậy chứ, chị Lom. Em đang nói gì vậy? Chị hiểu mà. Nguy hiểm thì vẫn phải thử. Đừng ngạc nhiên. Là chị em với nhau bao nhiêu năm rồi, làm sao em không nhìn ra được? Weo lặng người nhìn em gái mình. Phai là người gần gũi cô nhất, vì tuổi tác của hai người không cách biệt nhiều. Họ có thể tâm sự mọi chuyện, từ những mối tình thoáng qua đến những lần cô bị từ chối tình cảm. Nhưng câu chuyện về Catherine là điều duy nhất cô chưa từng dám nói với ai, kể cả Phai. Em sẽ không ngăn cản hay cảnh báo chị như chị Jin và chị Nam đâu. Sao lại không? Con người không cần suy nghĩ quá nhiều, chị lo mà, sống vui mỗi ngày là được rồi. Tương lai còn chưa tới, nghĩ nhiều chỉ thêm đau đầu, mất thời gian. Cảm ơn em. Ít ra chị cũng có em ủng hộ. Nếu chị Lom đã tìm thấy tình yêu, hãy yêu hết mình. Đời người không ai biết trước điều gì, ai cũng chỉ có hôm nay để sống. Nếu hôm nay muốn yêu, thì cứ yêu thôi. Ít nhất sau này không phải hối tiếc. Em biết không, những lời của em như vừa mở khóa một điều gì đó trong lòng chị. Weo cười nhẹ, trong giọng nói mang theo vô vàn suy tư. Nhưng những lời của em gái đã giúp cô phá bỏ rào cản trong tim và thôi thúc cô tiến về phía công chúa, người sẵn sàng vượt qua mọi giới hạn để đến bên cô. Dừng ngay, chị Lom mà yếu đuối là em không quen đâu. Nào, lại đây chị ôm em một cái, em gái yêu quý. Không. Tránh xa em ra. Và nếu chị đã chọn con đường này, em chỉ mong rằng cả chị và cô Catherine sẽ an toàn, vượt qua mọi hiểm nguy mà không mất mát gì. Chị hứa với em được không? Chị sẽ cố gắng hết sức. Cô Catherine, đã chuẩn bị xong chưa? Ta không có nhiều đồ dùng đâu, ngài Weo. Ngày mai trước khi lên thuyền, tôi sẽ đưa ngài đi mua thêm đồ. Ngài sẽ tự chọn những thứ mình thích. Nếu kẻ xấu tìm thấy chúng ta thì sao? Chúng ta có thể sử dụng những thứ mà cô Rose và cô Lada đã mua cho mà. Chúng ta có thể sử dụng những thứ mà cô Rose và cô Lada đã mua cho mà. Catherine lên tiếng hỏi với vẻ lo lắng, vì cô không chắc liệu việc tự mình đi mua sắm ở cửa hàng trong khu dân cư có thể để lại dấu vết cho bọn người xấu phát hiện và gây nguy hiểm thêm hay không.
Vì vậy, hầu hết những vật dụng cần thiết khi ở Chiang Rai, cô đã nhờ cô Rose và cô Lada giúp mua hộ thay vì tự mình đi chọn mua. Nhưng nơi tiếp theo chúng ta sắp đến khá biệt lập. Nếu không chuẩn bị đầy đủ đồ dùng, cô Blue sẽ gặp khó khăn khi ở đó. Là nơi khỉ ho cò gáy sao? Là một hòn đảo tư nhân. Nơi đó là nhà của cô Phai à? Là một trong những tài sản kinh doanh của ông trùm Aka. Phai là người tiếp quản lý. Ông Aken, cha của Phai, sở hữu nhiều tài sản như mỏ khoáng sản, rừng cọ, rừng cao su, và cả các doanh nghiệp khác, bao gồm hòn đảo tư nhân này. Có thể nói ông ấy là một đại gia ở Surat Thani. Wayo kể qua về kế hoạch điểm đến tiếp theo để công chúa Catherine biết. Sau khi cả hai đã trú tại Huhin được 2 đêm, sáng sớm ngày mai họ sẽ phải khởi hành tới Surat Thani theo lịch hẹn với Phai, người đã ghé qua thông báo tình hình. Tôi lo sẽ gây rắc rối cho những người ở đó. Cô Blue không cần lo lắng. Lần này, bọn người xấu có lẽ sẽ khó lần ra dấu vết, bởi hòn đảo tư nhân mà chúng ta sắp tới chỉ có vài hộ dân làm nghề chài lưới nhỏ, không đón khách du lịch hay người ngoài. Việc đi lại cũng chỉ có thể thực hiện qua đường thủy mà thôi. Catherine lắng nghe và suy nghĩ theo những gì được kể. Dù chưa thể hình dung rõ hòn đảo tư nhân đó trông như thế nào, cô tin rằng ngày mai, khi đến nơi, mọi thắc mắc sẽ được giải đáp. Giờ thì cô Blue nên đi nghỉ ngơi. Chỉ vài tiếng nữa chúng ta phải lên đường rồi. Còn cô Wayo thì sao? Tối nay tôi sẽ không ngủ, còn nhiều thứ cần chuẩn bị. Vậy tôi sẽ nhắm mắt nghỉ ngơi một chút và sẽ dậy sớm chuẩn bị, Catherine nói. Wayo lặng lẽ nhìn người được mình bảo vệ bước đi. Khi chỉ còn lại một mình, cô không thể ngừng nghĩ về sự kiện xảy ra sáng nay. Khoảnh khắc gần gũi vô tình khiến tim cô đập loạn, dù mọi chuyện đã qua được một thời gian. Thái độ bất thường của Catherine cũng không qua mắt được cô, khi cả ngày công chúa dường như cố tránh né ánh mắt cô. Tình huống ấy, không khác gì hôm qua, khi nghe công chúa nói sẽ chủ động đến gần cô. Wayo cũng đã mất tự chủ suốt đêm hôm đó. Chúng tôi cứ thay nhau mất bình tĩnh thế này. Thực tế, Catherine không nói gì với cô từ khi Phai ghé qua nhà thông báo lịch trình vào buổi chiều, và cả hai chỉ thực sự trao đổi vào bữa tối, khi bàn về kế hoạch sáng mai. Nhưng mọi giây phút bình yên đều trôi qua chóng vánh. Khi Wayo nghe thấy âm thanh bất thường của động cơ xe dừng lại gần đây, mặc dù không nhìn thấy ánh sáng đèn pha, cô chắc chắn có kẻ không mong muốn đã tìm được nơi này. Cô Blue, chúng ta phải rời khỏi đây ngay bây giờ. Không còn thời gian nữa. Có chuyện gì vậy, cô Wayo? Bọn người xấu đã tới đây. Mau đi theo tôi. Wayo nhanh chóng đeo 2 ba lô lên vai và buộc phải để lại những thứ không thể mang theo, vì không đủ thời gian thu dọn. Cô quay lại nắm lấy bàn tay mềm mại của Catherine, kéo công chúa chạy ra lối sau căn nhà. Cô đã chuẩn bị từ trước cách đây 1 cây số, ở điểm hẹn, có chiếc xe mà Nam đã giấu sẵn, dùng để trốn thoát ngay khi có tình huống khẩn cấp. Phải tìm ra công chúa và con cảnh sát đó. Ai giết được chúng sẽ nhận thêm tiền thưởng. Trong nhà này không còn ai cả, đại ca. Tìm quanh đây xem. Nếu đồng bọn chúng thấy dấu hiệu dừng lại ở đây, chúng phải ẩn nấp đâu đó gần đây thôi. Cửa sau bị mở và có dấu chân, đại ca. Chúng phát hiện và bỏ trốn rồi. Còn đứng đó làm gì? Mau đuổi theo, đồ ngu. Tên cầm đầu bọn lính đánh thuê giận dữ chửi bới. Chúng luôn đến chậm hơn công chúa Catherine và Wayo một bước. Chị Wayo, cô Blue, cả hai đều an toàn chứ? Phai, tôi và cô Wayo đều an toàn. Không ai bị thương. May mà kịp nhận ra và rời đi trước khi chúng đến. Sau khi thoát khỏi căn nhà, Wayo và Catherine đã tới bến cảng ở Surat Thani vào rạng sáng, sớm hơn giờ hẹn ban đầu vài tiếng. Phai đã chuẩn bị sẵn thuyền để họ tiếp tục lên đường. Nhưng ánh mắt của Wayo vẫn không khỏi cảnh giác và lo lắng cho chặng đường phía trước. Ta cảm ơn bạn, Khung Phai. Catherine cất lời cảm ơn Khung Phai vì đã giúp liên lạc và sắp xếp hành trình đến nơi tiếp theo, sau khi Huhin không còn là nơi an toàn cho cô và Khung Wayo nữa. Cậu chủ, thuyền đã sẵn sàng rồi à? Chú Dốt, giúp tôi đưa hai người họ đến nơi an toàn nhé. Vâng, cậu chủ. Tôi sẽ báo cho Khung Bung Sân như cậu dặn. Nhớ giữ kín chuyện này nhé. Tôi hứa sẽ không nói cho ông chủ biết đâu à. Nhanh lên thuyền đi, Telom,
Khung Blue. TE đi trước nhé. Bảo trọng nhé, Phai. Pelom, anh và Khung Blue nhớ tự chăm sóc bản thân nhé. Nếu có tin tức gì, em sẽ nhờ người báo cho hai người. Wayo gật đầu đáp lại và tạm biệt em gái trước khi bước lên chiếc thuyền đuôi dài, đồng thời đưa tay ra để giúp Catherine bước lên theo. Wayo cũng cẩn thận chuẩn bị sẵn thuốc chống say sóng vì trước đó cô đã hỏi và biết rằng Catherine chưa từng ngồi thuyền nhỏ bao giờ. Khung Blue, ổn không? Ngồi thoải mái chứ? Tôi không sao, Wayo. Nếu thấy không ổn thì phải nói tôi nhé. Cô cảnh sát chăm chú nhìn gương mặt dịu dàng của Catherine, người chỉ khẽ gật đầu đáp lại. Trong khi đó, chiếc thuyền đang rẽ sóng trên đại dương mênh mông, đưa họ đến một điểm đến mới. Hình ảnh của Arima phía sau dần trở nên nhỏ bé rồi biến mất. Tuy nhiên, bóng dáng của người bên cạnh vẫn rõ nét hơn bao giờ hết, đặc biệt là trong ánh mắt của Wayo, người luôn để ý và lo lắng cho Catherine từng chút một. Kìa, đến nơi rồi. Đó là chiếc thuyền chở khách của cô chủ tới đảo. Xin mời đi lối này à. Wayo để chú dốt đi trước, trong khi cô tập trung giúp đỡ Catherine, người cảm thấy chóng mặt vì say sóng. Mặc dù đã uống thuốc, tình trạng của cô vẫn chưa cải thiện nhiều. Vì vậy, Wayo quyết định dìu Catherine đi để tránh việc cô bị ngã hay gặp bất kỳ sự cố nào. Khung Blue, có ổn không? Tôi thấy đỡ hơn chút rồi. Đi chậm thôi, không cần vội. Catherine gật đầu, từ tốn bước đi cùng Wayo. Cả hai tiến đến chỗ nhóm người đang đứng chờ sẵn. Phía trước, chú dốt đã đi trước đón tiếp. Một số cư dân trong làng chài trên hòn đảo nhỏ này bước lên và bắt đầu tự giới thiệu khi nhìn thấy họ. Xin chào, tôi tên là Bunsen, trưởng làng ở đây. Chào mọi người. Cậu chủ dặn chúng tôi chăm sóc các vị thật chu đáo. Chúng tôi rất vui mừng chào đón hai người. Tôi tên là Faka, là vợ của anh Bunsen. Rất vui được gặp mọi người. Catherine nhẹ nhàng trả lời, giữ thái độ lịch sự. Cô nhận ra sự thân thiện từ những người dân trên đảo. Khi được hỏi về tên, cô định trả lời nhưng Wayo nhanh chóng chen ngang để tránh tiết lộ danh tính thật của Catherine. Ta tên là Bác Pha. Đây là Bác Pha. Gọi ngắn gọn là Khung Pha cũng được. Wayo nghĩ ra một cái tên mới để đảm bảo an toàn cho Catherine, lấy cảm hứng từ nghĩa tên Blue trong tiếng Thái. Catherine có vẻ ngạc nhiên một chút nhưng ngay lập tức đồng ý. Còn cô thì sao, tên là gì? Tôi là Win. Catherine nhanh chóng nghĩ ra một cái tên khác để giúp Wayo, giống như cách Wayo đã làm cho cô. Điều này khiến những người xung quanh không nghi ngờ hay thắc mắc gì thêm. Cô Win. Lại là cô nữa. Win đã bảo bác Pha gọi mình là gì? Chỉ Win thôi. Đúng vậy, cứ gọi là Win. Nếu cứ gọi cô, tôi, mọi người trên đảo sẽ thắc mắc tại sao chúng ta lại xa cách như thế. Bác Pha, giúp tôi chút. Catherine gọi tên mới của Wayo một lần nữa, sau khi cô đã làm quen với việc bỏ từ cô trong cách xưng hô. Còn Wayo thì cố gắng tập gọi cái tên giả của Catherine để quen miệng hơn. Cả hai đã thỏa thuận rằng việc thay đổi cách xưng hô sẽ giúp tránh sự nghi ngờ từ người dân trên đảo. Bác Pha muốn Win giúp gì? Mà sao còn chưa đi tắm? Win, đi với mình qua đây. Wayo mỉm cười rồi bước theo nàng công chúa cao quý đang vẫy tay gọi với vẻ đầy dễ thương. Cô vừa đồng ý để Catherine đi tắm trước, còn mình sẽ sắp xếp hành lý và chuẩn bị chỗ ngủ cho nàng. Nhưng chưa đầy 5 phút sau, nàng công chúa đã quay lại để nhờ vả. Chuyện gì vậy? Trong phòng tắm có vấn đề gì à? Cô cảnh sát bước vào kiểm tra nhà tắm bên ngoài khu nhà nghỉ, nơi được làm bằng tre với mái lợp lá, tuy đơn giản nhưng kín đáo. Sau khi quan sát khắp nơi, Wayo không thấy bất kỳ sự cố hay động vật đáng sợ nào có thể khiến nàng công chúa hoảng sợ. Trong phòng tắm chẳng có gì bất thường cả. Chúng ta phải múc nước từ thùng này để tắm sao? Đúng vậy, bác Pha chỉ cần múc nước từ bể để tắm thôi. Win, mình không tắm được. Tại sao? Lạnh quá. Wayo không kìm được tiếng cười khi thấy nét mặt nhăn nhó đáng yêu của nàng công chúa. Đây là lần hiếm hoi cô chứng kiến công chúa của Madeline, người luôn giữ vẻ đoan trang, giờ lại nhõng nhẽo vì nước quá lạnh. Trước đây, dù ở nơi tạm bợ,
Catherine vẫn luôn có đầy đủ tiện nghi như máy nước nóng hay điều hòa. Nhưng trên hòn đảo này, chỉ có điện năng lượng mặt trời được dùng hạn chế, không có internet và thiếu các thiết bị hiện đại khác. Có lẽ đây là lý do người của Akima đã chọn nơi này làm nơi ẩn náu an toàn. Bác Pha ngồi đợi nhé. Để Win đi đun nước nóng cho. Tôi không muốn phiền. Win chỉ cần chỉ cho tôi phải làm gì thôi. Vậy cùng đi. Nhưng Win sẽ không để bác Pha tự đun nước đâu, nguy hiểm lắm. Để tôi làm. Vậy tôi đi làm gì? Cứ đứng đó cổ vũ Win là được. Wayo nói theo cảm xúc thật của mình mà không giấu giếm. Như cô từng nói với Catherine, thời gian trên đảo này là lúc cô lắng nghe trái tim mình nhiều hơn và tạm gác lại lý trí. Cô muốn tận hưởng những khoảnh khắc hạnh phúc nhỏ nhoi này và lưu giữ nó mãi mãi. Ngay ngày đầu tôi đã trở thành gánh nặng cho Win rồi. Không sao, Win sẵn lòng mà. Sẵn lòng bước bên cạnh nhau dưới bầu trời hoàng hôn yên bình của hòn đảo nhỏ. So với sự náo nhiệt nơi phố thị, không gian nơi đây thật tĩnh lặng và riêng tư. Trong sự yên bình này, điều duy nhất rõ ràng hơn cả là tiếng lòng của Wayo. Liệu trái tim của nàng công chúa cao quý có cùng nhịp đập với cô hay không? Thình thịch, thình thịch. Bác Pha, Win đã chuẩn bị chỗ ngủ xong rồi. Ta cảm ơn. Có thể sẽ không thoải mái lắm, nhưng tấm đệm này chắc sẽ giúp được phần nào. Wayo thử nhấn nhẹ lên tấm đệm không dày lắm được đặt trên chiếc giường tre, giống như các bức tường xung quanh của căn nhà này. Dù không có điều hòa hay thiết bị tiện nghi nào, gió biển đêm thổi qua cửa sổ đang mở chắc chắn sẽ làm không khí trở nên dễ chịu và mát mẻ hơn. Bác Pha thử nằm xem nhé, để tôi giăng màn cho. Thế còn Win thì sao? Win làm sao cơ? Win sẽ ngủ ở đâu? Catherine hỏi Wayo với vẻ lo lắng sau khi cô ngồi xuống chiếc giường đơn sơ lạ lẫm này, thấy vị cảnh sát đang bận rộn chuẩn bị mọi thứ chu đáo, bao gồm cả việc giăng màn chống muỗi. Chắc là ở góc này, hoặc không thì tôi sẽ ngồi ngủ trên ghế. Bác Pha buồn ngủ rồi thì cứ nghỉ đi, đừng lo cho Win. Làm sao mà tôi không lo cho Win được chứ? Ta là nguyên nhân khiến Win phải vất vả như vậy. Đừng suy nghĩ nhiều quá. Win đã nói rồi mà, tôi sẵn lòng giúp. Dù phải chịu vất vả hơn nữa, Wayo cũng sẵn lòng bảo vệ công chúa Catherine an toàn, cho đến khi cô có thể trở về đòi lại ngai vàng của Madeline. Khi đó, nhiệm vụ của vệ sĩ bất đắc dĩ như cô cũng sẽ kết thúc. Tôi không muốn mình thoải mái mà lại để Win phải chịu khổ. Bác Pha định làm gì vậy? Win vào đây nằm chung đi. Nhưng mà... Wayo lặng người, hoàn toàn bối rối khi Catherine mời cô lên nằm chung giường một cách tự nhiên. Nhưng chính cô lại không biết nên từ chối thế nào, hoặc nếu chấp nhận thì liệu có bị xem là người không biết trên dưới hay không. Tôi cho phép. Nếu Win ở ngoài cả đêm, chắc sẽ bị muỗi hút máu hết mất. Catherine, nhưng như thế không đúng. Cô biết cô là ai, và tôi là ai. Tôi biết rõ chứ. Nhưng ở đây, tôi là bác Pha, không phải Catherine hay một công chúa cao quý nào cả. Cô cũng biết mà, cô đã nói muốn trở thành Win, phải không? Hay cô quên mất rồi? Không, tôi không quên điều chúng ta đã nói tối nay. Ở đây, tôi muốn xem Win là người cô thân nhất của tôi. Dù muốn phản bác rằng cô chưa từng nghĩ sẽ làm cô thân của công chúa Catherine, như Rose hay Lada đã trở thành chị mới của Catherine, nhưng Wayo không đủ can đảm để thừa nhận rằng cô mong muốn hơn thế. Trong trái tim cô, sự rõ ràng về tình cảm đặc biệt dành cho công chúa là điều không thể chối cãi. Tôi muốn nghỉ ngơi rồi. Công chúa Catherine cắt ngang câu chuyện, nhẹ nhàng nằm xuống chiếc đệm, nhường một chỗ trống bên cạnh. Wayo lúng túng chui vào màn, di chuyển đến mép giường và nằm im, cố giữ khoảng cách tôn trọng người bên cạnh. Win ngồi ngủ không được đâu. Không sao đâu. Khi đã đi ngủ thì nên nằm xuống và nghỉ ngơi thật sự. Cuối cùng, Wayo đành từ từ nằm xuống, dù cảm giác ngượng ngùng và không quen khiến cô cứng đơ cả người. Nhưng dù Catherine nhấn mạnh rằng họ đang là những con người bình thường, không có tước vị hay địa vị gì, Wayo vẫn không thể ngừng nghĩ về sự khác biệt giữa họ. Bác Pha, chúc ngủ ngon. Tôi không muốn mơ gì cả. Vậy thì chúc bác Pha ngủ sâu và không mơ mộng. Win cũng vậy nhé. Nhìn gương mặt bình yên của Catherine khi cô nhắm mắt, Wayo cảm nhận rõ rằng, dù ở nơi xa lạ này, chỉ cần có cô ấy bên cạnh, mỗi ngày đều như một giấc mơ đẹp.
Chào chị Park Pha, em tên là Bua, con gái của chú Bung Song và cô Pha Kha. Rất vui được làm quen với em, Bua. Ôi, chị cứ gọi em là Bua thôi, không cần khách sáo như vậy đâu. Nghe cách nói kiểu thành phố em cảm thấy hơi buồn cười. Dù sao thì cũng cảm ơn em nhiều nhé, Bua. Ăn xong chị sẽ rửa bát rồi mang trả lại nhà em. Chị không cần vất vả vậy đâu, chị Win. Ăn xong cứ để đấy cho em. Nếu chị Win cần gì thêm thì cứ bảo em nhé. Hoặc nếu chỉ muốn gặp em thôi cũng gọi được luôn. Với chị Win thì lúc nào em cũng rảnh. Ở đây, chị cứ nghĩ đến em đầu tiên là được. Cô cảnh sát tài giỏi cười gượng với tình huống này. Dường như cô đang bị con gái của trưởng thôn theo đuổi dữ dội dù cô không hề có ý định tỏ vẻ quyến rũ gì. Chỉ vừa gặp mặt, Bua đã lập tức thân thiết, nắm tay nắm chân và như thể mở đường sẵn đến tận cửa nhà khiến cô cảm thấy lúng túng vô cùng. Park Pha, cô định đi đâu thế? Không ăn sáng trước à? Em xin phép nhé, Bua. Chị Win đừng quên hẹn tối nay ở nhà em nhé. Để chị trả lời em sau nhé. Wayo cắt ngang với vẻ bối rối, nhưng dường như tốc độ bước đi của cô vẫn chậm hơn sự nóng vội của công chúa Catherine, người đang bước đi nhanh đến mức cô suýt không đuổi kịp. Khi cô chạy theo kịp thì Catherine đã chuẩn bị đi tắm và thay một bộ đồ mới. Pada, cô định đi tắm à? Win thấy tôi đang làm gì đây? Nếu vậy, đợi một chút nhé. Để Win đun nước nóng. Không cần đâu. Sáng nay tôi không muốn tắm nước nóng. Ủa, sao vậy? Hôm qua cô còn nói là nước lạnh lắm mà. Bây giờ tôi đang nóng. Tắm nước lạnh sẽ tốt hơn. Rầm. Catherine đóng cửa phòng tắm một cách mạnh mẽ như thể đang bực bội. Nhưng trước khi cửa đóng, cô thoáng thấy vẻ mặt bối rối và không hiểu chuyện gì của Wayo. Trong khi đó, Catherine thở dài, tự hỏi bản thân về những cảm xúc kỳ lạ mà cô chưa từng trải qua trước đây. Rốt cuộc mình bị làm sao vậy? Tiệc chào mừng ta và Win à? Đúng vậy. Chú Bung Song nhờ Bu mời Win và Park Pha tới nhà ăn tối nay. Theo lễ nghi, chúng ta nên đi, phải không? Win nghĩ là tùy vào Park Pha thôi. Nếu cô không muốn đi, Win sẽ tìm lý do từ chối. Nếu tôi không đi, Win không thấy tiếc à? Wayo lắc đầu ngay khi nghe câu hỏi. Cô tiếc gì chứ? Thực ra, không đến bữa tiệc còn tốt hơn vì cô có thể ăn tối riêng tư cùng với Catherine giống như bữa sáng hôm nay. Không hề. Sao Win phải tiếc chứ? Vì nếu tôi không đi, Win sẽ không được gặp. Thôi, tôi đồng ý đi. Được rồi. Nếu Park Pha đồng ý, tối nay chúng ta sẽ đến nhà chú Bung Song. Catherine gật đầu đồng ý mà không nhắc đến chuyện cô suýt buột miệng. Dù sao, đó cũng là chuyện cá nhân và quyết định của Wayo. Vì thế, cô chọn cách nhận lời mời một cách lịch sự, như một vị khách đang được đón tiếp chu đáo. Biết rằng cô đã đồng ý đến dự tiệc, Wayo nở một nụ cười rạng rỡ, tràn đầy hạnh phúc. Win, tôi không có quần áo đẹp để mặc đi tiệc. Park Pha mặc gì cũng đẹp mà. Nhưng tôi cần tôn trọng gia chủ. Vậy đợi chút nhé. Hôm qua, cô Pha Kha mang một số bộ quần áo cũ đến, bảo là đồ từ thời trẻ. Nếu cô mặc vừa thì cứ lấy hết. Xem này, cái này rất hợp với Park Pha. Đây là cái gì? Người ta gọi là pha tung, váy dài truyền thống. Catherine nhận lấy thứ được gọi là pha tung từ Wayo và chăm chú quan sát với vẻ tò mò. Dù đây là lần đầu tiên cô nhìn thấy và đã biết tên gọi, nhưng cô không biết làm thế nào để mặc nó. Park Pha thử mặc váy này với áo trắng này nhé. Chắc sẽ hợp và thoải mái nữa. Win mặc thử cho tôi xem trước đi. Rồi tôi sẽ làm theo. Phải rồi, Park Pha chắc không biết cách mặc váy truyền thống. Để Win chỉ nhé. Làm thế này này, Park Pha thử làm theo đi. Khó quá. Tôi rối hết cả lên. Không khó đâu. Làm lại nhé. Thách thế này này. Wayo mỉm cười kiên nhẫn, cảm thấy vui trước sự tò mò đáng yêu của Catherine. Nhìn công chúa Catherine trong bộ váy pha truyền thống trên hòn đảo ven biển, Wayo không khỏi cảm thấy đây là một khoảnh khắc đẹp mà cô sẽ luôn ghi nhớ. Park Pha, cô thay đồ xong chưa? Tôi đang chuẩn bị ra đây.
Người thiếu úy tài giỏi đứng dậy đầy nhiệt tình và phấn khích sau khi nghe giọng nói dịu dàng từ phía bên kia cánh cửa nhà nghỉ, vì cô Blue đã nhờ cô ấy chuẩn bị trang phục cho bữa tiệc chào đón tại nhà của ông Bung Song. Trong khi cô chỉ mặc một chiếc áo ba lỗ thoải mái bên trong và khoác ngoài bằng một chiếc áo Hawaii không cài cúc, kết hợp với quần lửng giúp di chuyển dễ dàng. Wow, tôi đã đoán rồi, bộ đồ này chắc chắn rất hợp với cô, bác Pha. Nhìn cô mặc thật đẹp. Win nói thật hay không? Thật chứ. Người đẹp mặc gì cũng đẹp, giống như người ta nói móc treo đẹp thì treo gì cũng đẹp. Ta cảm ơn nhiều. Catherine nở một nụ cười nhẹ nhàng sau khi nhận được những lời khen không ngớt từ Win khi thấy cô lần đầu mặc chiếc váy sa rông kết hợp với áo trắng có nơ nhỏ phía trước và tay áo phồng nhẹ. Đây là lần đầu tiên trong đời cô có cơ hội mặc váy sa rông, và chiếc áo này được cô Rose chọn mua cho, nói rằng mặc vào sẽ trông đáng yêu như búp bê. Chúng ta đi luôn được chưa, bác Pha? Nếu không, cô Bu có thể sẽ đi mời lần thứ 2 mất. Gương mặt xinh đẹp của Catherine bỗng trùng xuống khi nghe câu nói tiếp theo từ Win. Có lẽ cô đã quên đi điều quan trọng mà mình từng bàn với cô Lada ở Hu Hin, rằng sở thích của Win là điều cô không nghĩ đến việc tìm hiểu hoặc can thiệp. Nhưng những lời khen của Win có lẽ chỉ là những lời nói đùa miệng hoặc sự ngọt ngào tự nhiên của cô ấy mà thôi. Có thể Win không chỉ khen mình để khiến cô ấy dao động, mà bất kỳ ai xinh đẹp cũng có thể nhận được những lời khen tương tự. Vì vậy, cô không nên để tâm đến những lời nói ngọt ngào của người này. Tự nhiên nhé, Win và bác Pha. Thực ra không chỉ hôm nay đâu, hai người có thể đến ăn tối tại nhà tôi bất cứ ngày nào. Ở đây chỉ có 3 người, bố, mẹ và con gái, có khách đến ăn chung cho vui cửa vui nhà. Chúng tôi cảm ơn lòng tốt của ông Bung Song. Không cần khách sáo đâu, bác Pha. Ở đảo này chúng tôi sống thoải mái lắm, chỉ có chưa đến 20 gia đình thôi. Mọi người ở đây giống như một gia đình lớn vậy. Catherine ăn tối tại nhà ông Bung Song, nơi chuẩn bị rất nhiều món ăn để đón tiếp họ, khác hẳn với những bữa ăn cô từng trải nghiệm trên đảo này. Nghe nói sau đó còn có cả món tráng miệng và đặc sản nổi tiếng. Win, ăn xong rồi ra ngoài đi dạo một chút nhé. Vâng, ông Bung Song. Người thiếu úy tài giỏi trả lời một cách dễ dàng khi nhận ra ông Bung Song có thể muốn báo tin gì đó về công việc. Và thực tế, bữa tiệc này có lẽ chỉ là một cái cớ của ông, người duy nhất trên đảo hiểu rõ tình hình, trong khi vợ ông và cô con gái dường như không hề hay biết. Bố định dẫn Win của con đi đâu vậy? Người lớn cần nói chuyện riêng, con lúc nào cũng tò mò như thế. Cô bác Pha, Win sẽ quay lại ngay nhé. Catherine gật đầu đồng ý trước khi nhìn Win đứng dậy đi cùng ông Bung Song. Nhưng khi cô vừa quay lại, cô đã thấy Bu vội vàng ngồi xuống cạnh mình, tận dụng ngay cơ hội khi chỗ của Win còn trống. Cô bác Pha xinh đẹp. Cô có việc gì với tôi? Bu muốn hỏi một chuyện về chị Win. Cô Bu muốn biết gì? Chị Win đã có người yêu chưa? Hoặc có thích ai chưa? Nếu có thì Bu sẽ rút lui. Nhưng nếu không thì Bu sẽ tiến tới, vì chị Win đúng là gu của Bu, như ý trung nhân xuất hiện trên đảo này. Tại sao cô lại hỏi tôi? Tôi nghĩ cô nên hỏi Win trực tiếp, như vậy tốt hơn. Nhưng cô thân với chị Win mà. Ai dám hỏi trực tiếp những chuyện như vậy chứ? Hỏi người gần gũi nhất sẽ tốt hơn. Thế nào, chị Win có ai chưa? Bác Pha, cô sao vậy? Không khỏe à? Win, tôi thực sự không biết. Tôi chỉ mời cô bác Pha uống một ly thôi, nhưng cô ấy đã như vậy rồi. Cô Paga đã cho bác Pha uống rượu thuốc à? Chỉ một ngụm thôi. Nhưng sau khi bác Pha uống xong, thì liền đổ bệnh như thế này. Win sẽ đưa bác Pha về nghỉ ngơi. Để Bua giúp chị Win nhé. Không cần đâu, Bua. Người của chị tự lo được. Có lẽ vì lo lắng và quan tâm đến người trông có vẻ không được khỏe, Wei-o không có thời gian suy nghĩ để nói chuyện nhẹ nhàng với người ít tuổi hơn. Lời cắt ngang dứt khoát của cô khiến Bua không dám bước lên giúp đỡ hay làm phiền nữa, chỉ còn cách để Wei-o dìu đỡ thân hình mảnh mai, mềm mại của công chúa. Catherine quay về nhà nghỉ một cách riêng tư. May mắn là nhà nghỉ của họ không quá xa. Thêm một chút nữa thôi là tới nhà rồi. Cố gắng chút nhé, về tới nơi sẽ được nghỉ ngơi. Đầu tôi đau quá, muốn nôn. Cô Belu. Wei-o vô thức gọi cái tên mà cô luôn cố tránh nhắc đến,
rồi vội vàng đến bên giúp xoa lưng cho người đang chịu đựng cơn nôn nao do tác dụng của rượu thuốc. Dọc đường, Catherine không ngừng tỏ ra mệt mỏi, và Wayo cũng chưa biết chuyện gì đã xảy ra để công chúa chấp nhận uống rượu thuốc mà bà Paga mời. Cô tự nhủ sẽ hỏi rõ ngọn ngành khi Catherine tỉnh lại và sức khỏe khá hơn. Cô Wayo, tôi không chịu nổi nữa. Nôn rồi mà vẫn chưa khá hơn sao? Cô Blue, nói cho tôi biết, cô thấy thế nào lúc này? Tôi bị bà Paga đầu độc. Cái gì? Trong ly đồ uống đó là chất độc giống như của Grace. Đôi mắt sáng trong của Wayo mở to kinh ngạc trước khi cô giấu đi nụ cười nhẹ bên khóe môi vì cảm giác bất lực. Đây là lần đầu tiên cô thấy một nàng công chúa say rượu. Và thật may mắn khi Catherine say rượu trong sự chăm sóc của cô, nếu không, cô sẽ không thể chịu nổi nếu Catherine đi làm những hành động đáng yêu này với ai khác. Cô Blue thật sự say rồi. Không phải Grace đầu độc cô đâu. Cái bà Paga cho cô uống không phải chất độc, mà là rượu thuốc. Nghỉ ngơi một lát, hết tác dụng rượu là sẽ ổn thôi. Tôi sắp chết rồi. Tôi sẽ chết vì độc tố này. Cô Wayo, tôi không qua nổi đâu. Tôi sẽ không để cô Blue xảy ra chuyện gì cả. Chúng ta đã cùng nhau vượt qua mọi khó khăn đến giờ này. Nếu cô không qua được, tôi cũng không qua được. Nhưng nếu sống, chúng ta phải sống cùng nhau. Tôi thật sự sẽ sống sót chứ? Đôi mắt ướt át hơn bình thường nhìn vào gương mặt người đối diện với sự nghiêm túc. Dù cảm thấy đầu óc quay cuồng như cơn bão cuốn qua, nhưng giọng nói trầm ấm, dịu dàng của ai đó vẫn thu hút sự chú ý và khiến Catherine tập trung lắng nghe. Sẽ sống chứ? Hoặc nếu đây thật sự là giây phút cuối cùng như cô nghĩ, có điều gì cô muốn làm mà chưa kịp làm không? Tôi muốn ở mãi chỗ này. Chỗ này mà Catherine muốn mãi ở lại là nơi nào? Wayo không kịp hỏi rõ, liệu đó có phải là hòn đảo riêng này, trước ngôi nhà nghỉ của họ, hay trong vòng tay của cô, nơi Catherine ngã vào vì mất thăng bằng, như một điểm tựa an toàn. Và câu nói cuối cùng ấy khép lại khi Catherine để ý thức của mình chìm vào giấc ngủ say. Vậy ai sẽ chịu trách nhiệm cho trái tim trung thành và đầy yêu thương của Wayo đây? Sau khi chìm vào giấc ngủ sâu cho đến khi hài lòng, công chúa Catherine, người bị ảnh hưởng bởi rượu thuốc, một đặc sản địa phương của hòn đảo, từ từ tỉnh dậy. Ánh mắt nàng chậm rãi mở ra, đón chào một buổi sáng mới với làn gió biển mát lành thổi qua khung cửa sổ được mở rộng. Nơi đó còn có một ngọn gió y khác, đang tựa đầu ngủ gục gần bên nàng, là ngọn gió mang lại cảm giác bình yên khi mỗi sớm mai thức giấc. Người đầu tiên nàng nhìn thấy lại là người ấy. Catherine chăm chú nhìn người ấy, vẫn còn đang đắm chìm trong giấc ngủ. Dáng vẻ có phần mỏi mệt cho thấy Wayo, người đó, chắc hẳn sẽ tỉnh dậy với cơ thể nhức mỏi vì đã trái lệnh của nàng. Mặc dù Catherine đã cho phép Wayo chia sẻ chiếc giường tại căn nhà này trong suốt thời gian hai người buộc phải trú ẩn trên hòn đảo riêng tư, nhưng người ấy vẫn ngồi canh chừng suốt cả đêm. Thực lòng, nàng muốn ngắm nhìn người ấy lâu hơn một chút, nếu ánh mắt nàng không vô tình dừng lại ở đôi bàn tay đang ấm áp nắm lấy tay nàng. Hay là nàng đã chủ động nắm tay người ấy trước? Catherine không rõ. Nhưng giờ khi đã tỉnh giấc, nàng muốn tìm cách rút tay mình ra một cách khéo léo nhất. Tuy nhiên, chỉ một cử động nhỏ cũng đủ khiến người có giác quan nhạy bén như Wayo lập tức tỉnh dậy. Cô tỉnh rồi à, Blue? Sao lại gọi ta như thế nữa? Wayo nhầm, phải gọi là Padapa mới đúng. Wayo khẽ lặp lại, cố định thần trong tình trạng nửa tỉnh nửa mơ. Đêm qua, sự say rượu của công chúa cao quý đã khiến cô lúng túng đến nỗi khó mà ngủ được. Không chỉ bởi cái ôm của Catherine khiến cô bối rối, mà cả những lời nói sâu sắc của nàng vẫn luôn lặp đi lặp lại trong tâm trí cô từ giây phút đầu tiên ánh mắt hai người giao nhau. Cô buông tay ta ra được không? Xin lỗi. Blue à không, Padapa, tôi xin lỗi vì thất lễ. Khuôn mặt xinh đẹp của Wayo hiện lên vẻ luống cuống, vội vàng thả tay nàng ra như sợ bị trách mắng. Nhưng Catherine không hề tức giận hay trách cứ. Wayo lúng túng đan tay vào nhau, cố gắng giữ thái độ lễ phép. Đêm qua đã xảy ra chuyện gì? Ta về đây bằng cách nào? Cô còn nhớ tới đoạn nào? Ta chỉ nhớ mang máng rằng bà Paga mời ta uống một loại đồ uống đặc trưng của đảo này. Đó chính là điểm bắt đầu khiến cô không còn nhớ gì nữa. Ta không nhớ được nhiều là do loại đồ uống đó sao? Đúng vậy, đó gọi là rượu thuốc, một loại rượu mạnh. Nếu không quen hoặc tửu lượng kém, rất dễ bị hạ gục.
Wayo, ta thực sự không biết đó là rượu. Nếu biết, ta đã không uống. Catherine cúi đầu như thể vừa nhận ra mình đã phạm phải một sai lầm lớn. Gương mặt nàng giờ đây trông như một đứa trẻ ngây thơ vừa mắc lỗi. Nhìn thấy biểu cảm ấy, dù muốn trách mắng, Wayo cũng không nỡ. Wayo có thể hỏi tại sao cô lại uống một thứ mà mình không biết rõ không? Ta sợ thất lễ. Bà Parker là người lớn, nếu ta từ chối, liệu bà ấy có buồn lòng không, khi đã chuẩn bị bữa tiệc đón tiếp ta một cách chu đáo? Không đâu. Từ nay, nếu có gì đó không an toàn, mà lại không có tôi ở bên, cô phải tìm cách từ chối. Cô cần tự bảo vệ bản thân. Vậy cô hãy ở bên ta luôn đi. Tôi biết. Nhưng ý tôi là nếu có lúc tôi không ở đó, ta muốn cô luôn bên cạnh ta, như cô đã hứa sẽ bảo vệ ta. Wayo không biết Catherine đang nói từ tận đáy lòng hay vẫn còn chịu ảnh hưởng của rượu thuốc. Nhưng câu nói ấy lại khiến trái tim cô, người vừa được nghỉ ngơi chưa bao lâu, lại xao động thêm lần nữa. Catherine dường như không nhận ra mọi hành động hay lời nói của nàng đều có sức ảnh hưởng mạnh mẽ đến người vệ sĩ khiêm nhường này. Wayo có thể hứa với ta không? Rằng cô sẽ không bao giờ rời bỏ ta. Tôi hứa. Tôi sẽ ở bên cô, cho đến khi cô không cần tôi nữa. Nếu đến ngày đó, Wayo nghĩ rằng cô sẽ lặng lẽ rời khỏi cuộc đời cao quý của công chúa Catherine mà không yêu cầu hay mong muốn bất cứ điều gì. Nhưng hiện tại, khi họ vẫn còn ở bên nhau, Wayo quyết định sẽ trân trọng từng khoảnh khắc, làm hết sức mình để bảo vệ người nàng yêu thương. Ủa, Padapa ở nhà một mình hả? Chị Wayo đâu rồi? Wayo đang tắm. Bua đến đây làm gì? Mẹ bảo em mang cháo thịt nóng qua đây. Nói rằng cháo giúp giải rượu tốt. Em mang 2 phần, 1 phần cho chị Wayo nữa. Ta cảm ơn, cứ để ở đó đi. Cô thấy trong người thế nào rồi? Đỡ hơn chưa? Ta thấy khá hơn một chút. Catherine trả lời đơn giản, mặc dù vẫn chưa hoàn toàn bình phục. Dù không nhớ hết mọi chuyện, nàng vẫn nhớ rằng cơn say rượu tối qua thật khủng khiếp. Cảm giác buồn nôn, chóng mặt, mất thăng bằng khiến nàng thề sẽ không bao giờ để chuyện đó tái diễn, ngay cả khi phải làm phật lòng ai đó. Bua sẽ ở lại chờ gặp Uyên sao? Thoải mái nhé. Không đâu à, Bua không chờ chị Uyên, chỉ muốn đến hỏi câu trả lời từ cô Pha mà Bua còn thiếu tối qua thôi. Câu trả lời gì? Về người mà chị Uyên thích chứ còn gì nữa. Hôm qua mẹ làm hỏng chuyện vì rủ cô Pha uống rượu ngâm, khiến cô say mềm. Làm cả đêm Bua không ngủ được, hồi hộp muốn biết câu trả lời sẽ thế nào. Tôi đã bảo rồi, tôi không biết gì về chuyện này cả. Nếu không biết, cô Park thử dò hỏi chị Uyên giúp Bua đi. Bua không dám hỏi trực tiếp vì chưa quen thân chị Uyên, nhưng nếu cô Park hỏi, chắc chắn chị ấy sẽ trả lời mà. Chị đã có người mình thích rồi, Bua. Uyên trả lời dứt khoát, phá tan sự im lặng giữa đôi mắt bất động của Bua và vẻ kinh ngạc thoáng qua trong ánh mắt của công chúa Catherine. Cô không nghĩ rằng mình sẽ tình cờ nghe được cuộc đối thoại này khi vừa bước vào, nhất là khi nội dung lại nhắc đến mình. Cô muốn chấm dứt những lời chèo kéo của cô bé tuổi trẻ để tránh làm Catherine phiền lòng, và đó là lý do Uyên đã trả lời một cách rõ ràng, không để lại hy vọng nào. Nhưng cô không thể nói rằng người mà cô yêu là cô Blue. Chị Uyên thật tàn nhẫn, làm tim Bua tan vỡ. Chị không muốn tạo hy vọng hảo. Mong rằng em hiểu. Bùa về nhà đây. Lần sau chị Uyên muốn ăn gì thì tự đến lấy. Dù mẹ có nhờ, Bua cũng không mang nữa đâu. Người cảnh sát tài năng nhìn Bua giận dỗi quay đi. Cô bé rời khỏi căn nhà nhanh hơn mọi ngày, không còn những nụ cười ngọt ngào hay những câu thả thính nữa. Không khí trong căn nhà nghỉ trở nên tĩnh lặng. Đặc biệt là khi Uyên quay lại và bắt gặp ánh mắt khó đoán của công chúa Catherine. À, ăn sáng thôi, Pha. Kẹo cháo nguội mất. Tôi không thấy thèm ăn. Không đói cũng phải ăn một chút. Rồi còn uống thuốc đau đầu nữa. Lúc mới dậy, cô bác Pha bảo vẫn còn hơi choáng mà. Tôi hơi choáng, nhưng không nhiều như tối qua. Ăn cháo uống thuốc xong, đảm bảo khỏe ngay. Catherine bước theo người đang bày biện bát cháo lên bàn ngoài sân. Sau khi tắm rửa và thay đồ mới, cô thấy dễ chịu hơn nhiều. Nhưng những lời nói của Uyên khi nãy lại khiến đầu óc cô quay cuồng, khó chịu một cách lạ kỳ. Tối qua,
Lúc Win ra ngoài trò chuyện riêng, có tin tức gì mới không? Ngọn lửa đã gửi tin qua bác Bunsen. Tình hình thế nào rồi? Tên tội phạm bị thương trong cuộc đụng độ tại Chiang Rai đã qua đời. Đó là nhân chứng quan trọng. Bị giết để bịt đầu mối đúng không? Cô Park Pha nghĩ giống tôi đấy. Bố tôi cũng nghĩ vậy. Vì thế ông đã cử người canh giữ suốt ngày đêm và kịp thời thẩm vấn vài điều trong bệnh viện. Nhưng tên tội phạm không khai nhận hay nhắc đến ai cả. Khi được chuyển đến trại tạm giam, hắn đã bị phục kích và bị thủ tiêu. Một số nhân viên an ninh cũng đã hy sinh. Catherine nghe xong, đôi mắt ánh lên nỗi lo lắng. Tôi không thể cứ trốn ở đây trong khi tình hình bên ngoài ngày càng nguy hiểm. Những người vô tội không thể tiếp tục hy sinh vì tôi được. Tôi không thể ích kỷ như vậy. Nếu cô Park Pha không muốn ích kỷ với bản thân, vậy hãy nghĩ đến tôi. Được không? Win, nhưng tôi... Mọi chuyện đang tiến triển theo kế hoạch. Trong quá trình này, không thể tránh khỏi mất mát. Hôm nay có thể là người khác, nhưng ngày mai quệt là cô Park Pha hoặc tôi. Tất cả đều cố gắng để giúp cô trở về đúng vị trí của mình. Nếu cô nóng vội, mọi nỗ lực của chúng ta đều sẽ tan biến. Dù cô Park Pha quyết định thế nào, tôi cũng sẽ tôn trọng. Nhưng tôi chỉ xin một điều. Đến khi đạt được mục tiêu, hãy tin tưởng tôi. Win nắm lấy tay Catherine, siết chặt như để truyền sự chân thành. Catherine không rút tay lại, mà đặt tay mình lên trên tay Win, khẽ nói, tôi sẽ luôn tin tưởng. Không phải do số phận đâu, mà chính là do con Wayo và gia đình nó. Nếu bọn chúng không tự tiện xen vào chuyện của công chúa, mọi thứ đã kết thúc như kế hoạch của chúng ta từ lâu rồi. Giờ này chắc đã được hưởng thụ sung sướng, có tiền tiêu xài cả đời mà không phải lật tung đất nước để truy tìm chúng, rồi lại chỉ bắt được không khí. Nhưng dù sao thì từ việc cho người theo dõi anh em của thằng đại úy đó, tôi chắc chắn rằng giờ này công chúa và thằng Wayo đang ẩn nấp đâu đó ở Surat Thani. Thế chúng trốn ở đâu? Qua mấy ngày rồi vẫn chưa thấy tung tích gì. Không ai có tiến triển gì cả, nuôi các người tốn cơm gạo. Tên cầm đầu đám sát thủ chửi thề trong sự bực tức. Những ngày qua, sau khi bị cảnh sát truy đuổi phải tăng cường cảnh giác, lại còn để lỡ mất dấu khi tới biệt thự nghỉ dưỡng ở Hu Hiên muộn một bước. Mục tiêu cần xử lý đã phát hiện và trốn thoát. Những ngày này ở Surat Thani, quê nhà của Akrima, cũng không thấy có dấu hiệu gì đáng ngờ từ việc theo dõi. Đại ca, tôi nghĩ là đã tìm thấy dấu vết của chúng rồi. Thằng Te báo cáo thế nào? Tìm thấy chúng ở đâu? Tôi vẫn chưa tìm thấy công chúa và con Wayo, nhưng từ việc theo dõi Akrima mỗi ngày, tôi phát hiện ra một số điều bất thường. Hôm qua có một thuộc hạ làm việc ở mỏ gặp ai đó ở quán cà phê gần bến cảng. Tôi nhận ra hắn không nhầm, vì đã từng thấy hắn đi cùng Akrima. Nhưng người kia thì tôi không biết là ai. Hỏi người quanh đó thì họ chỉ nói là ngư dân ở một hòn đảo tư nhân, không cho người ngoài lên đó. Cuối cùng cũng biết lý do vì sao không tìm thấy chúng. Thì ra chúng trốn trên đảo. Bình tĩnh, đại ca. Đó không phải là hòn đảo mà muốn đến thì dễ dàng. Vì thế tôi đã lên kế hoạch đợi vài ngày nữa, chờ cơ hội ngư dân kia đến bến cảng, rồi chúng ta sẽ chuẩn bị thuyền bám theo hắn đến đảo và giải quyết mọi thứ. Khôn ngoan lắm, thằng Te. Bảo anh em chuẩn bị thêm người, trang bị đầy đủ vũ khí. Lần này nếu ai dám cản đường, chúng sẽ chết sạch cả đảo. Park Pha. Wayo gọi tên người ở chung trong căn nhà này. Sau khi cô rời khỏi nhà đi vào phòng tắm vài phút, quay trở lại đã không thấy ai, chỉ còn sự trống vắng khiến cô lo lắng. Cô nghĩ đến quyết định đầy do dự và mối bận tâm của công chúa Catherine khi họ bàn bạc với nhau sáng nay. Hay là Blue đã quyết định tìm cách rời khỏi đây một mình mà không nói với cô? Ở đây có một mẩu giấy ghi chú này. Nữ cảnh sát tài ba đọc nội dung trên mẩu giấy viết bằng tiếng Anh, hiểu rằng công chúa Catherine nói sẽ đi dạo quanh đây và để lại ghi chú vì sợ cô lo lắng, giống lần trước ở Hu Hiên khi không tìm thấy cô ấy. Dù vậy, Wayo vẫn cảm thấy lo cho người quan trọng, nên đã rời nhà đi tìm vì không muốn để mất dấu quá lâu. Park Pha. Win, sao cậu biết tôi đi về hướng nào? Dù có hai hướng để lựa chọn là trái và phải, nhưng nữ cảnh sát lại đoán đúng nơi cô đi dạo. Vì lo lắng cho an toàn, cô không đi xa khỏi căn nhà nghỉ. Có lẽ vì chúng ta có sự đồng điệu trong tâm hồn.
Tôi đã viết ghi chú bảo Win trước khi ra ngoài rồi, rằng không cần lo lắng. Dù sao tôi vẫn lo. Mà bác Pha ra ngoài làm gì vậy? Huy rồi, nơi này khá tối và nguy hiểm. Wayo đổi chủ đề vì cô lỡ nói ra điều không nên nói. Làm sao có sự đồng điệu trong tâm hồn được, nếu chỉ là tình yêu đơn phương của cô dành cho Blue. Nhưng may mắn là dường như đối phương không để ý đến câu nói đó. Tôi đang ngắm sao? Win không để ý rằng hôm nay sao đẹp quá. Wayo ngước lên bầu trời nhìn theo người bên cạnh, cảm thấy bầu không khí trên hòn đảo tư nhân này khiến bầu trời đêm nay đẹp đặc biệt. Hoặc có thể là sự cao quý đặc biệt của vị công chúa đã chia sẻ nét đẹp của mình với những vì sao lấp lánh trên bầu trời. Nhưng dù sao cũng không thể so sánh được với người mà cô trao trọn trái tim mình. Win không giỏi đâu. Sáng nay Win nói với Bua rằng đã có người mình thích rồi. À, về chuyện đó. Cô gái đó hẳn là rất may mắn khi có một người như Win trong đời. Ngay cả trong vai trò là bạn đồng hành hay là công chúa được một vệ sĩ tạm thời bảo vệ, Catherine cũng phải thừa nhận với lòng chân thành rằng Wayo không chỉ là một cảnh sát tốt hiếm có, mà còn là một người luôn sẵn sàng hy sinh để bảo vệ người khác. Dù rằng người kia không hề liên quan hay có lợi ích gì với Madeline, nhưng lại dám liều mạng để bảo vệ cô ấy. Vậy thử hỏi với người yêu của Wayo thì còn điều gì mà anh không thể làm? Cô gái đó. Bác Pha, Blue, lấy chuyện này từ đâu? Sao lại biết Win thích con gái? Tôi xin lỗi, nhưng đã biết chuyện này từ khi hỏi cô Lada. Wayo không biết nên ngạc nhiên về điều gì lúc này. Chuyện Blue đã biết từ lâu rằng cô thích con gái mà thái độ của công chúa vẫn không thay đổi, hay là chuyện Blue biết từ Lada, khi mà Lada từng nói sẽ vượt qua mọi rào cản để đến với cô một cách dứt khoát. Hoặc là nên lo lắng rằng Blue đã hiểu lầm cô về người con gái đó, và rõ ràng Blue không thể đoán ra rằng người đó chính là mình. Tôi muốn nhắc Win hãy cẩn trọng trong lời nói, không chỉ với chúng tôi mà cả với Bua hay bất cứ ai. Nếu Win đã có người mình thích, thì nên giữ gìn tình cảm đó và tránh nói những lời ngọt ngào với người khác. Vì người ta có thể hiểu lầm Win, và chúng tôi nhắc nhở vì tình bạn của chúng ta. Thế còn bác Pha? Không hiểu lầm Win chứ? Tôi không hiểu lầm Win đâu. Ai nói, lúc này bác Pha đang hiểu lầm Win đấy. Catherine cau mày bối rối trước lời nói của Wayo. Nhưng cô ấy đã cắt ngang câu chuyện, để lại sự hoang mang trong lòng công chúa về điều cô đang hiểu lầm. Cẩn thận nhé, bác Pha. Win đã nói rồi, ban đêm nguy hiểm, dễ vấp phải đá, gỗ nếu không nhìn thấy. Win không cần giúp ta đâu. Đã giúp thì phải giúp đến nơi đến chốn. Wayo vươn tay ra, nắm lấy bàn tay mềm mại của công chúa Catherine, giúp cô giữ thăng bằng và nhân cơ hội dắt cô về nhà an toàn. Trong khoảnh khắc này, Wayo cảm nhận được sự đồng điệu như lời Blue đã thổ lộ trong cơn say hôm qua, mong muốn rằng chúng ta mãi mãi bên nhau như thế này. Bác Pha, hãy lắng nghe thật kỹ. Điều Win sắp nói sau đây, Win thề là tất cả đều là sự thật. Tôi đang lắng nghe đây. Đúng vậy, Win thừa nhận là Win thích con gái, và từng có bạn gái, từng quen và yêu nhiều người. Nhưng tất cả đều là quá khứ, chỉ còn lại những ký ức của một thời điểm đã qua. Bây giờ Win không có ai cả. Còn về cô gái mà Win nói với Bua, chỉ là lời nói để tránh phiền phức. Sự thật là như vậy. Wayo cũng không biết tại sao sự điềm tĩnh thường ngày của mình lại biến mất trước Catherine. Cô ấy vội vàng giải thích để người quan trọng nhất không hiểu lầm, và để không làm tổn hại đến mối quan hệ đang nảy nở giữa họ. Tại sao nghe xong lại im lặng vậy? Win thấy bất an lắm. Tôi chỉ lắng nghe, không nên đưa ra ý kiến gì. Đây là chuyện cá nhân của cô. Vậy bác Pha hiểu rồi chứ? Bây giờ Win không hề có ai cả. Chỉ vì tôi khiến cuộc sống của Win rối ren, nên Win mới không có ai trong thời gian này. Nhưng khi mọi chuyện kết thúc, Win sẽ gặp được người yêu mới tốt hơn. Không phải vậy. Tất cả những gì đã giải thích, Catherine vẫn không chịu hiểu sao? Chưa gì đã nghĩ đến chuyện tìm người yêu mới cho cô rồi. Lần đầu tiên cô được sống độc thân nghiêm túc, và cô đã quyết tâm rằng chỉ tìm kiếm một tình yêu thật sự. Nhưng làm sao cô có thể đi tìm tình yêu ở nơi nào khác khi tình yêu đang ở ngay trước mắt mình lúc này? Câu chuyện tiếp tục với những cảm xúc đong đầy. Catherine và Wayo nằm bên nhau dưới bầu trời đầy sao, hai tâm hồn dường như hòa quyện, để lại trong lòng họ những hy vọng lặng thầm về tương lai phía trước, bất kể điều gì sẽ xảy ra. Win,
Việc chúng ta chỉ đứng nhìn không thể làm cho Win bớt mệt đâu. Nhưng nếu phải làm những công việc nặng nhọc thế này, chắc chắn Win sẽ mệt hơn nữa. Chúng ta không hiểu, nếu chúng ta giúp chia sẻ công việc, làm sao Win lại mệt hơn được? Có lẽ Win sẽ mệt lòng vì cảm thấy bản thân không chu toàn như đã hứa. Catherine mệt mỏi khi không thể thay đổi quyết định kiên định của Wayo. Những ngày vừa qua, khi cô sống trên hòn đảo riêng của Akima, cô chẳng đụng tay vào bất cứ công việc lao động nào, chỉ ăn uống, nghỉ ngơi thảnh thơi qua ngày. Mặc dù hòn đảo không có nhiều tiện nghi hiện đại, nhưng viên cảnh sát trẻ là người luôn sẵn sàng hỗ trợ cô mọi lúc mọi nơi, hệt như một người hầu trung thành. Chỉ cần cô đứng lên, chưa kịp mở lời, Wayo đã nhanh chóng hỏi cô cần gì. Wayo giống như một người bảo vệ tận tâm, luôn đảm bảo an toàn cho cô, một người bạn để cô không cảm thấy cô đơn khi xa nhà, và cũng là một người hầu đáng tin cậy mà ngay cả Grace, người cô tin tưởng bao lâu nay cũng không thể sánh bằng. Vì thế, Catherine luôn cảm kích và áy náy với cô. Nhưng tôi muốn giúp một tay. Vậy thì chỉ cần cầm kẹp phơi đồ giúp Win là được. Lần sau, tôi muốn tự giặt quần áo, Win chỉ cần dạy tôi cách làm. Không được. Win không thể để đôi tay mềm mại của cô phải làm công việc nhà. Rồi tôi sẽ trở thành người không biết làm gì mất. Win sẽ làm mọi thứ cho cô, sẽ trở thành đôi tay, đôi chân của cô. Wayo nở nụ cười rạng rỡ đầy nhiệt huyết, và dường như Catherine đã chịu thua, không tìm cách phản đối. Cô đành cầm kẹp phơi đồ, giúp nàng kẹp quần áo trên dây phơi tạm buộc vào hai thân cây, như thể đó là công việc duy nhất mà một công chúa cao quý được phép làm. Gió lớn quá. Hôm nay biển động mạnh, nên chú Bung Sân không thể ra khơi. Phải rồi, bình thường chú Bung Sân sẽ ra khơi mỗi 3 ngày. Có những ngày, thiên nhiên không chiều lòng người. Đó là điều không ai đoán trước được. Vậy có nghĩa là ngày mai chú Bung Sân sẽ trở lại đảo cùng với tin tức mới, đúng không? Win hy vọng lần này sẽ là tin tốt cho cô. Ta cũng mong như vậy. Catherine mỉm cười nhẹ nhàng, hy vọng về tin tốt lành giống như những gì Wayo mong đợi. Ánh mắt nàng lướt qua đôi mắt chân thành và thẳng thắn của cô, như thể cô muốn truyền tải điều gì đó mà không hề che giấu. Có lẽ kể từ đêm hai người ngắm sao cùng nhau, Wayo đã không còn giấu giếm cảm xúc. Lúc ấy, khi cô quay lại, ánh mắt của hai người giao nhau. Chiếc mũi của họ vô tình chạm vào nhau, không giống như khi học bắn súng, vẫn giữ được khoảng cách an toàn. Lần này, họ gần đến mức cảm nhận hơi thở của nhau. Nhưng cả hai không ai dám tiến thêm, chỉ đứng yên trong khoảnh khắc, với bầu trời đầy sao làm chứng. Catherine là người lùi lại trước, phá vỡ không gian gần gũi đó. Cô bước nhanh vào nhà, để lại lời xin lỗi lúng túng từ Wayo. Cô không vội vàng theo sau mà để nàng có khoảng thời gian riêng tư để điều chỉnh cảm xúc chưa từng trải qua. Chúng ta vào nhà thôi. Catherine vội vàng bước lùi mà quên để ý phía sau, khiến mắt cá chân bị trật. May mắn thay, Wayo luôn nhanh nhẹn, kịp ôm lấy nàng trước khi nàng ngã. Kém chút nữa thì vấp rễ cây rồi. Cô có đau chân không? Tôi không sao. Nếu không sao, hãy thử dồn trọng lượng và đi xem nào. Win. Thấy chưa, cô đau mà còn nói dối. Wayo nhìn người đối diện với vẻ trách móc nhẹ nhàng, rồi quỳ xuống xem xét mắt cá chân của Catherine. Vết bầm đỏ cho thấy có lẽ nàng bị va vào rễ cây lúc ngã. Cô có đi được không? Hãy nói thật với Win. Không đi được. Tôi đau chân. Vậy thì lên đây, để Win cõng về nhà. Win chỉ cần đỡ tôi đi là được. Đỡ thì biết bao giờ mới về tới nhà. Lên đây đi, cô nhẹ lắm, Win làm được mà. Catherine ngập ngừng khi thấy cô cúi người, ra hiệu bảo nàng lên lưng. Dù khoảng cách từ đây về nhà chỉ khoảng 100 mét, nàng vẫn lo Wayo sẽ bị thương vì phải gắng sức, hoặc nếu cô kiệt sức giữa chừng, cả hai cùng ngã thì còn tệ hơn. Được rồi, nhưng nếu Win không chịu nổi thì hãy thả chúng ta xuống. Cô nhẹ lắm, thế này thì dễ dàng cho Win. Wayo nở nụ cười, nhẹ nhàng bế Catherine lên một cách chắc chắn. Catherine vòng tay ôm lấy cổ cô, có chút ngượng ngùng và căng thẳng. Nhưng khi bước đi được một đoạn, cả hai bắt đầu thoải mái hơn. Người vệ sĩ tạm thời trở thành chú ngựa thân thiết của công chúa. Chị Win, ba bảo chị qua nhà ngay. Chờ một lát nhé, Bua. Để chị băng bó cho bác pha xong đã.
Cô Pha bị gì thế này? Catherine nhìn Bua, người vừa bước vào hỏi han cô với ánh mắt đầy lo lắng. Bua nhìn thấy Win đang cẩn thận băng bó cổ chân bị trật của cô, sau khi cõng cô về nhà. Catherine đã thuyết phục thành công không để Win cõng cô lên cầu thang, thay vào đó, cô cố gắng tự đi lên với sự hỗ trợ của anh. Ta bất cẩn nên bị trật chân thôi. Đau lắm nhỉ? Mau khỏe nhé, cô Pha. Bua, ta cảm ơn nhé. Xong rồi. Hôm nay cô đừng đi lại nhiều, nghỉ ngơi đi, mai chắc sẽ đỡ hơn. Xong rồi thì chị Win qua gặp ba đi. Em ở đây nói chuyện với cô Pha một lát cũng được. Chắc không? Ở đây đừng quấy rầy cô ấy đấy. Đi đi chị Win. Em còn đang thất tình đây, không muốn thấy mặt chị lâu đâu. Mặc dù đã mấy ngày trôi qua kể từ khi Bua biết sự thật và bị từ chối, cô vẫn chưa thể quên đi cảm giác đau lòng. Từ cách xưng hô chị thân thiết giờ đã chuyển thành chị Win xa cách. Thậm chí, những việc cô từng sẵn sàng làm vì lòng ngưỡng mộ giờ chỉ làm vì trách nhiệm. Bác Pha, chị đi rồi sẽ quay lại ngay. Win, cứ làm việc của chị đi. Catherine gật đầu nhẹ, nhìn Win rời khỏi căn nhà nhỏ. Cô cảm thấy bất ngờ khi thấy Bua ngồi xuống mỉm cười và nhìn cô bằng ánh mắt đầy ẩn ý, không lẽ Bua lại sắp hỏi thêm điều gì về Win? Nhưng Catherine đã giải thích rõ là cô không biết gì nhiều về chị ấy. Trời ơi, cô Pha với chị Win làm em mơ hồ mãi. Em xấu hổ không biết giấu mặt vào đâu. Ta không hiểu, Bua đang nói chuyện gì thế? Chuyện chị Win thích ai chứ còn gì nữa. Giờ thì em biết rồi, tại sao em hỏi mãi mà cô không nói? Vì ta thật sự không biết. Nếu biết thì ta cũng không định giấu. Khoan đã. Đừng nói là cô Pha thật sự không biết chị Win thích ai nhé. Bua nhìn Catherine với ánh mắt kinh ngạc, thấy rõ sự ngây thơ và thành thật trong đôi mắt cô. Cô không biết rằng cả hòn đảo này đều nhận ra Win thích Catherine, chỉ có mỗi Catherine là không biết gì. Trời à, em đau đầu quá. Nói cô Pha giả vờ không biết thì cũng không đúng, vì cô thật sự không biết. Vậy là Bua biết Win thích ai rồi sao? Vâng, em biết. Cả đảo này đều biết hết rồi, cô Pha à, hai người ngày nào cũng ngọt ngào như vậy, ai mà không nhận ra. Nhưng Win luôn ở bên ta, làm sao ta không hề biết Win đang để ý ai? Nếu là một cô gái nào đó trên đảo thì chỉ có mỗi Bua là thân thiết với Win nhất, nhưng chính Bua lại vừa bị từ chối. Vậy thì Win thích ai được chứ? Người mà chị Win thích chính là cô Pha đấy. Là ta. Vâng, nếu cô Pha không tin thì cứ hỏi trực tiếp chị Win là rõ ngay. Nếu người mà Win thừa nhận thích thật sự là mình, thì phải làm sao đây? Bác Pha, có nghe tôi nói gì không? Bác Pha. Nước tràn hết rồi. Ta xin lỗi. Win vội lấy khăn lau nước khi Catherine, người mỗi ngày đều tự tay rót nước cho cô, hôm nay lại lơ đễnh khiến nước tràn ra ngoài. Từ lúc cô trở về nhà, cô đã có biểu hiện kỳ lạ khiến cô bắt đầu nghi ngờ liệu có phải Bua đã làm gì khiến nàng bối rối không? Sao hôm nay cô lơ đãng vậy? Có chuyện gì à? Không có gì. Nếu cô không nói, tôi sẽ đi hỏi Bua đấy. Không cần đâu Win. Ta đã nói là không có gì thật mà. Biết không? Khi bác Pha cố giấu điều gì, cô luôn không tự nhiên chút nào. Ta chỉ có chuyện cần suy nghĩ. Hiện tại ta chưa thể nói với Win, nhưng sau này sẽ nói. Catherine nói với giọng điệu đầy bối rối. Nàng không thể trực tiếp hỏi Win về lời Bua nói, chỉ biết quan sát và tìm câu trả lời cho bản thân. Liên quan đến Madeleine sao? Có lẽ là chuyện quan trọng lắm. Ta chỉ có thể nói rằng, nó rất quan trọng với ta. Lần đầu tiên trong đời, từ ta không chỉ còn mang ý nghĩa về riêng bản thân cô. Chúng mày muốn gì? Tao chẳng có gì quý giá cả. Tên cầm đầu nhóm cướp nhảy sang thuyền sau khi chiếc thuyền khác áp sát. Hắn dí khẩu súng vào đầu người lái thuyền như thể giữ tính mạng của ông ta làm con tin. Đám đàn em đông đảo chuẩn bị tiến lên đảo nơi có công chúa và tên Wayo đang ẩn náu. Hôm nay sẽ là ngày giải quyết mọi chuyện. Đưa bọn tao đến đảo nơi công chúa và tên Wayo trốn, rồi tao sẽ tha mạng mày. Tôi chỉ là ngư dân, làm sao biết được công chúa mà các người đang tìm là ai? Nếu mày không chịu lái thuyền, não mày sẽ nổ tung giữa biển đấy. Được rồi,
tôi sẽ đưa các người đến đảo, xin tha mạng. T. Canh chừng nó. Nếu nó giở trò, giết nó rồi vứt xác xuống biển. Trong vai trò người đứng đầu trên hòn đảo của cô Arima, Bung Song không có lựa chọn nào khác ngoài việc làm theo lệnh bọn cướp. Ông bị phục kích giữa biển vì không cẩn thận. Nhưng nếu dẫn đường bọn cướp đến đảo, ông cũng không biết người dân vô tội trên đảo, từ trẻ con đến người lớn, sẽ chịu ảnh hưởng ra sao. Dù chọn cách nào, hậu quả đều xấu. Nhà của chúng nó đâu? Dẫn đường đi. Tên cầm đầu ép ngư dân dẫn đường. Sau một lúc, thuyền cập bến tại một bến nhỏ trên đảo yên tĩnh. Từ lúc đến, họ không thấy bất kỳ ai, khiến hắn nghi ngờ. Khoan đã. Sao không có ai trên đảo? Mày chơi xỏ bọn tao đúng không? Tôi không chơi xỏ. Kia kìa, nhà của người tên Wayo. Sếp, đó chính là Wayo. Chúng ta đến đúng nơi rồi. Hắn nhận ra người đứng trước căn nhà là Wayo. Nếu Wayo ở đây, công chúa Catherine chắc chắn cũng ở cùng. Hai người này không bao giờ tách rời nhau. Sao còn đứng đó? Xông lên. Tiêu diệt cả tên cảnh sát lẫn công chúa. Đám cướp tràn vào căn nhà. Nhưng thay vì tìm thấy mục tiêu, họ bị đáp trả bằng loạt đạn từ bên trong. Cảnh sát đã phục kích phía sau đảo, chuẩn bị kỹ lưỡng. Ai chống cự sẽ bị xử lý ngay. Vứt vũ khí xuống. Các người đã bị bắt. Sếp ơi, chúng ta mắc bẫy rồi. Tên Wayo và lão ngư dân đó đã chạy thoát. Tao không bỏ cuộc dễ dàng đâu. Theo tao. Tên cầm đầu cùng đàn em chạy thoát trong khi đồng bọn bị bắt giữ. Hắn thề sẽ không để Wayo sống yên. Wayo, lần này tao sẽ không để mày thoát. Đoàn. Bung xong, hãy quay về báo cho phái đưa Blue rời khỏi đảo ngay. Tôi sẽ cầm chân bọn chúng. Nhưng còn cô Lom thì sao? Tôi lo được. Mau làm theo lời tôi. Wayo lẩn tránh những viên đạn bắn tới từ phía sau, vừa bắn trả để đánh lạc hướng, tạo cơ hội cho Bung Song chạy thoát. An toàn của mọi người trên đảo và đặc biệt là Catherine là điều quan trọng nhất với cô. Bua. Tôi nghe thấy tiếng súng từ cuối đảo. Bây giờ, chúng ta phải tìm nơi an toàn ngay, thưa cô Pha. Thế còn Wayo? Tôi không thấy cô ấy đâu từ sáng. Tôi tìm mãi mà không gặp. Catherine lo lắng. Wayo chưa bao giờ biến mất không lời nào như thế. Cô chắc chắn việc này liên quan đến tiếng súng. Thưa cô Blue, chúng ta cần rời khỏi đây ngay. Có người xấu đang tiến đến. Nhưng Wayo đang gặp nguy hiểm. Chúng ta phải giúp cô ấy. Xin hãy tin tưởng cô Lom. Mọi chuyện sẽ ổn thôi. Dù lo lắng cho Wayo, Catherine hiểu rằng nếu cô không nghe lời, mọi chuyện sẽ càng tồi tệ hơn. Wayo, cô phải an toàn nhé. Đây không phải là lời cầu nguyện, mà là mệnh lệnh của tôi. Tôi vẫn còn điều quan trọng phải hỏi cô và chờ câu trả lời từ cô. Sếp ơi, công chúa đã lên thuyền rời khỏi đảo rồi. Không để nó chạy thoát. Lấy thuyền đuổi theo. Tên cầm đầu chỉ để ý đến Catherine. Mệnh lệnh từ ông Henry là không để cô còn sống trên thế giới này. Đoàn. Tiếng súng vang lên khi viên đạn va chạm vào thân tàu đang lướt trên mặt nước, chỉ sau khi rời khỏi bờ không xa. Chiếc thuyền đánh cá của người dân bị đậu lại đã bị những kẻ xấu truy đuổi sát nút, với ý định lấy mạng công chúa Catherine bằng mọi giá. Cô Blue, cúi xuống. Bảo vệ cô Blue. Akima ra lệnh, trước khi rút khẩu súng đã chuẩn bị sẵn để tự vệ và bảo vệ người quan trọng của chị gái mình. Cô đã hứa sẽ làm tốt nhiệm vụ này nếu kế hoạch xảy ra bất kỳ sơ suất nào. Ban đầu, chị lo muốn cô Blue rời khỏi đảo trước để tránh nguy hiểm. Nhưng vì biết cô Blue sẽ không đồng ý chạy trốn một mình và sợ rằng kẻ xấu sẽ chia lực lượng để phản công, họ đã lừa kẻ xấu vào bẫy và bắt giữ ở phía sau đảo. Sau đó, họ mới dẫn công chúa Catherine rời đi khi con đường đã an toàn. Tuy nhiên, sai lầm xảy ra khi có hai kẻ xấu thoát khỏi vòng vây và đuổi theo sát nút. Đoàn. Tiếng súng liên tiếp vang lên, kẻ xấu bắn trả nhằm vào hai cảnh sát đang cố gắng ngăn chặn chúng. Khi hai sĩ quan bị thương và ngã xuống, những kẻ xấu tận dụng cơ hội để tăng tốc tiến gần hơn, khiến Akima không chắc mình có thể cầm cự được bao lâu.
Nhưng trước khi chiếc thuyền của kẻ xấu có thể đâm vào thuyền của họ, một chiếc thuyền đánh cá khác đã lao tới chắn đường. Trung úy Wayo nổ súng bắn vào kẻ điều khiển thuyền, khiến chúng mất kiểm soát. Một kẻ xấu khác phải tiến lên điều khiển thuyền thay thế. Chị Lom, cẩn thận. Phai, đưa cô Blue đi. Catherine nhìn Wayo đang đối mặt với tình thế nguy hiểm. Trong khi đó, Phai phải đổi hướng thuyền vì cần điều khiển thay cho các sĩ quan bị thương. Tiếng súng vẫn vang lên làm mọi người ù tai, trước khi Wayo bắn hạ được kẻ xấu cuối cùng. Phai và Catherine cùng thở phào. Nhẹ nhõm nhưng vẫn đầy lo lắng. Chị Lom làm được rồi. Trung úy Wayo, cẩn thận. Catherine hét lớn khi thấy kẻ xấu đầu tiên, người bị bắn hạ, đang cố đứng dậy cùng khẩu súng trên tay. Hắn nhắm và bắn về phía Wayo trước khi cô kịp tránh. Viên đạn trúng vào người trung úy, khiến cô mất thăng bằng và rơi xuống biển. Chỉ trong tích tắc, Catherine thấy được nụ cười nhẹ nhõm của Wayo khi mọi chuyện có vẻ đã qua. Nhưng nụ cười đó nhanh chóng vụt tắt khi cô rơi xuống biển và chìm vào làn nước sâu thẳm. Cô Blue, đừng làm vậy. Akima ngăn cản Catherine, người đang định nhảy xuống biển để cứu Wayo. Nhưng cuối cùng, chính cô cũng nhảy xuống nước để tìm trung úy đang bất tỉnh. Nhờ sự trợ giúp của thần linh, cô tìm thấy Wayo và kéo cô trở lại thuyền. Trung úy Wayo, đừng xảy ra chuyện gì nhé. Chị Lom mặc áo giáp chống đạn. Akima cảm nhận được áo giáp của Wayo khi giúp cô lên thuyền. Viên đạn không gây tổn thương nghiêm trọng, nhưng cú va chạm mạnh và việc bất tỉnh dưới nước khiến tình hình trở nên nguy cấp. Cả Akima và Catherine ngay lập tức tiến hành hô hấp nhân tạo để cứu Wayo. Catherine, mặc dù là công chúa, đã không ngần ngại cúi xuống để thổi hơi và nỗ lực cứu sống Wayo. Sau thời gian dài nỗ lực, Wayo cuối cùng cũng ho ra nước biển và thở dốc, mang lại sự nhẹ nhõm cho cả hai người. Cô Blue, đừng để tôi phải lo lắng thêm lần nào nữa, Trung úy Wayo. Wayo, nhìn khuôn mặt xinh đẹp của Catherine dù vẫn còn nước mắt, nhẹ nhàng chạm vào má cô như một cách an ủi. Catherine nằm lấy tay Wayo, như sợ rằng cô sẽ rời xa một lần nữa. Cô Blue, tôi đã trở lại rồi.